sin. Only fast this magic spell you cast. This is. Well, what's wrong with you? I hate this part of the competition. 2 teams are going to be eliminated today. But I mean, we've got a couple of teams that are going to be going through to the knockout stages, though, right? It's not all doom and gloom. But imagine the keys. That's right, we get to crush the keys of some losers today. They're going home. It's day 3 of MSC here at EWC. In the past, we were always in Asia. This year, we came to Paris. What stories are still left untold? Kami sudah membuktikannya, tapi ini baru permulaan. Tiada siapa akan ingat siapa nombor 2. We need the win. Bukan sekadar keinginan, tapi tekad. Hindi ang pag-abot sa top ang pinakamahirap. Ang corona ang mahirap ipagtanggol. What happened last year became fuel for us this year. This time, we bring us to Paris and finish it. A new lineup, new chemistry, new fire. Once champions, not settling for podium finishes. World champions, defending MSC champions. As the final boss of MLBB, can anyone stop them? Names have been named, stars have risen, but now they need to show the world what it takes to rise above. This time, the world is bigger than ever. Like every year, new challengers step on to the world stage. Some carry the ambitions of 2 continents. Some fight for the pride of home turf. Some have never stopped chasing the throne. So who will finally rise to clinch the title? This is where unresolved stories find their ending. A new shot at glory. One more chance at redemption. We are back. Kali ini, sekali lagi. Benar atau tidak, Pareho lang ang chance namin. no one is untouchable. Let's fight. Buktikan ako kalau bisa. 2 champions, 1 game. Paris breaks through limitless possibilities. For an entire summer, the esports world is lit afire as we join ourselves in this competition of MSC in Paris, France. A new location with new challenges, new competitors, maybe some new stories, as yesterday's upsets are only the beginning of what MLBB may have to showcase in this 9-day event. What an exciting time to be here, and welcome back yet again for day 3. Yes, there are knockouts going to be happening here, but on the other side of that doom is a little bit of glory that you might be able to seize by advancing to those stages and having a chance to play for that trophy. Sitting up on top of the Lenovo Legion Gauntlet stage. Welcome back, everybody. My name is Rainday. I'm joined by 2 amazing casters, analysts, do it all, man. Naisu, who's been, casting this entire time. Welcome on the stage, my friend. Thank you. Of course, LaFell, who you've seen next to me alongside. Naisu, you were having a different perspective than us on the desk. You were casting those games. What was your takeaway, man, just after these 2 days of amazing action? Man, I don't know. I think the biggest part is just how surprising the meta is so far. That's probably the biggest thing. And let's talk about, too, I know we'll dive into this more, the upsets. The upsets on upsets that were yesterday. Yeah, LaFell. It was a crazy day. Again, for an analyst to see something new is always refreshing, because my biggest worry, and I feel like I've told this nicely time and time again, I'm worried when we get to the MSC, it's just gonna be copy pasting. It's like, what is the #1 strat, and we all are gonna do the same thing. But clearly that's not the case. We've seen teams excel better in the early game. Some teams, they want to scale up into the late game, and because of that, the meta changes, and I love that. It makes it so that my job is relevant. Because I gotta say, if everything's I get to see more of you all the time. Yeah. And one of the great things is we get to look back at what were those upsets yesterday. So our STC Rewind has us covered for all of that action. If you missed it, big names fell. Aurora with the 2-0 upset over Team Liquid PH. That was a big one, but we saw it across the board, LaFell. Looking at yesterday, it was just surprise after surprise. Yeah, Slangorite Giants put up a good fight against Pro Esport. I gotta say, all 3 games, they were very, very strong. People have their own opinions on the win and loss, but I gotta say, that one was worth watching
just as an MLBB fan. Oh, I love Gideon's reactions there too, because in the room, in the talent room, we were watching that, and yes, in some cases it looked like again it might be a repeat of what happened in the history with these two teams facing off. But I gotta say, man, that when we got to that third game, that was probably one of the best plays so far that we've seen of MSC, and you're gonna see a ton of reactions from everyone because everyone online was sharing their reactions for this match alone. Dude, Keoli, man, like he on both. I think this is the one. This is the one. Oh my goodness, that does not need to speed up. That needs a pause, a slow. It needs frame by frame. That's how insane Keoli was. Dude, even this one, like, I know they had that for SRG, the Malaysians out there, but then you have a big just kind of support for Team Liquid Philippines coming into this for MSC, and of course Coach Midnight. You guys talked about it so much in the drafts. We got to He's a pass those traitor. games. Yeah, dude, He's a traitor of the Philippines. He's a mastermind, is what he is. I mean, who would have thought Rafael in the mid lane? Who would have thought that upset against TL? Only Midnight, man. Only Midnight. But then, it's a good thing, like, not a good thing. It's more like Onyx bringing it back to be like, hey, you know what? We still got to control this. We still got to hold the throne. Onyx showed up against Entity 7. And, fun fact, like, they are not the champions in this group. And, hey, maybe that's why they've been looking so good because, as we know, number 2 is usually the hungriest. Number 2 is, and even on that one, get a good look at Coach. Yeah, but there's me, Gideon. Dude, Gideon, you? Gideon and me. You forgot to say your name? Gideon and you. You know what? But that's the thing, too. Then we end up the day here. This was a sweep. I believe I was filming content for this, but I did get a peek at what was going on here with this last matchup of yesterday. And I would say, you have these upsets that started off the day, but then, of course, I feel like with the last 2 matches especially, you kind of had more of a, this is kind of what was expected. What we expected. Now, yeah, can there be a bounce back for the teams that lost? I also got to say, for Onyx, the fan base was incredible here in the stands. I mean, obviously, so many fans online for MLBB, community so passionate about this game, which is great to see. And as a fan coming into it, it's awesome to experience just what you can see with the storylines and the players evolving. And I think maybe the biggest storyline yesterday that many were aware of was Team Liquid going down not just one game in a best of 3, but 2 games in a row to what many were surprised at here in the Rafaela, the pick of Midnight and this team to really surprise who many consider a favorite to return and defend their title. We had a chance to talk with the coach of Team Liquid, Aeon, to get some thoughts. We're here at the back now with Coach Aeon after that loss, a very upsetting loss, by the way. I think everyone was quite surprised. Could you talk us through what perhaps happened in that particular match? I think overall it's a mismatch of game plans. They are going all in on the early game. I think everyone can tell. And we are hoping that we can hold them off, because if we can hold them off, I'm sure we will win the games. But obviously we didn't, and they snowballed throughout both games. So wrong game plan by us, I guess. Okay, so coming into this, were you surprised with that early game plan coming in from Aurora? Actually, no, because we saw their games and this is what they always like to do. But it's just that, we felt that it was something we can handle, but obviously they played better today. Yeah, okay. So we will have to revisit our game plans and let's see what we can fix. Were you surprised though? I mean, obviously they play early game, but like Rafaela mid, we saw Barat's EXP. Was that something of a surprise to you? A little that they will take it up so soon, but at the same time, we always knew that they had these pocket strengths. Okay. Because they also bring out Angela mid, I think, in their region. Yeah. So we knew they like unorthodox draft. That's gonna be different, and to be honest, that's the biggest thing for us, because regardless of opponent, it's just a different play style, right? And for them, they have one of the most unorthodox play style, and they played really well today. So props to them. Okay. Do you have maybe a message to Coach Midnight? Well played. Well played. We might see you again. Ooh, okay. So the one thing that you feel like you need to repair come match 2 is the game plan, the strategy. Do you think it's just specific to Aurora, or you might have to revisit some other game plan to specific teams as well? Of course, we have to revisit what we think is the correct game plan, because obviously everybody have a plan until you get punched in the face. And obviously we got punched in the face, so we will revisit that. But at the same time, of course, every opponent is different, so we will take that into account as well. And yeah. Best of luck for the next matches. Do you have a message before we go? Thank you for everyone that supported us. I'm sorry for this disappointing result, and we'll do better. We're excited for the comeback. Thank you so much, Coach. Back to you.
everybody's got a plan until they get punched in the face. That is probably the best way to sum that one up, Naisu. That's a good way to go about life, I'd say. But no, I think everybody is going to have to deal with that because we've talked about this quite a bit. I think the draft or the meta right now allows everyone to just kind of have this personality when it comes to the draft. And yeah, you might get punched in the face by a different personality from each team because this is, I feel like, again, one of my favorite metas that we've had in a while. I would say one of the defining traits of this meta is the fact that it gives more advantages on many different states of the game. Where before this, the biggest advantage is for that late game because of the death timers. But now, they give a different advantage in the early game by enabling you to get more gold out of the jungle, right? And also denying a lot of gold from the jungler as well. So before this, if you win the early game, you can't really take advantage of that by expanding the gold lead, but now you can. So I feel like that really opens up quite a lot of strategy. And you know, in hindsight, after seeing the first few days here, I believe like that was the right way to balance the game, making it so that if you want to play early game, you have something to fight for. Things we'll find out as we head into the action for today. Group A's bracket should be on your screen in just a moment so we can show you what it looks like after visiting this group 2 days ago. We saw Group B yesterday. Now it's Group A. To remind you of the results, it was Vitality and Falcons PH that moved on alongside Vamos and Team Spirit. We will see those games today as well coming up. But we're starting off True Rippers and Guangzhou Gaming. That will be our first look at Group A. This is a knockout game. This will send somebody home from the tournament. So it's a scary day, but it's also an exciting day. You've got to bring your best MLBB, Naisu. Yeah, I've got to go ahead and agree with Eterna, on the feels of this. You get to this point of the competition, eventually teams have to start going home, and for this, it's going to be that first match opening up today, True Rippers or Guangzhou Gaming. I think both of them had a really challenging first match for MSC. Yeah. And so I feel like this, you can take it as, did they learn from that experience and what do they take to adjust going into this match? Because now tournament lives are on the line. I gotta say, between both teams, I am very much impressed by Guangzhou Gaming, even though they lost against Team Falcons, but they made Team Falcons really fight for it, especially when it comes to the early game. The reason why Guangzhou lost was because they couldn't extend that lead. They got kills, but they didn't get turrets, they didn't get anything in the jungle, they didn't get turtles and such like that. So I'm wanting to see, yes, you can win the early, but what do you do with it? That's the maturity I want to see from Guangzhou. I want to add real quick too, I was impressed. Game 2 of True Rippers, because Game 1, it felt like they were kind of nervous. You know, I feel like they first time on the international stage, they got a huge community behind their back. And then Game 2 was rather impressive. They held a lead against a team like Team Vitality, and then they lost it. It slipped through their hands. Garcia had an amazing game on the Mozkov, so maybe they can take what they did best in Game 2 and then bring it into this matchup against Guangzhou. Well, let us know what you're leaning towards. Both signs of life for both teams who had tough matchups, but now one is going to prevail, one won't. So make sure to get your pick'ems in. You have a few minutes before it closes, so let us know. You think True Rippers are taking it? Is it GZG that's going to stay alive in this tournament? You let us know what the pick'ems. We'll tell you the results in just a few moments before the match, but get those in right now. Conversation in the green room. We kind of start the days with these conversations. An incredible shout out to Maui as well, who's helping us with the editorial side of things, helping me get caught up to speed. International tournaments are difficult for anybody, but for your debut, and a lot of the players on True Rippers are debuting in an international tournament here, feeling like they're doing pretty good? Oh, it's tough to say after one match. It's not enough time to see. It's not enough evidence. You know what I mean? I feel like any team, any players that first make their way into the international stage, and it's the first time for a lot of people really to see them, it's just one game's not enough. And a game against a team like Team Vitality, like more, you want more from them. And hopefully, again, we get to see what that case is going to be here. It's just unfortunate that it's so brutal, this stage, where it's like, if you get 2 losses, you're pretty much done for, for MSC. So hopefully they can make it come together here, but I think that's one of the things. There isn't enough evidence yet to really put them in a perfect place. And when we talk about getting punched in the face, you just hope that a game like this for both these teams who haven't had too much time, it gives them a little bit more time within game, right, LaFell, to learn some things and to not just have to react so heavily in Game 2 and risk going home if it's a bad reaction. Yeah, I gotta say, since we're looking at Guangzhou Gaming just now, I want to talk a little bit about Recall, especially Game 1 when he was using the Nolan, where Nolan is one of the top junglers now, but the only reason we haven't seen him just because Ling is open and Hirara is still open. So we'll see whether they will go to that again, because I gotta say, their draft was unorthodox, but based on what Aurora already did, I feel like for now,
the draft is in a state of limbo where there's no tier list, but it's really about interacting with what the other teams want to do. And it's not even a hero-hero interaction. Sometimes it is just a hero team reaction, right? You want to go late? All of our heroes are early. We'll win the game before you get a chance to fight back. This is a great talking point. I'm sure we're going to hear it a lot today, especially as True Rippers get ready to take the stage. This is a team that is, like I mentioned earlier, got not so much international experience, but is performing, many would say, very well. Can they continue and get a win? Can they actually win this set? That's the question I think True Rippers are going to be asking themselves. Their road to get to EWC also hadn't been easy, but it's one that we should pay attention to before they maybe play their last match. Hello everyone, Kimmy here from Team True Rippers. We are the winners of MLMS Season 1. We're the first team to represent India at MSC at EWC. History has been written, ladies and gentlemen. India's international journey has finally begun tonight. True Rippers are your champions. I guess it was the start of 2026 January. Everyone was so hyped, like they were saying, guys, we might get an international slot at EWC. We need this. For me, like I was really hyped up. I was about to continue my studies, but after I got to hear that news, I thought of making a team. So then I texted some of my friends, some of my well-known guys, and then I asked him if there any other orgs or the organization that need a team or something. Then I started looking for players. My players, they were getting offers from different teams within India. So I was worried, like, what if I lose my players? I won't be able to make this team anymore. But luckily, a guy texted me out of nowhere and then he was like, Kimmy, right? I have an offer for you, this. So I was like, yeah, anything is fine. I just want to bring this team to India and then, participate because I know we can win. Talking about Kyle and Asuna. Kyle, it's like, he's with me since the past 3 years. He's known as the gold standard of India. So he's just too good at his mechanics. Asuna is also known as the best mages in India. He wanted to try out and then we worked out really good. Everyone liked Asuna and then that's how we formed the team. We Indian players, we never stop playing this game because it's the love and affection for the game. True Rippers at EWC means a lot to the community because after it's almost like 9 years now since India got a slot in MLBB. I just hope everything goes good and we get to do something here so that the craze for this game continues. Today we are here, but in the coming future, many Indian teams will be here too. The start of many more, says Rahancia, as he talks about representing India for the first time on an international stage. And this is truly an opportunity to not only do it for his country, but also to do it for his teammates, who he promised they would be able to make something happen if they could all stay together. Well, so far, so good. Let's see if they can put it into execution here as they face up against Guangzhou Gaming, who have had a different road here, representing China, and obviously a team that played well and had glimpses of figuring this meta out and prolonging their games. Can they finally get the wins that they need over True Rippers? It'll be a battle for sure, but their road to EWC was not easy either. They are here and they mean business. 刚到 GZG 这个战队，我被他从中国的另一个战队买进来，然后刚来到 GZG 就打进了 M7 的外卡。但我想，其实 M7 我们可以走得更远的，但是我们倒在了外卡的决赛，输给了我们的对手蒙古。所以那场比赛结束以后，我觉得很可惜，抱着我的教练哭了。在 SAL 夺冠的时候，就我忍不住在赛后采访里哭了起来。我很想赢，每次赢了我都很开心。
但以往经常了解我的观众知道，就是我哭经常都是输了才哭，但那一次是第一次赢了才哭。我觉得我们做得很好，就是这种情绪在我心里涌出来，就使我落泪了。我觉得这是给我们训练，就是我们在训练里付出的努力，我们比赛里。我观看了这次在巴黎开赛的 MWI 女队拿到了8强，其实我有一点难过吧，因为虽然就是他们拿到了很好的成绩，我本来是开心的，但是我难过的是中国赛区的男队一直都没有很好的成绩，反而是我们的女队先做到了，所以我觉得我们男队需要一点突破的力量。我希望中国的粉丝能看到的是中国队伍热血的一幕，我觉得我们可以创造以往没能做到的目标，所以我想跟我的队友说，放轻松点打，对面很菜，随便赢了。What a story there, knowing that the women's have broken through, but yet to see that same result on the men's side. Looking to get it done here is Guangzhou Gaming as they head into a knockout game versus True Rippers. Guys, this is two countries, two teams, highly motivated, highly emotional. Oh, wow. Naisu, and it's Guangzhou Gaming who get the pick'ems results in their favor. Doesn't necessarily mean that they're going to take it, but Naisu, that's a strong side. The audience is with Guangzhou this time. Strong prediction there. Again, give True Rippers some more time to prove themselves. Both these teams have amazing stories, though, the way they made up here, you know, and I got a chance to even see part of the journey for Guangzhou Gaming through MCT East Asia to get to here, and so hopefully one of these teams can make that story come true after a game win, but unfortunately one has to go. I mean, like, we gotta talk about mentality, because I like looking at the Guangzhou video just now. Reminds me of W. We're like, we're strong, the other team is trash, right? So I really want to see them actually use that kind of energy here going up against True Rippers, because I legit feel like they have a very strong early game. It's just that you don't know how to maximize it. If they can maximize this one, then they can survive another day. Because I do want to see them succeed, because they've been here for a while. They haven't got that success just yet. The women's got there first, but hey, maybe they can get there further. And fighting for a region here, I mean, the pressure, it's pretty high for both of these teams as well. And you can see the emotion welling up. To me, that is just more of what it looks like when Ok, xin chào tất cả các bạn đã quay trở lại với MEN nào. Hôm nay là ngày buổi thứ 3 của giải đấu MSC năm 2026. Thì ở thời điểm hiện tại chúng ta đã tìm ra những đối thủ đến nhánh 1-0 và những người đã phải xuống nhánh 0-1. Thì trận đấu đầu tiên này sẽ là trận đấu ở nhánh 0-1 ở bảng A giữa True Ripper cùng với là Guangzhou Gaming. Ngày hôm qua thì cả hai đại diện cũng đã rất cố gắng rồi, nhưng mà tuy nhiên thì gặp đối cứng quá, hai đại diện không thể nào thắng được. Để xem ngày hôm nay thì bên phía của team True Ripper hay là Guangzhou Gaming sẽ phải nói lời chia tay với giải đấu MSC năm nay đây. Ban tổ chức đã sẵn sàng cho cái kỳ đầu tiên bị dọc rồi. Cái tình trạng này chắc chắn là chẳng ai muốn cả, và một trong hai đại diện bắt buộc phải cứu lấy chính mình mà thôi. Hôm qua thì True Ripper thì họ có một màn trình diễn ổn áp hơn so với Guangzhou Gaming khi mà họ phải đối đầu với Team Vitality. Nhưng mà tuy nhiên thì cái việc họ phản kháng như vậy nhưng mà họ không thể mang lại được chiến thắng. Đây hai key đến sẵn rồi, đây là key của không, cái key này là key làm sẵn à? Nó không khắc tên. Còn key bị dập còn lại tôi không biết nó là. Wow, test trước anh em ạ. Như là một đội tuyển trước đấy, tên là gì không rõ lắm các bạn. Giới thiệu cái máy thì cũng chẳng có gì đặc biệt cả, một cái máy ép công suất lớn, phá vỡ những cái chìa khóa của các đội tuyển mà thôi, không có gì đặc biệt cả. Tôi đang khá mong chờ là bên phía của Guangzhou Gaming họ có thể đi tiếp vào vòng trong, bởi vì nói thì chúng tôi đã làm khu vực này ở những cái giai đoạn trước rồi và làm khá là nhiều so với một đại diện ở Ấn Độ, thì Guangzhou Gaming họ có nhiều kinh nghiệm hơn. Đó là cái điều mà tôi khá là chắc chắn.
Nhưng mà với một đội tuyển như một đội tuyển mới như kiểu của khu vực Ấn Độ là Two Ripper thì chúng ta vẫn chưa biết được. Two of them will be eliminated, however, as that attention will be on the lower bracket, which is exactly where our first game is going. Cái lab của họ thì thì lại ngoại binh Indo cơ. Còn đối với của con dâu gaming họ có những ngoại binh đến từ Philippines. Nhưng mà điều đấy tôi nghĩ rằng nó cũng sẽ không ảnh hưởng quá nhiều đến trận đấu. Và đây là màn chào sân của đúng rồi, chính xác rồi, Two Ripper. Để xem là hôm nay những người Ấn Độ có thể giành và chính xác hơn là hai đất nước tỷ dân sẽ phải đối đầu với nhau ở nhánh thua các bạn ạ. Hai ông đông dân nhất lại gặp nhau ở một ông Ấn Độ, một ông Trung Quốc. Vâng, nó sẽ có thể là một trận đấu khá là gay cấn đấy. Và tiếp theo đó là con dâu gaming. Hôm nay cả hai đội tuyển chúng ta thì đều có màu áo giống nhau, đây là màu đỏ cả. Cái design nó cũng na ná nhau nữa. Đối với nói về Trung Quốc đi, khi mà ở giải MWI thì họ thì với đội tuyển Sata thì cũng đã vào rất sâu ở trong cái vòng play-in, nhưng mà tuy nhiên sau đấy không thể giành chiến thắng được. Cái điều đấy cũng khá là đáng tiếc. Trong khi đó thì Ấn Độ thì họ không có một đại diện nào đến từ MWI để tôi có thể so sánh được. Đây, bắt tay chào nhau các thứ. Chúng ta sẽ chuẩn bị đến với game đấu đầu tiên, trận đấu giữa Two Ripper và con dâu gaming. Em mới kết thúc trận đấu đầu tiên hả Trường ơi? Hưng ơi. Đấu bay mới đánh. Cậu thân kê, tao sắp trở lại rồi Trường ơi. Một ngày nữa thôi. Ngày mai tao sẽ kiểm tra. Sau đó thì tao sẽ ở dài lên ngồi chơi. Ngồi chơi xong thì lại bị thì 6 giờ sáng lên xe đi về. Let's go. Tao sắp được giải thoát rồi. Mẹ, trời đang mưa. Bay lì tật. Ở trong đấy có mưa không? Không, tôi vẫn đang ở quê. Chưa lên. Còn mẹ thì ông biết gì không? Hai đêm vừa rồi gió to dập đùng đùng, ghê vãi. Thôi cố gắng lên, sắp về rồi. 2 ngày nữa thôi. Xong thì 2 tuần sau đi học trở lại. Đi sau 2 tuần sau đi học trở lại. Ôi trời ơi, đúng kiểu khổ. Thôi tận hưởng thôi. Ôi không sao, thằng nào cũng thế thôi, thế là vui rồi. Sợ. Hai trận đầu tiên hình như hai trận nhánh thua sao ấy. Hai trận nhánh thua. Đâu một trận nhánh thua này, xong rồi đến một trận nhánh thắng, xong một trận nhánh thua. Thua. Xác như vậy. Ok. Giờ thì xem nào. Ôi, mẹ nhà cái đến từ châu Âu lại thắng à? Sao nhiều này, nhiều trận cũng lạ phết đấy nhá. Hôm qua Aura đánh ghê vãi lìn ạ. Mẹ tiên di tay thì siêu to khủng lồ, mẹ đè chết Liquid. Mẹ Liquid KTG mẹ không có tác dụng. Khoan từ mẹ trận ngày mai là có cặp giữa Onyx với cả Aura đúng không? Đúng rồi. Cái cặp đấy. Ui tiên di tay to vãi bìu. Nhưng mà hôm qua Kyrie làm quả Savage không lo. Cũng phải gọi là các anh nhà của Kyrie Việt Nam Mbappé đấy. Anh nhà của Kyrie Việt Nam Mbappé nó phải khác chứ đúng không? Bậc pro esports tuổi đâu ra được thằng Kohli, mẹ đánh mẹ tay to vãi cả bìu ạ. Múa linh hay nha, mẹ chơi Hirara hay. Gánh pro esports lên thì mẹ 1-0 lên 2-1 ạ. Khiếp thật. Cái game đầu tiên mà không pro esports nó không chốc là nó cũng 2-0 đấy. Mẹ nó nã cho SRG mẹ không còn một cái gì mà.
Thế thì căng thật. as well as the players on how they know each other as well as themselves because some people perform well Thế. under pressure Ôi, and some kiểu đúng quả bảng B như cái nhánh tử thần mà. Bởi vì nhá, là lẽ ra là thằng Onyx hoàn toàn thằng Vitality nó ở bảng A rồi, nếu như mà team Liquid PH nó ở nhánh trên đi, ok game nó sẽ rất dễ, tức là nó khác nhánh Onyx đi, ok rồi đang nói đây cũng cùng nhánh Onyx, có vẻ giờ gặp Aurora tôi thấy nó lo vãi lìn thật. Mẹ khéo team 31 lại đi sâu hơn cả SRG ý. Thật. Khéo thì SRG lại đứt luôn thì nó lại buồn cười. Quả NRG lại 90% sức mạnh của Malaysia lại của NRG đọc team 31 ạ. Nó thấy cũng hay. Rồi, cho đến với trận phần ban pick của trận đấu lần này, chúng ta có vị trí cấm đầu tiên, đó là vị trí của Jansin. Bên phía bên kia thì True Ripper cấm con Kiara, Forest cũng đã cấm vị trí của Hangzhou Gaming rồi. Vâng, đến với ngày hôm nay thì chúng ta có hai đất nước tỷ dân, một là Ấn Độ, hai là Trung Quốc, vậy nên là hai này xuống nhánh thua gặp nhau. Bên phía của team Two Ripper thì họ 3D cho mình nó có vẻ Freya. Có một cái đặc điểm mà cả hai team này thì điểm chung đều có ngoại binh, nhưng mà điểm khác nhau thì bên phía của Gonzo Gaming thì ngoại binh đến từ Philippines, còn bên phía của team Two Ripper thì ngoại binh nó lại đến từ Indonesia cơ. Và bên phía của cả hai bên thì ngoại binh nào thì cũng như nhau thôi, cũng chưa chắc là ai ăn ai, vậy nên chúng ta phải đợi xem bên phía của Trung Quốc hay là bên phía Ấn Độ ai sẽ là người giành chiến thắng. Và bên phía của team Gonzo Gaming thì họ ban đi con bài cuối cùng, đó là con bài Marcel. Và cho tới cuối cùng mà True Ripper cấm đi đó con Crop rồi. Hiện tại đang hở ra con Lusin nhá, chất tướng mid khá ổn như là Lusin hoặc là chất tướng rực rỡ cát, cảm thấy thế và quyết định là pick Atlas rồi. Một chất tướng đảo đường cũng khá mạnh ở cả giải nam giải nữ, kể cả vòng vai cạp thì vẫn được pick khá nhiều nha. True Ripper thì căn bản là một đại diện của Ấn Độ, họ lần đầu họ trở lại với một giải đấu quốc tế, nên là chúng ta cũng không nên mong chờ. Còn Vòng Gaming thì là một đội tuyển khác, một đội tuyển đã vượt qua được team The Vòng cái đội tuyển mà đã từng đấm họ, nên là có thể nhiều người sẽ hy vọng hơn. Và Linh cùng với Valentina đã được lựa chọn rồi, chắc Valentina chắc chắn sẽ được cầm để có thể ăn cắp chiếc cuối của Atlas. Còn Linh thì hiện tại đang được búp sức mạnh rất nhiều với cú đu gọi là cực kỳ cháy tới từ rất nhiều những tuyển thủ đi rừng. Không biết Canterzi Victor chưa nhỉ anh Hưng ơi? Canterzi thì có sử dụng sát thủ rồi. Ở trận đấu ngày hôm qua thì trận đầu tiên thì sử dụng Assassin, trận thứ hai thì sử dụng Linh, nhưng mà tất nhiên là không bắt kịp được meta khi mà bị anh chàng tiên di đánh tay quá to. KTG thậm chí không được chơi. Chỉ có cái người thi đấu tốt nhất trong ngày hôm qua của team Liquid thì nó lại là anh chàng Sanford thôi, và cả 4 người chơi còn lại thì disconnect rồi, không làm được gì. Gọi là Sanford và 4 cái mic. Nghe nó hơi xúc phạm tí, nhưng mà gọi là Sanford và 4 cái mic nghe nó ấy thôi. Còn đây chúng ta đến với lượt cấm thì bên phía của Guangzhou pick này Aurora, còn bên phía của True Ripper pick bài Beric với một cái liên kết thực mạnh và một cái chiêu cuối của Beric sẽ là một combo khá đẹp nhá. Còn đã cấm cho mình vị trí của con Universe tới từ True Ripper. Alice cũng là chất tướng đã bị cấm đi tới từ Guangzhou Gaming, chất tướng có khả năng tạo khống chế và sổ vào tương đối mạnh. Còn Universe thì sẽ thiên hướng bắt lẻ hơn, kiểu theo con Universe thì kiểu tôi đang cảm giác là bắt lẻ thì cũng gọi là bắt lẻ ở mức vừa phải, còn nếu mà mở giao tranh tôi cảm thấy nó không ổn lắm. Còn con Alice thì nó lại là một chất tướng mà mở giao tranh thì cực kỳ kinh khủng với cái vương quyền thủy diệt của mình. Có một cái chúng ta có thể để ý rằng là bên phía của cả hai bên thì ban pick cũng khá là nhanh, nhưng mà ở như cái giai đoạn ban cuối này thì bên phía Two Ripper thì họ hơi kỹ thì phải. Ở bên phía chính xác, ở bên phía con dâu thì họ đang thiếu một chất tướng đi rừng, cùng với đó một chất tướng đi được kinh nghiệm, và Esmeralda là đối tượng mà bên phía của Two Ripper nhắm tới, và con dâu cái mình họ khóa thẳng luôn Uranus, không phải nghĩ nhiều. Nhanh nhỉ, con dâu cái mình họ chơi cái tốc độ cao. Để xem đua xe bắn súng rồi. Đúng rồi, đua xe bắn súng rồi. Để xem đến lúc vào in game thì bên phía của con dâu gaming họ có triển khai cái lối chơi tương tự như cái cách mà họ ban pick không. Bên phía của True Flipper thì họ chọn nhanh cho mình một con bài Papito sau khi mà họ đã ban đi con Esmeralda.
một cái lối ban khá là thuận tiện cho anh chàng Garcia, để có thể anh chàng này cầm Paquito đánh nó dễ dàng hơn. Nếu mà gặp quả kèo Esmeralda với Paquito thì công nhận cũng hơi khó đánh. Đúng rồi, cũng ok. Đấy. Lối chơi đua xe bắn súng thì gọi là lối chơi các bạn cứ phang đánh nhanh thôi. Mình có thể đôi khi có thể vứt não đi, bởi vì cứ tốc độ và triển khai thế thôi, cứ tốc độ và triển khai. Còn đây là Du Rông và Saber à? Cyber bắt linh rồi. Quyết định là dùng Cyber bắt linh rồi. Còn cái này không có quá nhiều điều để bất ngờ cả. Thậm chí có quả cặp đôi Eudora cùng với đó Cyber, hai chân tướng song tham cũng khá là mạnh. Bada sẽ được dùng đi. Vậy là Paquito sẽ đi đường vàng. Tương tự cái lối chơi của team Aura ngày hôm qua. Vậy là một cái layup mà cũng khá là thú vị đến từ cả hai bên. Bên phía của Vòng Gaming mình họ sử dụng Cyber để có thể counter lại con Linh. Còn bên phía của Tiên Chu Ripper thì họ sử dụng cái bài khá giống cái bài của Aura ngày hôm qua, đó chính là sử dụng con bài Paquito đi đường vàng. Và để xem bên phía của cả hai bên ai sẽ là người lấy được điểm số đầu tiên đây. Lối chơi thuần sau tôi nghĩ là tôi đi quân sự xong tôi về tôi phải cập nhật lại một tí meta mới được, tại chỉ có đúng 1 tiếng để cáp xong lại còn phải tắm giặt các thứ xong, thì tôi nghĩ là sau khi trở về thì anh Trường có thể tạm thời nghỉ ngơi anh Trường để dọn cáp, còn em sẽ làm hết tất cả những công việc còn lại của thằng của XMLB đã từng làm. Và chúng ta trở lại với trận đấu đầu tiên, game đấu đầu tiên của cái đầu tuyển True Ripper và Vòng Gaming. Bây giờ thì một tình huống vị trí của Asuna đang gọi là muốn làm gì đó, tôi cũng chưa biết gì kìa. Đầu game hơi chậm. Rick sẽ được đẩy đi đường kinh nghiệm chứ không phải là Bada. Vâng, một chút gọi là xoay bài đến từ bên phía Ripper thôi. Nhưng mà thì Bada thì cũng đang tỏ ra có khá nhiều hữu dụng. Và Xin kia, lượng sát thương của Xin là quá nhiều đi. Asuna thấp máu, Asuna vẫn giữ cho mình đội cái thanh tẩy trên người và chỉ nỗi máu về hồi lại một lượng máu, nhưng mà tuy nhiên thì sẽ thọt mất một tên, ít nhất là một nửa tên lính này. Và bây giờ vị trí của anh May thấy được vị trí của Linh rồi. Vâng, con người đá này thuộc về bên phía của con dâu đúng không? Chắc chắn đúng là như vậy. Còn đây là một tình huống mà Garcia đang có một solo và đấm được thành công con quái này rồi. CY đang một tích con cho mình lượt lính. Tôi đang muốn nói cái việc là con Beric nhiều kinh nghiệm thì lâu tôi cũng sử dụng nhá, và đi kèo với Du Rông là thỉnh thoảng luôn. Thậm chí là con Beric sẽ chơi theo một cách gọi là cánh thiên thủ hơn, tức là cho con Du Rông nó thích di chuyển như nào để di chuyển, nhưng Beric sẽ là một cánh thiên thủ để có thể tạo ra một cái góc để có thể chơi. Với cái chiêu cuối của sử dụng mình thì sát thương bây giờ thì tôi nghĩ là chơi gọi là nếu gọi là một mình và Linh sẽ là vai trò cánh sát thương chính trong đội hình lần này. Garcia sẽ một chất tướng kiểu gọi là kiểu có thể là bắt tẻ vào dàn 5 sao. Recon ở đây thì đã không muốn bắt được chiều của Garcia nhưng không được rồi. Đường dưới thì đang có vẻ là khá đông vui, nhưng mà có 4 thành viên của True Ripper có mặt ở đây rồi. Vị trí của anh Beric, anh cầm skin thường à? Tôi không đánh giá cao nhé. Skin 269, chính xác hơn là skin 269. Đúng rồi, bởi vì là tôi một người tôi chơi ít nhất là skin phải là skin M3 M4 gì đó được tặng free. Skin đó tôi chơi khá nhiều, có điều chung mắt lẻ tặng con nó là gì về. Đúng nhanh chúng ta nói trong pháp tượng thì gọi là rất nhanh, còn Desi là vào chơi một chiêu cuối tìm tới vị trí của Real, vị trí của Xin cố gắng muốn chạy được Cyber được chơi. Recon có bạn của nó là Veric rồi, còn vị trí của Ialan còn châm máu lui về rồi. Kimi ở đây rất tường tới có rồi, mũi dao giết chết tới vị trí của nó là vị trí của CY, nhưng đó là 2-2. Nhưng bên phía của Vàng Dầu có con rùa này, họ lời các đại diện của Trung Quốc có lời. Nhưng Kimi ở đây, Kimi có chạy được không? Kimi vẫn chạy được, thì phải không một tô sát thương ở đây, một tình huống ghim dao quá khéo tới vị trí của Garcia, vị trí của CY để cho Garcia bị lỡ một chỉ combo và vẫn có thể gọi là thủ được lính. Ở đây một tình huống muốn đấm vào. Vâng, khéo nha, rất khéo đấy từ CY. Chúng ta xem lại pha giao tranh vừa rồi. Tôi nghĩ rằng vị trí của anh chàng Izan thì có khả năng là không được chơi trong game đấu này đâu. Cái mũi giáo hủy diệt toán thì cũng suýt trúng rồi. Thế từ vị trí của CY, nhưng mà tuy nhiên thì thiếu mất độ chính xác. Cái kèo đấu giữa Moscow của nó và Quito thì tôi thấy rằng là Moscow có vẻ như là chủ động hơn một chút.
khi mà combo scope này các bạn biết rồi đấy, cái ngọn giáo đau khổ của anh chàng này thì có khả năng đẩy lùi, vậy nên là anh chàng Garcia thì cũng gặp khó khăn trong cái việc đi đường của combo scope. Và với một người chơi xạ thủ như kiểu là CY, chúng ta có trước đấy là anh Long thì đánh combo scope này cũng khá là khéo, vậy nên là nếu mà để cho combo scope được lết thì bên phía của team True Ripper thì rất là khó đánh rồi. Vâng. Nếu thế thì sẽ buộc phải bắt vị trí của CY đây, còn đây là vị trí của May bị đẩy lùi về, bởi đó là cú đấm dạn nứt tới từ vị trí của Kimi. Còn đường đây thì phản sát thương là cái phản sát thương tới vị trí của Rehan Sian. Tôi không biết, tôi rất muốn đọc tên tuyển thủ của anh, nhưng mà anh để hơi dài nên là tôi không muốn gọi là Merrick đâu. Thật sự luôn. Và những cái mà chúng ta nên gọi đó là đôi khi là nó là thói quen rồi. Ở đây là vị trí của Ivan thì vẫn phải cố gắng farm thôi, anh ta chưa hồi bùa đỏ. Còn rùa thì chuẩn bị xuất hiện ở cánh gừng trên, Recon tiếp tục check map. Anh ta rất chăm chỉ, có lẽ là mục tiêu của anh ta là những vai trò chủ lực. Đây một tình huống Real sẽ tốc biến lên kêu kích vào vị trí của đó là vị trí của CY. Và bị ui cắt đẹp kìa, cắt được 3 người, bắt đầu tìm thấy vào rồi, nhưng cũng liên kết từ bánh gừng trở lại. Killing spree for Recon rồi. Trong khi Modi đến lại bỏ tay, hơi khó rồi. Vị trí của đó là Real đã phải đập xuống Modi có bạn. Một tình huống mà đánh xịt tới vị trí của anh Garcia, cái tốc biến thế này hơi khó rồi. Còn đây Garcia làm được gì không? Modi check lại. Vâng, một đấm vào vị trí của Recon nhưng không đấm được rồi, đấm ngược trở lại vị trí của Modi tới vị trí của Garcia và vẫn giữ được con rùa này. Vị trí của Garcia tiếp tục đánh nối thêm một nhịp nữa, tạm ngừng được bật lên rồi, có từ vị trí của Kimi bị làm choáng. Con rùa này thuộc về vị trí của Garcia, bây giờ bắt đầu lấy cái chảnh. Kimi vẫn còn máu dưới vị trí của Ivan vẫn đã phải nằm xuống. Mây còn 100 máu, Mây không phải nằm xuống. Một pha giao tranh tôi nghĩ là lời. Ở đây thì vị trí của CY tiếp tục đánh. Ui thanh thản nhỉ. Quả combo scope đi bộ vứt dầu lấy cái trụ cũng dễ dàng. Vị trí của anh chàng Rihancia thì không làm được gì rồi, bởi vì nếu mà số sát thương của CY chắc chắn là CY vẫn chưa chết được. Và bây giờ thì bên phía của con dâu gaming họ tuy mất một con rùa thần nhưng mà họ có 3 mạng trong tình huống vừa rồi, trong khi đó thì True Ripper thì họ chỉ có 1 mạng mà thôi. Cái mũi giáo thì diệt chung chắc chắn là lên rồi. Và bây giờ muốn bắt được vị trí của anh chàng Garcia không? Câu trả lời cứ như là bên phía của con dâu gaming họ chỉ muốn lùi thôi, cho anh chàng CY farm thêm một chút thì nó sẽ là chơi dễ hơn. Khi mà bên phía của con dâu gaming họ cũng không muốn đánh quá nhiều. Anh em vào đi. Trận này vị trí của Linh trong tay của Ian thì đang hơi khổ một chút, nhưng mà đang không có một cái kèo đấu cột. Trong cái trận đấu lần này Recon thì vẫn đang được farm, vẫn có khả năng bắt lẻ nha. Đường trên này thì sẽ phải bỏ trụ thôi, cả vị trí của Rehan lên đây để bảo kê cho người đồng đội của mình rồi. Và bây giờ thì Ivan sẽ có một tầm địch khá to đường dưới để có thể có thêm tiền. Từ vị trí của Modi, vị trí của Recon có khó hay không? Khoan từ từ. Đấy. Quả này dễ ướt lắm, Rồi, vâng. Quả này dễ ướt lắm. Ui mày thế vẫn còn chiều cuối, vẫn có thể lùi về được. Lượng sát thương là chưa đủ nhưng mà lượng sát thương của anh. Đấy là màn hình không đây rồi. Đây. Ok. Đây là nó xếp trưởng rồi. Xếp trưởng nên để ý trong những tình huống sau đó. Có đây Kimi bị làm choáng liên kết từ bệnh sử dụng và Kimi bị thấy. Ui, tập này có vẻ là hơi khó đi cho vị trí của True Ripper rồi. True Ripper có lẽ sẽ cần phải tính toán cho những pha giao tranh sắp tới. Garcia đã có chống chịu Garcia ở đây, Garcia bị choáng. Hắc Long cho thể được bật lên tới vị trí của Nomori. Và ở đây thì chiều cuối thần Kudo được bật lên rồi nhưng không biết ai cả liên kết từ bệnh được sử dụng do Asuna quá có phải chạy tên hình được bật lên rồi. Anh ơi, một tình huống lỗi kỹ thuật một tí. Còn đây là vị trí Ivan lả lơ là khá tốt nha. Còn đây vị trí của Guadi Garcia đấm vào Modi nhưng không đấm được. Một tình huống mà dù thuộc về vị trí của Quang Dâu Gaming và họ vẫn đang cố gắng giãn lợi thế của Kimi ở đây. Mất tốc biến rồi, mất trụ đường giữa từ vị trí của True Ripper. Vâng, lợi thế bắt đầu nó rõ rệt hơn và nghiêng về bên phía của con dâu gaming. Khi mà bên phía của True Ripper họ đang gặp khó, mặc dù Linh đã có cho mình 3 mạng nhưng đã phải nằm xuống tận 2 mạng rồi. Nhưng với cả một cái bài đánh là con Bakuito đi đường vàng thì nó đang không phát huy được hiệu quả quá nhiều. Thậm chí bây giờ CY còn đang được farm cơ. Anh ta có cho mình đó là 5 mạng hạ gục, tôi xin lỗi là 5 mạng hỗ trợ. Và cái vị trí như kiểu anh chàng Modi hay là vị trí của CY đang được di chuyển rất là thoải mái. Bây giờ Garcia đang bị kẹt ở đây, Easy bị bắt vào, Easy lùi về được. Bên phía Garcia thì muốn bắt được XG nhưng mà không bắt được ai cả, liên kết từ mệnh cấp được vị trí của anh chàng Garcia về và tam liên chẳng kết liễu được Kimi. Và bên phía của anh chàng Linh bắt vào vị trí của Rico rồi và bắt đầu múa nhưng mà chưa múa được tí nào cả. Modi đến, Modi bắt được vị trí của anh chàng Xan là cái chàng Xan nằm xuống mega kill dành cho người chơi đi được kinh nghiệm. Bên
phía của Gonzo Gaming, còn lại vị trí của Garcia cùng với đó anh chàng Asuna mà thôi. Nhưng mà tuy nhiên thì anh chàng Garcia chạy thế nào đây? Có khả năng cơ động ba Vito, nhưng mà tuy nhiên thì lượng sát thương của bên phía của team Gonzo Gaming đó là quá nhiều đi và không thể nào chạy thoát được. Đến từ Garcia kill the spree để cho Xin. Tôi nghĩ là anh Garcia không chơi con Maverick hay lắm. Tôi thấy là con Maverick này nó chưa, tôi biết là tôi thấy cái bóng hình của tôi Maverick đó là tìm vào vị trí xạ thủ, nhưng mà theo cảm giác nó cứ quằn kiểu gì ấy. Anh lấy một tình huống mà Rico đã phải nằm xuống rồi, nhưng đây là tôi thấy là chưa làm được cái gì thật sự. CY được bắn free, sau đó thì vị trí của Body thì hóa đá được vị trí của Ian, và sau đó thì thôi coi như là khó. Vâng. Đây là một chút vui vẻ thôi, bởi vì là chưa thắng được, phải từ từ, phải bình tĩnh. Vội vàng là tác phẩm của Xuân Diệu chứ đâu phải là tác phẩm của Gonzo Gaming đâu. Đấy, đây là cứ phải từ từ, dục tốc bất đạt đấy. Vâng, đúng. Có một cái tôi thấy khá là hay đến từ Rico, khi mà các bạn có thấy rằng ở thế gian gần đây thì Cyber sử dụng cho mình đó là điểm tài năng siêu thay vì là cái thiêu đốt. Nhưng mà tuy nhiên đối với anh chàng Rico thì anh ta tối ưu hóa lượng sát thương của mình và lên cho mình đó cái cuồng hỏa súng bái. Và vậy nên là cái lối chơi này nó cũng khá là cũ rồi, nhưng mà tuy nhiên nó vẫn đang mang lại rất nhiều quả cho bên phía của Gonzo Gaming. Và bây giờ thì con Lord này sẽ được bên phía của Gonzo Gaming khởi động trước. Với những thành viên của Triple thì họ đang cố gắng để cản cho Gonzo Gaming ăn Lord thôi. Bên phía của anh chàng Modi thì đang đứng rất cao, chứ trong khi đó thì Mây thì anh chàng này đứng ở góc khá là đẹp. Mây thì anh ta không lấy sai mà thay vào đó chính là Modi. Bên phía của Gonzo Gaming họ bắt đầu khởi động Lord rồi. CY đang bắn Lord và con Lord này mất tí nữa cây máu hóa thành H5 trên thể luôn để có thể ăn Lord một cách nhanh chóng. Linh không đến kịp rồi, Iza không đến kịp, Garcia không đến kịp và con Lord này được ăn một cách rất nhanh chóng. Beric bị dồn sát thương, Beric lùi về được không? Garcia không thể làm được. Modi hóa đá được 3 người và Xin lấy được mạng đầu tiên. Bên phía của team Gonzo Gaming họ thành công lấy một con Lord và một mạng, và Garcia bị chết lại bởi Modi quá tỉnh trong tình huống vừa rồi. Garcia bây giờ anh ta lại phải chạy Việt ra, lần này là lần thứ 2 rồi và có thể chạy được không? Tôi nghĩ rằng bên phía của anh chàng Garcia sẽ có thể lùi về được mà thôi. Chạy được thôi, vâng. Anh có lẽ là Rico đến, thôi xong rồi. Ui, cả liên kết tử mạnh nữa tôi chạy kiểu này không chạy được. Quả đấy chị ướt sũng rồi. Iza thì anh ta cố gắng để trụ khu vực phía đường trên thôi, nhưng mà tuy nhiên thì lấy một cái trụ này nó không giải quyết được vấn đề gì cả, và cái trụ này được cấu máu bởi con Lord, nhưng mà con Lord cũng đã quá thất máu rồi. Bên phía của team Gonzo Gaming họ sẽ phải lùi về trong tình huống này mà thôi. Họ đang muốn đánh tiếp mà. Tôi nghĩ rằng họ nên lùi về một chút khi đợi tên lính này lên và sau đó thì mới đẩy tiếp cái trụ này. Kimi đang cố gắng cản cái thành viên của Gonzo Gaming về. Iza không bắt được ai cả. Iza phải sử dụng cho mình nó chui tới cái trận bắt vào bị chúng Exin nữa. Nhưng là lượng sát thương của Exin là quá nhiều và chỉ có thể đổi mạng mà thôi. Bởi vì là người có mạng của anh chàng Iza. Và bây giờ bên phía của Gonzo Gaming họ đang đợi lính lên để họ có thể dứt điểm đến trận đấu này. Linh thì rất anh chàng Izan này anh ta rất cố gắng rồi, nhưng mà tuy nhiên chỉ bắt được vị trí Exin thôi và tạo nên trận bắt tại vị trí Garcia và liên kết tử mạnh vào luôn. Modi lấy được thêm mạng đầu tiên và bây giờ tiếp theo đó là Kimi phải nằm xuống và chỉ còn lại vị trí của anh chàng Riazian nó thôi. Và sao bây giờ đến một con bé làm sao có thể thủ nhà, và game đấu này kết thúc ở cái phút thi đấu thứ 13. Tôi xin lỗi thì là phút thứ 12 thôi. Và bây giờ thì sao đây? 1-0 dành cho phía của Gonzo Gaming. Thực sự là tôi thấy mọi thứ như không cửa bật được cho Two Ripper khi mà họ đã mất đi quá nhiều lợi thế. Một con Lincoln phải xanh, một con Lincoln phải có đồ nhưng không nổi. Một con Beric phải có ít nhất là cần phải có vài món đồ để có thể phản lại cái sát thương, để có thể giống như cái con Beric tôi anh chơi đó là bắt chết vào vị trí của AD, nhưng không bắt được. Và khi mà một con Beric không bắt được vào vị trí AD thì tôi nói thẳng luôn, nó không khác gì một cái bao cát cả. Và thực sự trận này tôi cảm thấy là con Beric phải lên được kinh nghiệm nó không ổn lắm, bởi vì thà để con Beric đi đảo đường còn hơn thật. Trận này tôi thấy là Beric đi đảo đường tôi thấy là còn ổn hơn so với con Ba Đang, bởi vì Ba Đang tôi cảm thấy nó bị quá thiếu hiệu quả trong trận đấu lần này thật sự. Đây chúng ta xem lại những pha highlight của trận này. Nhưng mà cũng phải nói cái tam liên trả với cái liên kết tử mạnh nó làm cho nó thành một cái combo cũng khá là đẹp mắt, khi mà vị trí của anh chàng Rico lao lên tam liên trả và sau đó Mây liên kết tử mạnh.
Có một điều mà chúng ta nên lưu ý rằng là để Cyber lao vào trước thì chắc chắn anh chàng này có khả năng phải nằm xuống đúng không? Nhưng mà trong cái tình huống đấy thì bên phía True Ripper họ có một cái bản năng, đó chính là muốn lao vào số sát thương của anh chàng Rico. Thì nhân cái cơ hội đấy thì anh chàng Mây lao vào và liên kích tấn mạnh đến tận tầm khoảng 2 đến 3 người. Chúng ta xem những pha giao tranh vừa rồi. Đây, cái pha này Modi làm quảng hóa đá tận 3 người, nhưng mà tuy nhiên thì không bắt được ai cả. Thậm chí cái biểu cảm của chị Brita với Miko kìa, không nghĩ rằng vị trí của anh chàng Modi có thể đánh con du rong nó lại quái quỷ như thế. Vâng, một cái biểu cảm là cực kỳ gọi là kiểu bị bất ngờ ấy. Vâng, cái pha giao tranh cuối cùng mà thôi, khi mà Riazia với con bài Beric này không có khả năng thủ nhà. Và game đấu đầu tiên dành cho bí phiếu Gonzo Gaming. Có lẽ là anh chị chưa xem, không xem quá nhiều giải đấu, không theo dõi FCT China Master hoặc là FCT EA như chúng tôi. Nói thì đúng game này thì Gonzo Gaming họ ban pick hay hơn hẳn. Cầm con Cyber nó cũng khá là bất ngờ đấy. Khi mà chúng ta thấy những vị trí sát thủ nổi lên, đầu tiên đó chính là Hurley, và sau đó là con bài Linh quay trở lại, thì Cyber đột nhiên lại trở thành một con counter pick của những cái chất tướng sát thủ vốn có khả năng cơ động và dấu sát thương khá là mạnh. Bắt Cyber thì có khả năng bắt vào những vị trí tướng bay nhảy như kiểu Linh hoặc là Fanny cũng khá là ổn. Đây chúng ta xem những cái phần phân tích tới từ ban huấn luyện. Quên, tôi xin lỗi, đây là ban cutter. Phân tích viên chứ, chính xác hơn là phân tích viên. Một cái lối đánh có thể nói là khá là áp đảo đến từ bên phía của con dâu Gaming, nhưng mà tuy nhiên thì nó cũng không phải nói lại. Bên phía của True Ripper thì họ triển khai cái bài đánh này nó chưa thực sự là hợp lý, khi mà họ sử dụng cái bài Paquito đi đồng vàng, nhưng mà không gây ra được bất kỳ áp lực nào cho anh chàng CY, hoặc là ở trong những cái thế mà bên phía của team True Ripper họ mới ăn rua. Cassia thì anh chàng này dùng con Paquito đánh có thể nói là offlane luôn, chứ không phải là một con Paquito có thể đi ganh sớm như những con đấu sĩ đồng vàng khác. Linh thì không được múa rồi, cái đấy là điều chắc chắn. Linh cũng không được Linh không được farm, Linh không được chơi thì cũng không để đánh được. Kimmy thì Kimmy có cái bài ba đan này đánh khá là bạc nhược, nhưng mà những cái tình huống mở ra tranh của anh ta nó thì thực sự là quá tốt. Đây chúng ta xem lại pha free play này. Mây lao vào bọc đầu có Kimmy Asia, của đó là Riasia thì bị cô lập, bị đứng ở cái chỗ góc mà anh chàng Mây gấp quá đẹp đi. Tình huống này gấp từ 3 người thì phải, nếu tôi không nhầm. Cyber thì Cyber trong game đấu này thì thực sự có counter được Linh đấy, nhưng mà tuy nhiên thì những người đồng đội của anh chàng Rico đánh khá là tốt. Giờ chúng ta chỉ thấy được một phần sức mạnh của Cyber mà thôi. Cyber thì như tôi đã nói rồi, cầm cho mình cái sừng bái để tối ưu hóa lượng sát thương thay vì cầm siêu chiêu để có thể sinh tồn tốt hơn trong giao tranh. Lượng sát thương của Cyber ở thời điểm hiện tại có thể nói là cũng rất là lớn thôi. Các bạn thấy ở trong mức danh, ở trong những cái trận đấu danh hoặc là một số trận đấu giải mà có sự xuất hiện của Cyber này. Tôi không hiểu tại sao tình huống này không sốc chết được Linh. Tôi đang muốn xem check lại cái độ của Linh, khi mà nếu mà với cái món đồ như này thì chắc chắn là phải có cho mình cái giáp bất quất rồi, ít nhất là vậy. Quả này thì y ra đánh lỗ nha các bạn nha. Khi mà thoát được khỏi tay của anh chàng Rico rồi thì đáng lý ra nên về farm. Có một con nhện đỏ cô vừa biến lên trên này, và chỉ có một sự xuất hiện của anh chàng CY thì có thể lên đây farm được mà. Nhưng mà anh chàng này là cô dướn ăn cho mình nó con thần bạc, vậy nên anh chàng này phải nằm xuống dưới tầng Moody. Đây chính xác là tình huống mà tôi muốn nhắc đến. Rico lao vào trước, sau đó thì mới là vị trí của Mây lao vào tiếp cận những thành viên bên phía của True Ripper.
thì họ quá tập trung vào vị trí của anh chàng Rico, muốn xuất sát thương thẳng vào vị trí của anh chàng này. Nhưng mà tuy nhiên thì không có chất tướng tay dài nào bên phía của team True Ripper. Vậy vì nên cái liên kết tuyển mệnh của con bài Atlas này thực sự có thể nói rằng là nó rất là mạnh ở trong những pha giao tranh mà hẹp như thế này. Đấy hết data nha Hưng ơi, bình luận một trận một game xong hết data là mới đi xin mạng để có thể đăng ký thêm một gói nữa. Đấy, đăng ký thêm gói nữa. Bình luận cho anh em lâu lắm, tôi chúc là hiếm lắm anh em tôi thật là phải gọi là hiếm lắm mới nghe được giọng của tôi đấy. Nghe giọng tôi trong quân sự nghe nó khác không? Đấy, ông nghe có khác không? Bình thường là ở nhỉ? Như nhau thôi, nhưng mà ở nhà thì nó sẽ bớt ồn hơn. Không, đầu tiên là thế. Thứ hai là tôi mang tai nghe chuyên để nghe nhạc, tức là tôi thì ở nhà có hai cái tai nghe, một tai nghe chuyên để bình luận, một tai nghe chuyên để sử dụng để nghe nhạc và chơi game. Đấy thì tôi đang cầm cái tai nghe để nghe nhạc để mà mang đi. Bởi thứ nhất là tôi nếu có cầm một cái tai nghe chơi game kia, thứ nhất là vướng cái mic, vướng rất nhiều ở cái mic, nên là tôi sử dụng cái tai nghe này thì ít nhất là cái âm lượng nó sẽ không được ổn lắm. Và thứ hai là tôi thì kiểu tôi mà gào lên là cả phòng cũng kiểu cái thằng này là cái đéo gì nhỉ. Thế là hơi mình hô mình bình tĩnh một tí. Đấy. Chứ ở chỗ sân Tây này thì được cái là hai hôm gió giật cực mạnh thật. Xong rồi chạy khi nhau chạy và rút quần áo vào, ê anh em ơi cứu, rút quần áo xong kiểu chúng em ở đây có sale quần áo quân đội các thứ. Thế đều có nhiều cái để khá là vui ở quân đội. Nhưng mà 2 ngày nữa là tôi về rồi. Về anh Trường có lẽ anh Trường sẽ không phải ngồi ở đây về mà đẩy luồng lên xong rồi thì lại phải dùng điện thoại cát để mà cát nữa, và sẽ là anh Trường cát trực tiếp luôn. Đấy. Anh Trường có lẽ chắc muốn cát trực tiếp lắm luôn. Ủa, cát qua điện thoại nghe nó kiểu gì đúng không? Anh Trường không biết Xuất Trường có nghe thấy không nhỉ? Xuất Trường mà Chắc là có nhưng mà không biết anh đi đâu nữa. Nếu mà ở nhà thì chắc là anh vẫn nghe thấy. Chắc là playoff thì tôi sẽ off đến lúc đến trận chung kết thì mới quay trở lại cát. Ôi anh ơi, anh làm thế thì nó lại là không ổn rồi. Vì tuần sau là tôi cũng phải chuẩn bị đi mà. Đúng rồi, tuần sau là không, đến 1/8, 3/8 mới đi mà. Tôi cần nhiều việc cá nhân nữa ông ơi. Bởi vì là về nhà tôi sẽ về nếu như Onyx mà vào playoff tôi sẽ làm ngay một cái clip. Nó sẽ làm ngay một cái clip nha, một cái clip nó sẽ hơi đặc biệt một chút. Anh em nói chung là ở tầm này mà spoil được thì spoil luôn. Đấy, tầm này spoil luôn là nếu như mà Onyx vào thì tôi sẽ mở watch party trong Discord của Onyx Việt Nam. Đấy, anh em và tôi sẽ làm một cái clip, ít nhất là công ty trách nhiệm hữu hạn của mình tao. Anh em chả phải làm gì cả, tôi làm hết. Đấy. Để một cái đoạn cuối kiểu giống như là thông tin ý, ví dụ như là diễn viên là tôi, hay đạo diễn là tôi, diễn viên là tôi, kịch bản là tôi, edit là tôi, tất cả mọi thứ đều là tôi hết. Anh em chả phải làm gì cái gì cả. Trừ mỗi cái ảnh thì do tôi, mỗi cái ảnh thì nhờ từ mỗi cái ảnh thì Kyrie Việt Nam Apet làm thôi. Vâng, và chúng ta chắc là sẽ phải đợi trong một vài phút nữa khi đến với trận đấu thứ hai, chứ mà mấy chị vẫn đang phỏng vấn một thành viên bên phía Vòng Gaming thôi. Có lẽ là tôi nên tạm thời chờ một tí, bởi vì là căn bản là có vẻ là các anh chị có vẻ trận đấu kết thúc hơi nhanh nên là quyết định là gọi là ấy ngồi phỏng vấn lâu tí. Vâng, nói chung là hôm qua cũng khá nhiều bất ngờ, tôi nói thật luôn, bởi vì là tôi bị mất máy từ khoảng từ 7:30 đến bây giờ tôi mới được cầm máy, và sau khi tôi xem xong what the fuck, sao nhiều thế trời ơi. Manchester thì vốn đấy, bây giờ tôi xem bên Logic làm thực sự rất là hay luôn, rất hay. Còn nói chung là thực sự là anh Sư Bình, anh đi xa lắm rồi, anh xa ở tận nơi nào ấy không biết, nhưng mà lời nói của anh vẫn vang vọng đến tận bây giờ. Easy saver. Đấy, câu Trung Quốc. Tôi nghĩ rằng là chắc là trận này sẽ là 2-0 thôi. Và đây rồi,
các thầy thủ chúng ta cũng đã sẵn sàng để có thể tiếp đến thi đấu tiếp ở trận đấu thứ hai này. Để xem bên phía True Ripper họ có sức phản kháng không, hay là sẽ phải ngửa ra cho bên phía của team con dâu kênh Minh dập kỳ đây. Bây giờ thì sẽ là chờ đợi cho bên phía của nhà đài, bên phía của bên nhà đài họ cho một cái, họ cấp luôn tôi, họ sẽ chiếu trận đấu này. Vì tôi thì cũng nói chung là yeah, sắp tới thì chị nói chung là xa vầy thì tôi nghĩ là sẽ cần phải có một đoạn replay thế thôi, chứ phải xa vầy thì tôi nghĩ là cần phải replay, chứ không thể nào mà không có replay được. Đấy, không có replay thì tôi nghĩ là nó không xứng đáng là một cái gì đó cả. Có đây là Magacha map chúng ta, map cỏ đây anh ơi. Ôi map đá rồi, map đá ai về nước rồi. Map đá thì ai sẽ về nước trước đây, hay là vị trí của bên hay chúng ta sẽ có game 3, hay là đá ai về nước. Vâng, và có thể nói là ở game đấu đầu tiên thì bên phía của con dâu gaming họ đánh tốt thật, nhưng mà chắc chắn rồi cần phải đợi xem bên phía của team True Ripper họ còn bài đánh nào khác không. Cái bài đánh đầu tiên của họ đã phá sản mất rồi. Bên phía của con dâu gaming họ ban đi Essential của nó mới là Linh. Bên phía của True Ripper thì họ chủ động ban đi đó là con bài Hirara, cùng với nó con bài Freya. Đó là thêm có vị trí của Marcel nữa, từ vị trí của con dâu gaming. Còn bên phía của True Ripper sẽ cấm con bài gì đây? Liệu cấm con cuối cùng không? Con cuối cùng trận trước là cấm con gì nhỉ? Tôi cũng không nhớ lắm. Con cuối cùng ở game đấu trước là cấm con gì nhỉ? Bởi vì con dâu gaming đang cấm y hệt những gì họ cấm ở ván đầu tiên. True Ripper hiện tại không cấm y hệt những gì họ cấm ở ván đầu tiên luôn. Không, con dâu gaming chỉ khác ở con Linh thôi, nhưng mà Linh được ban luôn. Trước đó hình như là con tôi không nhớ lắm, nhưng mà nói chung là sẽ khác một chút. Bên phía True Ripper sẽ ban đi Eudora, ban đi hai con tướng mà cả hai bên đã từng sử dụng ở trận đấu tiên rồi. Vẫn còn lát từ vị trí của bên phía con dâu gaming. Và liệu ăn luôn, không ngại ngần gì cả. Chắc chắn phải thôi. Đúng rồi, mình đang chết kèo, mình đang protein thì mình xích luôn chứ gì nữa. Và bên phía của True Ripper liệu có pick con bài Valentina không? Chắc chắn vẫn phải pick rồi. Không pick thì nó cũng hơi oằn tí, và hoàn toàn có thể bị cấm trong phase 2. Còn vị trí của Rehan Sia thì quyết định là pick con Mokot, một chất tướng xạ thủ coi như cấp tướng của CY luôn. Còn bên phía của Hoàng Dâu sẽ pick con bài gì đây? Anh Recon thì có lẽ là nên hold lại để có thể phase 2 pick, bởi vì Linh mất rồi, Viara mất rồi, Yasin mất rồi. Từ từ bình tĩnh là chìa khóa để giành chiến thắng. Còn khá nhiều những vị tướng có thể đi rừng được, có thể sử dụng Kunivir này. Anh chàng Rico đánh Kunivir cũng khá là ổn. Vị trí của anh chàng CY, cụ thể hơn là anh chàng Izzy đã lấy trong người đồng đội của mình nó con bạch Clown. Một chiếc tướng xạ thủ thì nó cũng rất là quen mặt với chúng ta thôi. Còn vị trí của anh chàng Rico thôi sẽ lấy con bài Jushin cho vị trí của Ixin. Jushin thì có Seeing thì sẽ có một chất tướng kiểm soát khá tốt, đặc biệt là vẫn có khống chế, vẫn có sát thương về sau. Còn đây là Best Younger Nico thì tôi không biết là đọc nên đọc thế nào, bởi vì có lẽ là họ cổ vũ cho ít ra thì True Ripper cũng nên được cổ vũ, bởi họ cũng lần đầu trở lại mà. Thì ít ra thì những người Ấn Độ họ cũng đã cố gắng lắm rồi. Nhưng trước những đội đại diện rất mạnh, đặc biệt là Trung Quốc, họ đã liên tục góp mặt ở những giải đấu quốc tế lớn, thì việc mà họ gọi là họ lép vế cho đại diện Trung Quốc tôi nghĩ là cũng dễ hiểu mà thôi. Còn đây là vị trí của Harley được sử dụng, Harley được lựa chọn từ vị trí của True Ripper rồi, cấm đi cho mình Beric và Saber. Thế từ cả Quang Dâu bên mình và True Ripper. Beric có lẽ là họ sợ cái khả năng châu phích và khả năng phá thương của con tướng này khi mà Clock bắn vào. Còn Saber tôi nghĩ là dễ hiểu, và Kito cũng đã bị cấm đi. Cấm rất nhanh đến bên phía True Ripper. Bên phía của team con dâu gaming họ lại một lần nữa họ ban một con Alit. Tôi nghĩ rằng là ban vào Alit nó sẽ là hợp lý. Nếu mà bên phía của team con dâu gaming họ là người pick đầu tiên ở phase 2 thì chắc chắn rồi họ sẽ đẩy nhả ra con Alit mà thôi, để cho anh chàng mua đi được chơi. Nhưng mà tuy nhiên thì bên phía của con dâu gaming họ lại là người pick sau ở được pick thứ hai. Bên phía của team True Ripper thì họ chọn cho mình nó bài Uranus.
Vậy là nhưng mà cái đội hình của True Ripper là hơi bị thiếu khống chế nha, rất thiếu khống chế và chỉ còn một chất tướng đảo đường có khả năng gây khống chế mạnh. Về phía Gonzo Gaming thì sao? Họ sẽ hoàn thành lap của mình trước. Họ thiếu một chất tướng đi rừng, cùng với đó một chất tướng thì đi đường kinh nghiệm. Tức là Nolan dành cho Rico. Con Nolan này đã pick lần này là lần thứ 2. Để xem con Nolan này anh chàng Rico có thể chơi được không. Thì, tôi thấy rằng là nếu mà Rico có thể đánh được thì đánh Guinevere nó sẽ là hợp lý hơn và Du Dòng được repick lại. Cơ bản thôi, còn đây là Guinevere được lựa chọn. Sẽ là Guinevere đi đảo đường à? Meta có lẽ là hơi lâu rồi thì phải, nhưng mà tôi nghĩ là việc trận đấu này thì tôi đang nghĩ là tôi vẫn có một con tanh khác, tức là một con thuần tanh khác, ví dụ có thể là Hylos hoặc là Gato Kaka. Hai cái tướng này hoàn toàn vẫn có thể pick được thôi. Vấn đề là tôi nghĩ là tùy vào bài bánh của họ, Guinevere sẽ được lựa chọn tới vị trí của Kimmy. Anh chàng này có lẽ là có tay mấy con đấu sĩ đảo đường hơn là những chất tướng kiểu như là một con tanh thuần. Theo tôi đoán là như vậy, khi mà hai trận vừa rồi là anh chàng cầm những con bài nhà Ba Rang hay là như trận này là Guinevere. Nếu như mà họ cầm con khác, ví dụ như con Khalid thì sao nhỉ? Trận này Khalid cảm giác tôi không biết là nó như nào nhỉ? Khalid liệu có thể là Khalid, có thể là trong. Nhưng mà Châu thì lại thiếu thanh quá, Châu thì lại thiếu thanh quá. Có đứa về đoạn sau nếu như mà Uranus bị shut down nha thì chắc chắn Uranus thành cái bao cát đấy, nên là Châu thì lại không ổn ở cái mặt ở khoản chống chịu, nó chỉ có mạnh ở khoản khống chế thôi. Còn thứ tôi cần là một con vừa có khả năng khống chế vừa có khả năng chống chịu, thì những con như là Gato Kaka hay là Chí nhất thì phải là Khalid sẽ có ở mức ổn hơn. Còn đây một tình huống mà hỏi thăm sức khỏe trên vị trí của Modi rồi. Ở đây trận này Modi sẽ hơi khổ tình huống lần này đây, phải bấm cho bình ngoài phục lên thêm một nhịp xoáy nữa tới vị trí của Modi nhưng không làm dùng gì cả. Ở đường giữa này Sinh đã ép lực lính thành công. Kimi ở đây, Kimi bị dính với chiếc bất tung khi mà không thể sử dụng với mình cái tung cả. Bây giờ vị trí Arsenal lên cấu rỉa với chiếc của Sinh, mày sử dụng với mình đó là chiêu ai phân tích bản thể để có thể cấu rỉa. Recon đã ăn rất nhanh cho mình khu tím này rồi. Vâng, rất nhanh chỉ của Recon này bắt đầu là đã ăn xong cho mình đó là con cỏ tung tăng. Còn vị trí của Iran thì có lẽ là trận này cũng như trận trước thôi, hơi khó để chơi. Ở giai đoạn đầu game thì vẫn là sẽ trước con rùa thần này thì cả hai bên cũng sẽ chủ động đánh chậm hơn mà thôi. Và bên phía của anh chàng Rico thì đã có rất nhanh cho mình là cái level 4 rồi. Vị trí của anh chàng Riasian thì sẽ gặp nguy hiểm nha. Vâng, và có tình huống rồi sát thương đến vị trí của Modi rồi. Riasian thì anh ta cố gắng né ở cái bụi ở trên kia nơi mà có sự xuất hiện của anh chàng Rico, và Rico lộ ra mất rồi. Chú Kimi đã xuống để có thể hỗ trợ cho Riasian có thể được pha với XG bị mất vào. XG vẫn có cho mình có là thanh tẩy và lượng sát thương là đủ bên phía của anh chàng Izan vẫn có thể lùi về được thành công. Lượng sát thương của con vệ Atlas nó là không có, và Izan thì bắt được thành công chú XG. Vậy là lợi thế đầu game đã có cho bên phía của Ripper. Một tình huống mà muốn đánh vào đến từ anh chàng CY, nhưng mà tuy nhiên thì cả hai con tướng thì đều có khả năng lùi về. Vậy nên là bên phía của hai bên chủ động đánh lùi và Izan đến. Bên phía của anh chàng CY không hề biết vị trí của anh chàng Izan, và Izan có thể sẽ bắt được thành công vị trí của YB, không có cách nào khác cả. Vừa mới nói anh chàng Izan này sẽ giống như trận trước, nhưng mà không, anh chàng đã lên tiếng với hai bạn hào gục của mình và lôi được vị trí của anh chàng Kimi về. Kimi vẫn có thể lùi về được, không được tấn công. Kimi bị dính hoa đá, Kimi vẫn có khả năng chống chịu, có thể lùi về được. Rico tắt màu, Rico bị bắt vào đến từ vị trí của anh chàng Asuna, và Asuna bắt được muốn lôi cả vị trí của Xin thêm nữa về Izan lấy được con rùa thần đầu tiên của trận đấu này. Một pha đánh rất mạnh, rất nhanh từ vị trí của True Ripper. Họ đánh ở trên cả hai mặt trận, ở khu vực đường trên và cũng ở khu vực hàng rùa họ đã có thành công, và hai bên đều có tin vui báo về khi mà CY phải nằm xuống. Trong khi đó đằng kia thì đã có rùa trên vị trí của đó là Ivan. Bây giờ thì lợi thế đang được triển khai ở vị trí của True Ripper, họ đang ép rất nhiều thứ. Modi ở vị trí của Asuna chưa còn lên các tử bệnh ở vị trí của Mây. Trong đó Kimi đã có cái lên vào lên rất ổn vị trí của Mây khi mà anh ta đã chết. Thì anh ta mặc dù không phải nằm xuống mặt nào nhưng hơi khó để chơi. Còn đây vị trí Modi đang bị tổn thương, Modi đang chống chịu. Có chiêu cuối được bật lên từ vị trí của Rasia đang có chống chịu khá nhiều. Không hồi phục được.
Nhìn cái cách nhấp nhả của anh chàng Riasian đánh khác hẳn với cái đấu đầu tiên khi mà anh chàng này phải cầm cho mình một bài Beric. Tại sao không cầm Uranus sớm hơn nhỉ? Và bây giờ thôi, vị trí Riasian gặp nguy hiểm, ASEAN bị lôi về, ASEAN bị dùng rất nhiều sát thương. Kimi đến hỗ trợ cho Rico và không, chính xác hơn là hỗ trợ cho anh chàng Riasian. Và bây giờ lôi lại vị trí Rico lần thứ hai, nhưng mà anh chàng Riasian vẫn có thể lùi về được. Khả năng hồi phục con mẹ Uranus ở thời điểm hiện tại nó quá mạnh đi. Anh ơi, mình cần phải nói đến trường hợp đó là đầu tiên game đầu tiên bị ban, game đầu tiên bị ban có người đớp anh ạ. Đúng chính xác. Ấy, game đầu tiên bị ban có người đớp, thành ra không được chơi game nên là hơi khó, cho nên là game 2 thả thì tôi thấy là đó lý do tại sao mà Costream MEN phải cấm ở trận đấu đầu tiên. Trận này họ đã thả một con, liệu có phải là một con quái vật hay không đây? Bây giờ Rico đang phải farm, anh ta đã mất một mạng trong khi nó bên kia Ivan đang 4-0, cực kỳ xanh và cực kỳ gọi là năng nổ. Đằng này thì CY khi mà bị mất một mạng sau vị trí của Asia, mặc dù lượng tiền rồi ghi là cân đấy nhưng không ổn, nhưng liệu có ổn hay không đây? Bắt đầu tụ vào nhau để có lẽ sẽ sử dụng cái đôi giày ẩn thân từ vị trí của May để có thể tàng hình một phát, anh em di chuyển ra để có thể bắt nảy một ai đấy. Nhưng mà không có ai cả. May ở đây đã bị Kimi nhìn thấy Rico vẫn đang phải cố gắng núp bụi, vẫn phải cố gắng farm, đã có cho mình liên kết từ bảy cái vị trí của Asuna rồi. Vậy thì hàng rùa này sẽ là nơi khá căng đây. Một tình huống nhảy chưa tới vị trí của Kimi rồi, mới chỉ có 2 số, đã có số thứ bạn, có đủ 3 số chưa? Tôi đang cảm thấy là chưa có đấy, hắc không thể được bật lên rồi, bắt đầu tràn vào. Reacian đang có trong chịu, Rico có con rùa, những cái từ bảy được sử dụng quá đẹp như là đang phải dám nào. Asuna cũng phải nằm xuống vị trí Kimi thì sao? Kimi có phải xuống có thể là không? Vị trí của Reacian sẽ thảo, Reacian vẫn không chịu được. Một tình huống liên kết tử bệnh phải gọi là combo liên kết tử bệnh. Đây có cái lục công phá của bên phía của Costream MEN và họ lấy được rất nhiều thứ. Đó là cả con rùa, đó là cai mạng, đặc biệt là một bạn sắc đao vị trí của Ivan, một bạn rất quý giá, thậm chí là vị trí của Rico cũng có mạng cho xem lại. Và này kể cả thêm cả cái hắc long thân thể nữa nha. Ui, kiểu gắt được 3 người cơ. Thì sao là gắt được 3 người? Vâng, combo luôn. Một combo ui kìa. Let's go guys. Con mẹ thôi. Vô đây cơ. Rồi, vô địch rồi, cái này lên đài vào lên được vật lên từ vị trí Kimi cố chạy một số tức vị trí của Modi, vì Kimi bị hất tương về, xin anh vị trí của May khá yếu, May đã phải làm số, mũi dạo ghi được chúng nhưng có lẽ sẽ không lao lên đâu. Vị trí của Asean bị lôi về, nhưng xin còn tất máu, ép trụ rồi, có liệu có thủ đây không đây khi mà liên tục đánh trụ vì con dọn lính là khá nhanh, anh ta vẫn bảo toàn là cái trụ của mình. Vị trí của Ivan lui về được nhưng đường dưới thì không thể lui được khi không quay thủ trụ cả, và Garcia sẽ có cái trụ của đường dưới này. Trận 1 cả 3D thì con rồi, sao lại không có Pakito hả anh ơi? Chúng ta xem lợi tiền chênh lệch, mặc dù bây giờ con dâu Costream MEN thì họ đã thành công lấy lại trận thế ở cái con rùa thứ hai, nhưng mà tuy nhiên là lợi tiền thì vẫn nghiêng về bên phía của Two Ripper mà thôi. Bên phía con dâu Costream MEN tôi nghĩ rằng họ nên phải chủ động đánh những tình huống như thế thêm một lần nữa, khi mà nếu vị trí của anh chàng Garcia thì vẫn đang đi pha. Kimi đứng khá cao, Kimi vẫn có thể lùi về được. Kimi sử dụng cho mình cái tế đà về lên có thể lùi về, lùi lại là một nhịp, nhưng mà lượng sát thương của anh chàng Exin nó là chưa đủ. Vâng, lượng của Kimi là nó và chỉ có thể là đổi mạng mà thôi. Đấy là mạng của Exin, nhưng mà tuy nhiên thì vị trí của anh chàng Kimi cũng đã phải nằm lại rồi. Đổi trụ rồi, có lẽ họ có trụ là đã lời rồi, có thêm cho mình ươm thì cái gợi ý tới vị trí của CY nữa. Đường này thì sao, đã có cho mình đo được phải sao tới vị trí của CY, nhưng bây giờ thì sao? Bây giờ thì sẽ hơi khó khi mà con Runus vẫn đang khá khỏe trong thời điểm hiện tại, đặc biệt là Garcia vẫn đang có độ, vẫn đang có các bắn để chơi. Một tình huống mà gọi là rất hay, tôi tự xử lý khá hay với chúng Kimi, anh ta câu kéo quá nhiều thời gian thì cho CY phải bỏ lại mạng. Họ đang có muốn ép trụ vào đường giữa nhưng hơi khó rồi, khi mà lính đang được dọn tầm xa là khá tốt từ vị trí của CY, vị trí của CY thì là họ vẫn có thể lùi về được. Còn đây vị trí của Garcia vẫn đang đánh rất mạnh. Giờ thì mọi thứ đang khó dần đều ở vị trí của Costream MEN khi họ đang không có thể dồn được tiền cho vị trí của CY, mặc dù bên phía của CY đã có cho mình đó là 3 điểm hỗ trợ, ít nhất là nhiều hơn vị trí của Garcia, nhưng Garcia vẫn đang có thế bắn. Trong khi đó thì bên kia là không, bên kia thì Klopp chưa có một cốc nào cả, chưa và gọi là liên kết tử mệnh. Bây giờ thì quan trọng là sẽ là một liên kết tử mệnh đẹp. Còn đây vị trí của May một phát vị trí của Asuna nhưng không được rồi. Ivan thì vẫn chưa bị tìm thấy, anh ta có lẽ sẽ sử dụng nó là vòng ma thuật để có thể ghi vào những chất tướng chủ lực, hay là ghi vào vị trí của May, những chất tướng tanker.
bởi vì chưa chắc có thể đội được mạng để có thể khiến cho vị trí của Mây phải nằm xuống, nên là có lẽ sẽ từ từ mà thôi. Kimi đang bị tìm thấy có tăng hình được sử dụng lên rồi, bước thể sẽ không từ từ sử dụng lên trên Queen. Kimi vẫn không choáng được và đã sử dụng thêm mình hai nữa, vẫn đang là ổn rồi. Có lẽ là Suna Kimi bị rồi tức khá đau với chiếc Recon nha. Rồi bây giờ thì Vâng, sao và đây? bây giờ bên phía của con dâu Kim Minh họ đang là người bất lợi thế hơn. Như ta thấy ở tình huống vừa rồi thì bên phía của True Ripper họ không những họ có thể đổi mạng ở khu vực bên dưới kia mà họ có cả một con dấu thần nữa. Và để xem bên phía con dâu Gaming họ sẽ làm gì ở những cái giây phút tiếp theo đây, khi mà con lord này nó cũng sắp xuất hiện ở khu vực phía đường dưới rồi. Và cái thế đánh ở thời điểm hiện tại con dâu Gaming họ vẫn có thể tham gia giao tranh được. Họ vẫn có đủ lượng sát thương để có thể sốc chết được vào những vị trí như kiểu Kimi. Nhưng mà tuy nhiên thì phải nhờ đến sự xuất sắc của Mây cơ. Mây phải kéo đẹp thì mới có thể mới có thể mở giao tranh được cho bên phía của con dâu Gaming và tạo lợi thế để cho những thành viên bên phía của con dâu Gaming có thể dứt điểm được đối phương. Đang là đẩy lẻ tới vị trí của Garcia, anh ta đang là người cử đi. Garcia nó có vẻ hơi láo thôi anh ơi, từ từ nào bình tĩnh. Garcia ở đây bị kéo về tới vị trí Kimi tốc biến để chạy đi. Garcia thì chạy ra một góc khác để có thể câu kéo, bắt đầu là đánh các tường. Vị trí của đó là Modi bị cấu sát thương nói nhiều. Garcia đang chống chịu toàn bộ sát thương của bên phía con dâu bên mình. Vui sao nhìn tới Modi đã phải làm xuống đạp vào vị trí của Asuna Askaskia. Garcia tới ném được vào. Bây giờ thì sao lấy được bài của Thiên rồi, con lóc từ vị trí của con dâu bên mình, nhưng hai thành viên còn lại của con dâu phải bỏ chạy mà thôi. Một con lót đổi lại quá nhiều thứ đi. Rico đứng láo nhưng mà thôi, Rico vẫn có khả năng cơ động, vẫn có thể lùi về được. Nhưng mà tuy nhiên sẽ mất đi cho mình đó là cái trụ khu vực phía đường giữa kia, một cái trụ cũng khá là quan trọng. Và con lót sẽ xuất hiện ở khu vực phía đường dưới kia và con lót này cũng sẽ là một con lót nó không có sự ảnh hưởng nào cho bên phía của Rico. Lượng sát thương là nhiều đấy, nhưng mà bị chàng Garcia kim vào tường một suýt nữa đã phải nằm xuống. CY lao lên, CY không bắt được ai cả. CY sẽ phải lùi về để pha cùng với những người đồng đội của mình mà thôi. Pha đó mà sốc sát tường, pha đó Garcia mà nằm xuống thì đó sẽ là phản giao tranh nhưng không được mà. Garcia xử lý vẫn là quá hay. Mày đã bị thì tới vị trí Kimi rồi, có đây vị trí Garcia đang cố chống chịu. Ui, đứng yên trong vị trí CI bắn. Bây giờ thì sao? Bắn là hơi nhiều nha. Mày đã phải nằm xuống. Ở đây vị trí Garcia có thành thể rồi, đừng có pha được xuống lên tới vị trí của đó là CI nhật qua nhưng mất qua nhưng sát thương. Vị trí Ivan vị trí đấy, Ivan đã phải nằm lại. CI cũng làm xuống. Vị trí Rico cũng phải nằm lại. Garcia bắn lên. Sinh vẫn lui về được với tốc biến với cái chiêu cuối của mình. Modi thì sao? Không có gì để chạy cả, vẫn đang cố gắng. Kimi nhảy tới hất tung được một nhịp nữa. Có người sát thương vẫn đang có ngồi máu. Vị trí của Modi vẫn cân 2 được nhưng cân được tới vị trí của đó là Reatia không, khi bánh ta vẫn đang có lợi sát thương là khá nhiều. Asuna tới đây rồi, có khắc tung một vị trí của Asuna không, có thể là không. Ui Modi kìa, nào vẫn có chứ. Bây giờ thì mới đánh không. Ít nhất là Modi đã câu cho những thành viên bên phía của con dâu Kim Linh có thể hồi sinh ra. Đó cũng là một thành công rồi. Một cái tình huống cực kỳ nỗ lực đến từ Modi khi anh ta biết rằng không thể nào có thể đào thoát được về nữa và quyết định chơi song phẳng với team True Ripper luôn. Lượng sát thương ở thời điểm hiện tại của bên phía True Ripper của con dâu Gaming ở thời điểm hiện tại thì có thể nói là rất là thiếu rồi. Nhìn kiểu cái mũi dao phải diệt. Bây giờ phải diệt chúng CY và sau đó Rico bị lộ luôn. Đáng lý ra nếu mà chúng chỉ cao hơn là chúng vị trí của người trước đó và nó vô tình kéo khoảng cách của nó vô tình giúp cho vị trí của Garcia có thể tới tiếp cận ở vị trí của CY đang cắt máu và lúc đó chỉ cần ném thôi. Sau đó thì Sinh thì cố gắng nhưng mà không được. Và này thì gọi là cũng là hơi đen cho vị trí của CY và đồng đội làm hơi thiếu. Còn đây vị trí của Garcia, cẩn thận anh ơi, anh cẩn thận. Bây giờ thì vị trí của CY bắn một phát rồi, có thể không? Có thể là có, anh ta vẫn sử dụng đánh tẩy để có thể thoát đi trong đó đứng trên này sao liên sử dụng cho ai phát tẩy bản thể để sử dụng từ vị trí của Mây nhưng không làm được. Bây giờ thì Garcia cũng chỉ cần đơn giản là đánh sát thương xong rồi nó tách đẩy xong, có tách đẩy thì mình đi nào, không có tách đẩy thì mình từ từ đấy thế thôi, rất đơn giản cho bên phía của team. Cái vị trí của Garcia bây giờ thì con lót đã xuất hiện, con lót phút thứ 12 ở trận đấu lần này. Bây giờ thì mọi thứ đang nằm gọi là nằm trên thế khó. Mây phải di chuyển ra một cột có mũi giáo hủy diệt để có thể tới với giao tranh nên là sẽ rất nhanh mà thôi. Bây giờ thì bắt đầu tình huống mà giữ máu lót trên vị trí của Garcia nhưng bên phía của CY bây giờ ui bắn lót lâu nhở. Ôi cẩn thận nhá.
cần phải cẩn thận nhá. CY đang bắn lót CY chim mồi. Vâng, bởi vì phía của con dâu gaming họ thử trước họ đánh và con lót thuộc về phía của con dâu gaming và True Ripper họ đang ngã xuống. Kimi là người đầu tiên phải lên bảng điểm số. Về phía True Ripper họ đang muốn bỏ chạy, họ đang muốn lùi về để có thể đép được con lót này. Về phía của con dâu gaming với tình huống macro phải nói là cực kỳ hay khi mà cử vị trí của CY vừa là con troll thịt, vừa là vị trí có thể bắn lót được. Và sau đó thì bên phía của True Ripper họ bị vội một scope bị ném mũi giáo hủy diệt không chính xác. Bên phía của anh của anh chàng Iza thì không ra bởi nghĩ rằng đó chỉ là một tình huống fake unlock mà thôi. Nhưng mà tuy nhiên thì pro never fake và bên phía con dâu gaming họ lấy được con lót rất là dễ dàng. Bây giờ thì có lẽ là bên phía của True Ripper nên cẩn thận trong cuộc lần này của Ivan đang liên tục đánh rất lao. Bây giờ Gracia được nhìn thấy rồi, Gracia có tách tẩy không? Có thời là anh ta vẫn có thể tách tẩy được, nhưng mà tách tẩy thì hơi khó để có thể sử dụng Ivan ở đây các bạn. Ui đi kia CY có mà của Gracia của Asuna. Tôi có rồi, bây giờ thì vị trí của CY đủ sức bắn rồi, CY đủ sức bắn rồi. Bây giờ thì thế có lại thuộc về True Ripper bắt đầu lao vào vị trí của mày, muốn tìm vào vị trí của đó là Ivan nhưng Ivan chạy được rồi, một tình huống lao vào Kimi mất rồi, Kimi mất ra mối sinh trong đó Garcia mất cùng vị trí của Sin chắc chắn sẽ phải làm số tình huống này khi mà vòng lượt đỗ xe rất đau. Sin đã phải nằm lại rồi, còn Lock mất công vào Modi ở đây. Garcia đang cố gắng sống chịu, Garcia đang cố gắng muốn dắt lính này, một tiếng làm choáng mây đang khá yếu, vẫn đang cố gắng ném, vẫn đang cố gắng thủ được rồi. Đấy một tiếng vị trí của đó là ai đang nhớ máu đây, đó là vị trí của Modi và tiếp tục bắn đến vị trí của đó là Ivan có double kill phản giao thành công. Rico bắt vị trí của nó làm vị trí của Ivan và vị trí của Garcia cũng phải đi theo mega kill từ chỗ CY. Tiếp tục vẫn còn CY vẫn đang cuồng bắn, vẫn đang cuồng chống từ vị trí của nó lại Garcia, nhưng bây giờ thì Rico đã tới đây rồi, vẫn đang cuồng sống chịu. Bây giờ thì sao đây? Garcia vẫn đang sống chịu là rất điên, đã có chiều cuối với vị trí của Asuna. Về thôi. Vâng, và con xạ thủ mở ra tranh CY. Vâng, ôi tình huống tôi phan này được hay nha, phan này tốt rồi luôn vị trí Ivan và sau đó thì CY bắn láo luôn. Con này gọi là bắn lao luôn. Đây người luyện kia kiểu sao chúng mày không về đi. Hay Rico ơi. Ai nhở anh bảo này chứ đâu anh biết gu cho mày. Anh biết gu anh chửi gu chúng mày, xin lỗi chúng mày làm tốt lắm anh kiểu thế. Nhưng mà cái tình huống đáng nói là cái tình huống mà đầu tiên là CY mở giao tranh với cái động lực công phán của mình. Vâng, một tình huống gọi là đầy chất thép tí từ bên phía của người chơi xạ thủ bên phía con dâu gaming. Sau đó mặc dù là vị trí của đúng chính xác, và sau đó mặc dù là vị trí Modi của màu đó là mây nằm xuống, nhưng mà tuy nhiên thì Rico của đó là CY đã sửa sai cho những người đồng đội của mình. Và hãy nhìn có Cloud kìa, bắn thì cực kỳ lực so với vị trí của anh chàng Moscow, vì Moscow thậm chí không được chơi cơ. Tầm này Garcia không được bắn rồi. Tầm này là tháo giày từ vị trí của CY rồi, có tách tẩy trên người anh tự tin anh ném hết, còn bên phía của Garcia thì chỉ có cái tóc miếng thôi. Trận này có tách tẩy lẽ ra là ngon rồi, bây giờ thì bắt đầu bắn lock một cách rất thoải mái với vị trí của CY nha. Bây giờ sao thì một nhắm tung từ vị trí của Garcia rồi. Ôi Isan đứng đi. Ôi Kimi ở đây hất tung được vị trí của nó là Garcia, nhưng mà vẫn tung vị trí của CY, nhưng Kimi ở đây, Kimi bị tổn CY đang yếu, CY cố gắng tổn CY đang phải nằm xuống, không chỉ con nữa thôi, chấm mất ra một sinh rồi, còn va đổ ra Garcia đang phải nằm xuống rồi, vì Garcia không thể trong hay luôn, đang phải nằm xuống. Bắt đó là quét sạch dành cho Hoàng Dâu Gaming. Anh tôi với trọng đại diện của khu vực MCT ấy, True Ripper xác nhận MSC EWC lần này. Một tình huống mà rất tốn quá nhiều tài nguyên để có thể bắt vào CY, nhưng mà CY với cái tay cây gọi là siêu to khổng lồ của mình đổi đồ được thành công. Cả thanh tẩy có cả khiên tất tử có thể nằm trên người đổi đồ và rất nhanh. Còn bên phía của team con dâu cái mình, họ giành chiến thắng với tỷ số cực kỳ áp đảo là 2-0 và họ sẽ đi tiếp ở cái nhánh 1 đều. Vâng, họ vẫn sẽ đi tiếp ở nhánh tour này, và nói chung thì True Ripper tôi nghĩ là họ đã làm rất tốt rồi, nhưng có lẽ là họ đã mắc một vài sai số, đặc biệt là sai số quả và để cho CY free lock, gọi là một tình huống mà con dâu cái mình free lock trong tình huống vừa rồi. Có lẽ là từ sai đó thì bên phía của con dâu cái mình họ đã giành lại được lợi thế, và đặc biệt là Clock được pha từ đầu đến cuối, không ai động vào vị trí của Clock cả. Các bạn có thể nhìn thấy lượng tiền, mặc dù Clock bị thua nhá, nhưng lượng tiền của Clock là thậm chí out đến giai đoạn cuối, out tận 2k tiền, out tận 2k tiền rồi vị trí của bố cốt, thì các bạn có thể nhìn thấy là Clock đã vị trí của CY pha tiền như thế nào. Những pha giao tranh đầu tiên thì các bạn có thể nhìn thấy đây là pha gọi là cũng là một pha tiền đề đấy, nhưng mà pha đánh cỡ như là pha tiền đề thì pha này lại dồn sát thương rất hay.
Gọi là pha này thì hơi đáng tiếc khi mà vị trí của Garcia ở đây, pha này thì cũng hơi đen cho vị trí của Juniper, họ không ăn được con lock nào cả, thật sự luôn. Nhưng mà pha này thì Kimi bị bốc sốc vào tường khá nhanh, anh ta như đổi kịp setup hồi sinh. Anh thì mặc dù đã phải nằm xuống nhưng mà anh ta đã làm rất nhiều thứ để giúp cho vị trí của bên phía của Quang Dầu mình có một đường siêu cấp. Đây pha này ui, gọi là ảo thuật luôn, gọi là búng tay luôn anh em ạ. Đây pha này, đây là pha cuối, pha này tốn quá nhiều thứ, đây có tất bằng CY thậm chí rất nhanh tay đổi sang cái giáp hồi sinh. Anh ta đổi ra các hồi sinh xong anh ta đứng lại bắn, và sau đó thì tôi nghĩ là không có sau đó nữa cả. Vâng, và sau đó thì chúng ta, và bây giờ nếu bên phỏng vấn của bên phía team Quang Dầu Gaming thì chúng tôi cũng sẽ tạm thời off trong giây lát trước khi chúng ta đến với cái trận đấu thứ hai trong buổi stream ngày hôm nay. Tạm thời chúng tôi sẽ thổi tốt ra. 那么女士们、先生们，欢迎来到看我们采访的我们广州的电竞团队。那今天我们首先采访的呢选手，首先想问你，为什么在这个比赛当中选择的是赛博剑圣这样的一个角色？因为我们觉得剑锋是康腾目前版本的双边体系的，然后为了选这个英雄，我们教练也做了很多准备。Well, I think this is a really strong hero. In fact, our coach have trained us a lot in practicing with this hero. That's very cool. Unheard of. We're hearing new metagame being built as we speak. Speaking of which, you're one of the more experienced players in the Chinese MLBB scene. I want to ask you about how do you feel the region is developing at the moment and your experience in it so far? 是的，非常棒的。那么我们呢，整个的这个一个游戏项目在中国地区也是发展的非常蓬勃的。我们想要看一下您的意见，您觉得这个游戏在中国地区的发展如何呢？其实中国玩 MLBB 的人还是比较少的，但是对于中国电竞，我一直觉得中国电竞会很厉害，所以我们 MLBB 项目的中国选手也在不断变强。Well, at the moment, there are not a lot of people playing MLBB in the Chinese region. However, we think there will be more and more people playing, and that's why we are getting stronger. And all of our players are practicing hard to make us to be a really strong team. All right, thanks to your representation here today. We're seeing more and more of that in the future. Now, let's look at that future. You'll be playing against the loser of Team Spirit and Team Vamos. Who do you think you'll be facing off in the lower bracket? 是的，我们相信也会如此。那我们看一下，在未来的话呢，您将会面对的是 Team Spirit 和 Team Vamos 这两个团队当中的，他们是这个属于失败者。那么你觉得你将会面对的是哪个选手呢？哪个选队？我觉得 Team Spirit 和 Team Vamos 这两支队伍都是很强的，他们一个来自俄罗斯赛区，一个来自马来西亚赛区，都是其中的1、2号种子。然后我觉得我们会对阵到 Vamos 战队。Well, I think they both really strong teams, and one of them is from Russia, and the other is from Malaysia. So I think they really both strong. However, probably I guess we will face Team Vamos. Team Vamos. All right, we'll see how that ends up. That'll be the case. Prediction for later on today. Finally, you got those Chinese fans, those players that are looking up to you right now. Do you have any message to them to support you through your lower bracket run at MSC? 那是的。那么最后一个问题呢，我们可以看到您也是有非常多的粉丝的。对您的粉丝，您有什么想说的吗？他们一路支持您，那么在我们的这个电竞比赛上打比赛，您有什么想告诉粉丝的？其实我很感谢支持每个 MLBB 赛事的粉丝，然后也感谢大家的观看。其次，我特别想针对中国的粉丝说，就是因为中国赛区的成绩一直不太好，但我觉得我们这次可以碾碎对手的钥匙。Well, in fact, I really appreciate all the fans' support all over the world, and I would like to tell our fans that maybe in the past the Chinese region's scores were not that high, but this time we have the confidence we wanted to win. I mean, it's showing very well. One more time, our victors, Guangzhou Gaming and May, thank you for joining us. But it's time for you to do the honors. Our first key crushing here at MSC is going to be in your hands. I'm going to invite the rest of your team to join me in here.
I want us all to go back together. Thank you very much again to our translator, June. Come on over with me, my friends. 谢谢，谢谢。 We're gonna open up our door. It's time for you to do the big piece, my friends. Walk on in and crush the first key of MSC at EWC 2026. Go on in, all of you. 大家进来。 You can choose whoever wants to crush the key 我 together. 们现在呢，可以来看一下我们要做这样的一个仪式啊，您可以选择一起的来做这样的一个奖牌，还是说以某一个人来打印这个奖牌？ CY will be the one to do it here. That is the True Ripper's key as they've been eliminated from MSC. 这是我们 MSC 方面的第一个这样的奖牌。 Pushing deeper, and there's the key, and it snaps in half. Our first key crush at MSC and EWC 2026. We talked about it earlier this morning. Everybody comes in with their own key, their own heart. And at the end of their run, should it end early like here in the group stage, their key, my friends, will look exactly like this. Feast your eyes upon it. Destruction has come, but that's only the beginning here for Guangzhou Gaming. Back to our panel. Yes, it is only the beginning for China here at MSC, and with $65,000 guaranteed at this point, even if they lose against their upcoming matchup, they've got to be happy with what they've done so far. Welcome back to the panel. I'm Rain Day, joined by my boys Naisu and LaFell. Guys, that was a great showing. I think if you're GZG, you had a loss, you come back, you win 2-0. What else can you ask for? Yeah, that was, they had to come back in that game. It's tough to see, man, again, for True Rippers. You know, this has happened a couple times now for them, but I guess you chalk it up as a learning experience. It's the first time on the international stage. We even saw this before, you know, with our new teams coming into internationals, and it seems to be just part of the process, I feel like, you know, and hopefully they come back stronger in the future. Yeah, there's nothing to take. I mean, to me, when I look at a team that comes here, their first time representing India at an international stage, you have to be proud. You know, you're representing so many people, you're representing so much accumulative effort. And to be able to be here, yes, you didn't win, but hopefully you're taking something back that improves the region. And next time, when you show up, you have that to lean on. I mean, here's the thing. I think they can do it because we've seen solid micro coming in from the team. When it comes to the draft, it's pretty solid as well. The only reason why they weren't able to get the win there is just because Guangzhou Gaming saw a hole. They saw the mistake where True Rippers were trying to set up the map for the upcoming Lord. They were taking it slow, but there was no one surveilling the area, and because of that, Guangzhou was able to take the Lord right under their noses and then re-establish the map for themselves. And at that point, True Rippers weren't really sure how to adapt to that. So it really is just becoming a thing where coming to the internationals, quite a lot of culture shock will happen here just because the way people play are very different. Regions clash, but that's the beauty of an MSC. And a moment like this, you get to see the best of the best going toe to toe. GZG, TRX, it was a close game, and True Rippers actually led in terms of kills, Naisu. Yeah, they had a lead for a better part of the early game and into the mid game, but I think that was the pivotal part, the moment in the game where, you know, Lord was started up by Guangzhou Gaming, and I thought with the lead that they had, that True Rippers would be like, hey, okay, we're not just going to give this away. And I think they expected a Lord dance, like we like to call it, but GZG was like, no, we're just going to take this from you. And that was a big swing in favor of what started to turn the tide in that game too. And if I may, this is kind of a Rome diff, but not because of the players, but because of the hero. Because Atlas basically does what Guinevere does, but much better. Part of it is because the cooldown on the spatial migration from the Gwyn starts off at 14 seconds. That's such a long time to wait for a set. That's kind of why we see Gwyn more popular in the jungle or the EXP, just because you get your levels faster, so your cooldowns actually get to a point where it's serviceable. And then we saw once Kimi jumps onto someone, if they have the Purify, it really doesn't matter compared to the Atlas coming in from Guangzhou Gaming. Even if they purify, it really doesn't matter. There's multiple ways for them to go on the fight. So compared to both of them, True Rippers didn't have, I would say, a reliable way to start the fight compared to Guangzhou. I mean, Atlas was picked twice. They let it through twice. And the issue was the Valentina came up as a response to that. But when you look at Valentina responding to Atlas every time, you're also saying that we're not going to take Eudora. Yeah, no Eudora. Part of the play there through the draft, but I think also another part of that play that really worked out well, and we kind of wanted to see this because before that game, I think it was picked up once, was the Nolan. You know, the Nolan, the burst damage
packed into that hero is insane. You already saw it, how well that Recall waited for his moments. I mean, that's the big part of Nolan in general, but also a lot of assassin picks right now. Like, you really have to wait for your moment, and Recall did that for the most part of that towards that mid to late game, where then he was just bursting people down with that Nolan combo we've seen so much of. Well, it's a great showcase from GZG, and today's schedule should continue to give us some great games at MSC. We've got True Rippers going down, our first team to exit this tournament, to Guangzhou Gaming. Like I said, they've upped their prize pool to $65,000 as a result of that, and another 65 on the line for our upper bracket in Group A. Our first match, Team Vamos versus Team Spirit, coming up next. These two teams, juggernauts in their own right, representing EECA and obviously, I believe, Malaysia, and that is a great showcase of two teams who have been playing well, who have nothing really to fear as well, LaFell, because even if they lose, they still have another chance. And here's the thing, I feel like for all of us here, this is the match that's very difficult to call, because Team Spirit, we expected them to be strong, and they are. For Vamos, we weren't expecting this kind of play, and then suddenly they just showed up. So the factor here that's making it difficult for us to call is how strong Vamos really is, because I feel like even going up against Team Falcons Mena, they didn't really show everything just yet. They showed they were strong, but they weren't pushed to their limit. So it really is going to be quite difficult to call between Spirit and Vamos. I like that even it was hard to call when they Milosh was asking, you know, exactly who would you want to face up? Yeah, face up against. It's really difficult to call that, because depending on who wins this, and of course who loses and goes down to the lower bracket, that's a hard game to call, because you also now in this one with Vamos and Team Spirit, you've got two promising young talents, young junglers looking to battle it out. And this is, people have been asking for, you know, obviously the meta has shifted now where assassins seem to be more of the move for a lot of teams. And these two junglers that we're going to see here in the next matchup are some of the best on these assassin type junglers. Yeah, he's talking about Error 404 and Zauer Egoist, not just the young junglers, the third youngest and the youngest here in this tournament at MSC. An exciting matchup underway. And if you think you know who's going to win, make sure to get your pick'ems in. That's right, scan the QR code, take part. You will be a part of this broadcast. See if you can get your vote in right. For those who went 75% Guangzhou Gaming, you're already off to a great start today. So keep it up and make sure to get your pick'ems in. We'll show them once we get closer to the start of the match. We'll be right back in just a moment, but we want to remind you that Acecraft is a game, if you haven't played, there is a new way to play in We Fly Together. Some new co-op for those who want to get involved. Check it out. A lot of people are haunted by their past. I'm inspired by it. They're not just playing for themselves, they're really playing for their entire family. They have defeated their demons! They have crushed the curse! He thinks he can come in here and play my game! He knows nothing but go! Tyler 1, you're done. We were there. For every click, every clutch, every respawn. We were there for the years of grind. And we're here. Now. The proud founding partner of EWC. Powering the biggest event in gaming. Shoulder to shoulder with the world's best.
making history. Greatness deserves a stage. Lenovo Legion. Reach your impossible. Okay, man, right? Okay, this one look like Chinese. Kyle TC? Oh, Club TC. No. Hogwen. No. Carl TC? No. Asaji? Sanford? No. My team? Sansalam. I think Hiko. Ah, that's crazy. Well, Hiko looks so different. Very cute. Who's that baby? Well, Hiko was actually the answer. Kid Bum was like, what? No way. I love the surprise there. I love that segment too. We got to see more kid pics there on the broadcast. I love seeing it. Oh, rewind in time. I think a lot of those babies, when their parents were looking at them all cuddly, all cute. I have a 17-month-old daughter myself. They probably didn't imagine them at MSC a few years later, which is pretty exciting. I'm scared of babies. Are you? You're scared of babies? I don't trust them. Something about them. Yeah. I don't know, man. Nefarious. Every time I look at it, I was like, hold on. And I've seen enough movies to confirm my suspicions. Boss About baby. what? Boss baby. Boss baby. I knew it. He knew it. Yeah. Rain Man knew it. The Rain Man. Don't get me wrong. It's Rain Day, man. Come on. Come on, man. Hey, come By the way, let me just say, I think they could have gotten Hiko if he was wearing glasses. That's the big difference. You know, the baby wasn't wearing glasses. See, deceptive. It is, and you got to watch out for babies. That's the lesson here from LaFell as well. I know. I got to watch out for my baby, otherwise I won't sleep. That's the one thing I need to watch out for. Oh, yeah, for sure. So I'm so excited to introduce this matchup because when you look at these two teams, I mean, these are juggernauts, and the juggernaut matchup is really between the youngsters here. 17 years old in Error 404. Zaur Egoist on the side of Team Spirit, 16 years old. The youngest player in this entire tournament. Two future superstars. I don't know, Naisu. Two current superstars. Yeah, right now there's something about, that gets junglers get excited for the meta, and then the audience gets really excited to see what these junglers are capable of doing. Again, that's why, Rain Day, I know you probably didn't get to see it too much, but we were back in the day. We were in this utility meta, and it was very slow paced, very tanky based. But now you have all the flashy heroes coming up, and you get these young stars like this to go ahead and showcase that, and that's what people get excited to see. And it also works really well currently with that adaptability or that flexibility of what you can do in the draft with so many different styles of play when it comes to the draft. Can I just say, I don't even remember what I was doing when I was 16. I don't remember 16. It was that long ago. 16 is literally, I'm literally double his age. Wow. You're double his age. Double his age. Wow. Has that brought you double the experience? Double the wisdom? Oh, yeah, for sure. Actually, no, now I remember. I think at 16 is where I got my first friend. Wow. Because at 15... The first of many, Because LaFell. at 15... How'd it take so long, man? Because 15, then I learned how to talk. Oh, okay. Yeah, I had 14 years where I didn't know how to talk. Autism, That's quite delayed. Wow. That's quite delayed. There's a lot I'm learning here, and the storylines continue as we look at Team Vamos' roster and start to dissect their journey. Arrow 404, the jungler, of course, but Zipat, Klakun, Zkeef, Natko all have their own individual stories to make up a team that many consider to be potential champions at MSC. Can they prove them right? Can they prove the doubters wrong? We'll find out because their journey, like many others here, really is wanting one to be ended with a championship. So firstly, Team Vamos started at season 14 MPLMY, and then we qualified to M6. When I left, they never qualified to international tournament anymore. I'm joined back to Team Vamos middle of season 17, and we made it. We go to MSC right now. For season 17, Team Vamos is a last minute roster, right? For me, I think going to EWC is a miracle lah. So when we qualify to MSC, I'm so happy and also proud for my team. We expect that Team Falcon MEN will be a strong team also because they make it to the main stage and we just focus on our strength. We will not underestimate them. We treat them like all other teams and we will give our best. Just keep improving in our practice. Yeah, bring a new meta.
SRG always get the podium, right? In top 3 in every tournament. Number 2 of Malaysian team need to step up to become like them. If we doesn't have SRG, then Malaysia is like nothing, right? Keep improving and keep climbing slowly. Just prove them that we can be a strong contender in this tournament. In the grand final of MPLM Boys Season 17, we are losing to SRG 4-0, and that time Aero 4 was crying. I feel disappointed with myself because I think I can do much more better. I always had a dream to help my mom, especially about money, right? So being able to be here at EWC is like dreams come true. The prize pool is so big. I think that is big enough to help my mom. So just keep believing us and pray for us also. Love you. The journey and the dream of helping your parents who, like when we saw Hiko as a baby, had no idea they would be in this position, but that is the life that they are living right now. What a great opportunity here to move forward in the prize pool. $65,000 to the winner. But again, LaFell, they don't have to worry about going home. This is truly a matchup that's going to teach both these teams a lot as to how they need to succeed moving forward. Yeah, and I gotta say, Vamos, honestly, like we won't have enough time to talk about all of their stories, but there is a lot. Suppa, as we saw in the interview earlier, he was a star, but then he dropped his performance and he had to go play in the amateur league. He had to prove himself, and then once he did, he got back into the pro scene and now back in MSC. That's a crazy story. And then ZK, like if you know how tough he had it before becoming a professional player, he has a lot of motivation to be here and hopefully to go all the way to the championship, and hopefully his whole family life turns around. Again, I think as you saw there too, a lot of these players, you got to remember, even the audience out there, that a lot of these players here are not just for themselves, but like for their families. Yeah. You know, that's one thing that is such a big deal. It's life-changing money. I know we have that with the EWC 2026, and for these players competing here, they all want to help family or their own selves excel in life, and that's kind of also what's at stake here when we talk about these matchups. Well, I mean, they're going up against what some have referred to as gatekeepers in Team Spirit. This is a team that has the youngest player, Zaur Egoist, as a jungler in an assassin meta, or a meta that might just be still developing. We'll find out. Kid Bumba, you saw him earlier, Sunset Lover Sao, and Hiko, of course, making up this team that has high hopes. And, of course, championship impact is what they hope to bring to this first set of the day and continue moving on into our top 8. However, we had a chance to speak with Hiko about his expectations going into this matchup against Team Vamos, who no one is underestimating. Eterna here, and now we are with Hiko from Team Spirit. Hiko, how are you feeling coming to this next matchup? Yeah, I'm very confident right now. Very confident right now. I mean, it shows in your gameplay. We saw yesterday that there was a Paquito and a Freya in the gold lane. Does this mean that the fighter gold laners are back? I think yes, because like yesterday, TLPH was beaten by Aurora, and Sibum also was playing Paquito Freya, so that's it. Ah, okay, wait, but like, is that the reason? Like, why are fighters so strong in the gold lane now? Because marksman cannot do anything versus like assassins like Link, Fanny, something like that, and Paquito and Freya can do something versus them, and you cannot kill easily these fighters in gold lane. Okay, so they're a lot less vulnerable to the assassins in the meta right now. Yeah. But you personally, do you like playing the marksman or the fighters? Because I mean, last time around we saw you at MSC, you were so good on the marksman. I'm just adapting, like, I don't care anymore about playing fighters or marksmen, so I'm just adapting, I'm playing for team, and, I'm just doing my work here. So can we expect you to go fighter again in this next matchup? Maybe, but maybe we will see some marksmen, I don't know, so we'll see in match. See in the match, because you're head-to-head against Natko, Yeah. and I think Natko is also pretty good on the fighters in the gold lane. Yeah. What do you think about Natko? I think he good marksman, good fighter golden player, so we'll see who better right now. Okay, so we'll see in the game later. So you can't tell me now who's better. We'll see. We'll see. But I heard that you've met Natko in scrims. I heard that you are scrim partners with Vamos. Is that true? We scrimmed like 2 times maybe. Okay, 1 or 2 times. Does that mean you have more information on Vamos? Does that give you an advantage maybe in this matchup?
We'll see. I don't know. Okay, he doesn't know. But you did boot camp in Malaysia. Yeah. How was that for you? What did you learn from there? We learn a lot. We adapt to Asian meta, like Asian playstyle, and we have some good information, and we have great preparation for this EWC, so we're very confident in this tournament. What do you think will be your main challenge against Vamos? To play discipline. To play discipline? Yeah. Okay, so you think that that's a problem for your team? No, but you know, team like Vamos, they like to fight, and in these fights you need to stay calm and maybe dodge some fights and just play your playstyle, not enemy playstyle. Yeah. This will be a very interesting match. And coming into it, do you have a message to Vamos? Good luck and have fun and enjoy the game. Okay, thank you so much, Hiko. We'll see you later. And of course, back to you guys. I don't know, man. Good luck, have fun, enjoy the game. Feels like that could be like start of a horror movie right there against Hiko. That's the start of enjoy. I have nothing to say. That's the standard. Let me go. Let me go, Eterna. Stop asking questions. This interview has so much to say. I just want to play the game. But yeah, he did give us some really good insight onto the gold. Why if we were seeing fighters more, it's their ability to deal with assassins. Yeah, they need to survive because otherwise, if you do pick a traditional marksman, we've seen it before, you get picked on, right? They're gonna go right for that lane, try to take you out of the picture, and Hiko is one of those prominent players in the gold lane. When he was introduced to us in the international stage, it became Hiko Mania because he got he was the first one. Was this M6 where he got the Savage? Honestly, I feel like almost every international that he's in, he's got Savages. Yeah. So, and honestly, when he played it earlier, he could have gotten the Savages, but was stolen by Czar Egoist. Even Mirko was like, bro, why'd you do that, right? But he's Czar, Egoist Czar. I mean, here's the thing. Egoist, you know? We even saw yesterday in the Onyx matchup against NTT7 how Doom was using the Claude. Bro, you could not do anything as a Claude going up against Auroras and the like. So yeah, I feel like in this matchup, getting a marksman is going to be rare, except for Moscow. Except for Moscow, you can protect yourself. Well, he's got that pushback, right, on the second ability, and I think that helps to clear out maybe an assassin that's jumping at you. We asked you to get your pick'ems in. You got them in. 83% for Team Spirit. That is lopsided. Team Vamos, LaFell, are you surprised by this or pretty expected the way you think this matchup's going to go? Roughly expected just because, again, Vamos coming in, people are saying that in Malaysia, the only threat is Long Range Giants. Vamos is not a big deal, especially because maybe they thought, hey, you know what, maybe against Falcons Mena, they had a bad day, so Vamos just took advantage of that. I mean, that's one of the things, Naisu, they said they need to improve on. Everyone thinks that it's SRG. They've won everything. Can they make that moment now? I think they have to. A lot of people just put SRG, like LaFell mentioned, as that big threat. Well, this is a chance, an opportunity for Team Vamos to take down who a lot of people put in the top 5, power rankings of Team Spirit there. They've been amazing. Well, we call them the gatekeepers for a reason. Such an incredible squad, but you cannot ever count out Error 404 and Team Vamos. They are on a mission to prove that they belong in the top conversation of teams here from Malaysia and at MSC. We'll find out in Game 1 of this series if it happens. Oh my, match 1. We already sent one team home by getting their keys crushed. Milosh, what's up in match 2? Honestly, this one now, at least we're going to take a break from key crushing, but we're going to let our crusher, Gertrude, whatever we want to call it at the end of the day, just to rest for a bit until game number 4, because 2 and 3 are all about the upper bracket. Whoever wins the next 2 matches is able to advance in the upper bracket and secure a spot in the knockout stage. That would be huge for any team here at MSC 26. I agree, and as we enter the second match of the day, we are battling for the first knockout stages tickets. To my Malaysians in the venue, it's time to Hala Vamos! Back in M6, their journey got cut short by Team Spirit. And as they meet their former foes once again, can Team Vamos settle the score across the boards and make Malaysians proud by getting that first ticket? Oh, they're going to have a tough time because their opponents are Team Spirit! The Prodigies showed off his skills on day 1 of groups.
clearing Ignite Gaming as planned for and even expected. Today, the opportunity to advance to knockouts arises. Can they seize the moment against a tough opponent? And you know what, Milosh? I think that in the Land of Dawn, this will be a battle of the junglers. We have Error 404 and Zara Egoist, both the prodigies. I can't believe it. This is the head-to-head that we've been looking for, and you're only getting this here at the MSC 26 group stage. So please, gentlemen, Team Spirit, please go ahead. My friends, Team Vamos, place your keys. Captains, remember to shake hands. Let's keep it clean for this one because there's a lot on the line. I know there's a lot of respect, but still, there it is. Respect between both of our teams and our captains. Who can advance to the knockout stage? Our first one is up on the board. We'll send it back to our panel to get us ready. Thank you so much, Rose and Milosh, as we take a look at Team Vamos and Team Spirit. Two teams with a lot to prove and starting their journey here. Hopefully one moving on into the playoffs, one still having a chance, even if they lose. So maybe a little bit of lighter, maybe a little bit more learning as a feeling here going on, LaFell. It's just you still want to show up for your region, for your team, for your organization, and for yourself. Those bigger stories we talked about. And of course, if you are joining us, I want to remind you that there is a new interactive effect. Happy Rhino Day, brand new in shop. Make sure to check it out. Get those interactive effects. Those look cool. Rhino Day. Rhino Day. It's close. You know, Rhino Man, Rain Man? Rhino Man, Day, Rain Man, that can work. It's something. It's close. Although I do have to say, we talked a little bit about the jungle matchup, but when we're talking about Team Spirit, the laners, man, Hiko as well as Kit Bomba, has showed up every single international. Like, I gotta say, like, most EXP laners as well as gold laners, they've been quite vocal by saying it's very difficult to go up against them. And even though Kit Bomba, in the interview, he's already said, he's not thinking about winning the lane anymore. He's really thinking about how he gets out of the lane and actually help out his team. So that's something that we have to see, because so far for Vamos, the clear standout is Error 404. Yeah. When we're looking at Team Spirit, if somehow Zara Egoist doesn't have a good time, we still got Hiko, we still got Kid Bomba. So that's something that we can say that, at least for Team Spirit, there's multiple win conditions. We are talking about Vamos too, and multiple win conditions. Would you consider Natko a win condition as well, especially in a meta where he's got some EXP, right? He's been an EXP laner before, now in the gold lane, but having a chance to play a fighter in a gold lane means these are pretty familiar heroes for his pool. Honestly, I hope so. I hope so, because they won the opener match. They went up against Falcon's Mena, and his Claude was okay in the gold lane, in the lane itself, but once you get into the team fights, he gets kicked by the Cho. He gets bursted by the jungler, right? So we saw that Natko didn't have that much of an impact, but like Hiko said, it's so hard to survive as a marksman. So I hope they do adjust. I want to see what kind of fighters that he can bring out here. And that's why also Hiko mentioned that, you know, when it gets to it, you got to stay calm and collected. You got to keep that discipline when it comes to the team fights, because, you know, those gold laners have been through this now for seasons on seasons and tournaments on tournaments. They dealt with that pressure, and yeah, fighter just kind of helps alleviate some of that pressure, I feel like, for a lot of them, and that's why they kind of opt for that. But you can already see too, the Paquito is going to be banned out by Vamos here. Now for Coach Coldstar and the rest of Team Spirit here, we'll see what they're deciding to lean towards, because now that's the case with the meta, because before it was almost so standard that you'd be like, all right, this first pick on blue side, here comes right away the first swing on the red. But now it's like, what does the team want to play around? What is that personality or that composition that they're going to bring to the table? And that's why when LaFell mentioned it earlier, there's just so many different approaches you can take to the draft that it's not as easy to call off those first picks, other than the fact that, yes, you might have an Atlas come through if it's open, a Eudora, the Ling obviously still contested, Herrera hasn't been banned out yet, so that could pop up here in game one. Well, the Esmeralda, the Paquito banned out. Atlas, I think that's a smart ban, as well as the Fanny. Atlas taken 2 games in a row by Guangzhou Gaming and 2 wins for them. I haven't seen some of our teams who have made it into this upper bracket give up Atlas as easily. But notably here, the Era 404 Zhao Igorist matchup still possible for a Herrera and a Ling for either side. The thing is, Team Spirit, I feel like the question right now is, do they ban out the Eudora? Because I feel like for Vamos, considering, like you said, Ling and Herrera both are open, and I feel like for Era 404, he doesn't matter which he's gonna get. So I think there it is. That's quite a risk, taking out the Eudora. So this might be a more,
what you call a more predictable kind of draft, but instead Vamos picks up the Freya because again Ling and Hirara both are open, so it's kind of like you take whatever you want. I'm okay with both. And the thing about Air 4 is he might not even consider either, right? Because he already showed the Guinevere and it was pretty good. So we'll see whether he will default to that again or just like, you know what? Let's fight fire. You pick up the Ling, I'm gonna pick up Hirara. How do you feel about the Phobius? Nice. Just I think it's good so far. Yeah, I think you need to go ahead and grab that just because again, you know that there's going to be a lot of chances for you to go ahead and utilize your Infernal Pursuit or just again, Phobius is he's a bulwark from the beginning of the game all the way towards the end. And he's going to have to deal with the dashes. And this is one thing, too. You know that potentially if you guys are planning to take the Ling, that Hirara is going to go on the other side. So then, again, you're utilizing Phobius to, like, max capacity here. And over here, I gotta say, Clockwood is gonna play a pivotal role because he picked up the Zushin, which is a good way to deal with the Phobius, but they gotta make sure that they have enough shred. For now, they don't really have that shred just yet, especially because right now for Vamos, it looks like they're opening up an opportunity for them to go for double fighters. The problem is they really don't have a lot of range. They already locked in Zushin as well as the Hirara. So kind of like Aurora, they gotta win basically immediately so that it doesn't really matter. But I like that they're opening up a chance for potentially something like a carry, something like a Moskov to be able to deal with this kind of composition against Team Spirit, which now they have the Valentina. A lot of picks for the Valentina, by the way, here in MSC, but not all of them really worked out that well. Yeah, it was tough for Asuna and True Ripper's last game. Valentina waiting for that Atlas Fatal Links, but just could not really pull it off. Didn't find the right moment to get in. Barat spanned out, which we've seen come into the meta as well. Naisu. Yeah, it's been interesting to see Barat's growing in the XP lane. You know, it's just, we're so used to before seeing him in the jungle, and then it was actually Kid Bomba that brought him first to the XP lane, and you know, they're going to be the one to go ahead and ban that out just because, again, they already have their XP laner locked in. They essentially are planning to go ahead and get the upper hand of the XP, which is so important because, like Lefel mentioned, you know, Kid Bomba himself said he wants to get to these fights. He wants to help secure these objectives. That seems to be the main point, where before, and depending on the heroes, sometimes your XP is, I want to win this lane and try to snowball and make it happen. This is usually the case too with Yu Zhang, for example. Yeah. Like we saw, where if you get an early kill, you get an early snowball in the XP lane, then you're even more deadly than you'd expect on a hero like that. So there's the Moskov ban coming out from Vamos. Right now I'm looking at Ruby because Ruby is a potential pick that honestly Team Spirit could take up because having the Phobius as well as Ruby, there's a lot of crowd control, making it easier for the Ling to go in and out. But Vamos are already banning out the Moskov because looking at the trend here in Naisu, honestly there is a chance for both teams to have marksmen in this game. Beleric still available as well. Jerome been picked up and highly prioritized. The answer to the Ling or to the Hirara, it feels like if either one of those get off, who do you think feels right now has a better answer? What do they need to do, I guess, if you're looking at Vamos to have an answer for what this Ling is going to bring on the side of Zauer Egoist? For Vamos, I feel like they got to pick up an Alice. If they want to play double fighters, pick up an Alice to deal with the Phobius and basically everyone from Team Spirit. Because right now, they do have the Valentina. It's a mid-range mage. He should have a lot of impact there. They're most likely, I'm expecting Team Spirit to go ahead and take the Beleric here. I can't see what else they would want to plant into the Rome, just because, again, Belric's going to be banned out, so they don't get it. That's good. So now, that leaves the question, what do you pick up in the Rome here? You still want to go ahead and wait for your gold lane too, or do you pick it up now? That's something they can play around. Something that Vamos has used before against Falcons meta was that Minotaur. So maybe that could also potentially be an answer in case they want to go for a lot of bursts. Then the Minotaur with the Flask of the Oasis is able to help them out, survive that initial burst damage, and then eventually just win out. Because looking at the Freya, the Zushin, as well as the Hirara, this is telling me in a prolonged fight, we will win. Yeah, this is why it's such a big decision here right now for Team Spirit. If they want to go ahead and show their cards in the Rome. The shields that are going to come through too, that'll help extend the fight if you're Team Vamos, but it's also just the amount of... They take it away. They take it away. This is a really good call here, Lefel, too, that you get that. Because, think about it, the Minotaur with the Jushin that paired up, that amount of crowd control that comes with that is a whole lot to try to burst through, especially if you're a Ling and you're trying to, find that right window of opportunity to jump in, Tempest Blades, get the damage off. So really good to lock that in, and we wait to see what Hiko's going to end up playing in that gold lane. And so now these last two picks for Team Vamos.
I feel like Alice would be a pretty good answer going up against Team Spirit for now. And then in terms of Bên phía 21 lựa chọn có Minotaur cho chi đào đường rồi. Hai slot ăn cuối, hai slot đứt cuối. Nó tìm 31. 31 đang chưa có đào đường. Có thể sẽ làm Melissa nha. Lần thứ 2 Melissa xuất hiện ở giải đấu lần này. Giờ đang hai lúc. Đội hình của bên phía team 31 đang có một sự liên kết khá mạnh nhưng mà có hai lốt và Freya tạo ra những cái tiền đề combo ra nhẹ nhàng. Một cái cổ vũ tự chỉ của team và Spirit có vẻ như họ đang cảm giác bản thân nắm chắc phần thắng rồi và lựa chọn một bài clutch để đối đầu với Melissa trận đấu lần này. Spirit có một đội hình khá là bền. Tuy nó có phần hơi dị nhưng mà thực ra là Valentina có đội hình này vẫn là một trong những đội hình là meta hiện tại đánh tầm mức trung bình và có thể đảm bảo được rằng là độ bên phía Team Spirit có thể đánh cho được cuối tận giữa và cuối game mà không vấn đề gì và sẽ thiên về khả năng sức mạnh đến tầm giữa game. Còn bên phía team 31 đánh giá tổng quan thì họ sẽ có cái lợi thế khá nhiều về đầu game và họ sẽ cần đánh một cái lợi thế về mặt kiểu khả năng snowball để có thể chiến thắng được team Spirit. Và chúng ta sẽ đến với trận đấu thứ hai ngày hôm nay, là trận đấu giữa team Vamos và Spirit Evolution. Team Spirit nhầm. Và trận đấu đầu tiên bắt đầu rồi. Một trận đấu 3 thứ hai ngày hôm nay, trận đấu giữa team Vamos và team Spirit. Đây là những position được. Rõ ràng luôn là team Spirit họ không có lượng sát thương mạnh về đầu game so với lại hai con bài khó khá là mạnh. Như là Arrow 404 cùng bài Hera full cái Costream của mình. Đặc biệt hơn là ở giai đoạn đầu game farm rừng thì con bài Hera cũng nhìn con Linh hơn một chút. Tuy nhiên con Linh có cái tốc độ đảo đường là nhanh thì có thể sẽ bù đắp được phản ứng farm yếu về đầu game của anh chàng là Linh này, Dragoid này, và lấy được con kinh nghiệm từ ý của Sepator. Có lẽ là một pha lao vào muốn các động thái băng càn được các thành viên bên phía của Spirit vào đây. Dragoid bị lấy yếu máu rồi và Arrow 404 lấy được cho mình cái con quái đá và quay về đi farm lấy con có tình linh là nhẹ nhàng. Đây và có lẽ sẽ rất là vô cùng nguy hiểm nha, phải tốc biến về để tránh việc bị ăn dấu từ Arrow 04. Một trận đấu game khá khó khăn của Team Spirit nhưng mà họ đánh rất cẩn thận để không bị mất đi những lợi thế mà họ nên có. Nó sẽ là một khoảng lặng giữa bên hai đội để có thể tìm một cái lợi thế giao tranh bên phía sau. Idea, but I like the fact that Suppad has opted to go for the weakness finder just to say, you know what, as much as I love Warcraft, I want to punish Kid Bomba in the lane as much as I possibly can, and they're looking for it now. Và có động thái gây ra sát thương, gây khống chế lên phía hai thành viên bên phía của Vamos rồi. Vamos lao vào nhảy vào phía Seprat nhưng mà nhảy là quá xa rồi và thấy được rằng là GQF đến đây. Khi Bomba phải tốc biến về để hạn chế việc bị tấn công, Seprat bị khống chế và có lẽ sẽ phải nằm lại trong pha liều vừa rồi. Vamos họ đang bị lỗ và có thể khi Bomba phải nằm lại trong pha trong khi sau khi hạ gục Seprat và có lẽ Sawa cũng sẽ nằm lại mà thôi. Xuống đây là ruộng để thậm chí có sắm xe Lover và chỉ đơn giản là muốn bảo vệ các thành viên của mình nhưng mà có lẽ là không kịp. Tico thì có một giai đoạn đi đường không hề dễ dàng trước người chơi đi đường vàng từ phía của 81 là Naco. Nhưng mà Naco anh ta đang có một cái giai đoạn farm khá là chịu và sử dụng farm mới là yếu hơn và Arrow 404 có cho mình con rùa đầu tiên. TQF đó đâu phải đi về thôi, trong fan này phải đi về hạn chế việc bị rồi thật quá nhiều, đảm bảo sức mạnh mình. Cấp bậc là vào tính xăm lăng rừng của bên phía Arrow 4 và Star Wars cũng ở đây để có thể bảo hỗ trợ nhưng mà sẽ không lăn được con cua đỏ này đâu. So let's take what we can get and quickly rotate back over to the mid lane, maybe give some pressure over to Hiko, because so far it looks like he's getting punished. Zeke's been playing an amazing game, man. Getting these law and orders at the right time. Also, bên phía của Dragoid thì đang có một đoạn đi đường cũng bị khó khăn khi mà các thành viên Vâng liên gây áp lực cho anh chàng
mất trong khả năng farm, và Sunset Lover ở đây có lẽ là muốn băng cao về phía Clawpool, nhưng mà Clawpool đi về kịp. Có thấy rằng Sunset Lover đã đi tới thì phải đi về mà thôi. Sunset Lover vẫn có cái đại lộ danh vọng của con hai lốt thì có thể sẽ tạo một cái lợi thế cho tranh với các đồng đội, nhưng mà cái đại lộ danh vọng này sẽ chỉ có thể mạnh dành cho phía của người chủ Kipomba mà thôi, Kipomba hoặc là Sunset Lover. Còn các thành viên còn lại có cái lướt xa và ổn định như con Linh hay là con Crop thì cái cần thiết cái một này lắm, và có lẽ là Sunset Lover sẽ cần lấy một OG khác để việc bị khai thác quá nhiều cái cuối của During the draft, we're talking about a choke pick instead of this Minotaur for Sawo, something that could guarantee the mid-prio to rotate around the map. That right now, Vamos have complete control. lao vào về cái Aero 404 choáng hai thành viên, và có lẽ là choáng lại về cái ép kéo về cái Sawo, và Sawo có thể bị solo kill pha này nhưng mà không làm được gì đâu. Dragoid bị Sepat lao vào và Sepat lấy được cho mình không lấy được một tím đâu. Dragoid vẫn khớp mình một tím, có thể sẵn sàng lao vào để chủ cầm trận ngay, nhưng mà có thể là 3 thành 4 thành viên thì cũng hơi nguy hiểm pha này. Một pha này xuống pha cho một ít vào rồi chỉ có Nako. Nako đi ram như này sẽ mất khá nhiều lợi thế nha. Khi hiện tại thì việc giữ đường để farm quá thủ là một điều nên đáng ưu tiên. Kipomba thấy rằng các thành viên 31 đang muốn xâm lăng con rùa này, và cái Aero 4 có một con rùa thứ hai trận đấu này. Làm sao bị hất về? Có lẽ là có rồi, bên trong cái đại lộ danh vọng và muốn bắt vào vì chỉ có thành viên Spirit, nhưng mà sẽ là muộn thôi. Ở chỗ này có thể nó mất nếu như Zero X không đến với chủ tịch kiếm trận. Chủ tịch kiếm trận chỉ để dọa thành viên 31 mà thôi. Họ bị che mất một nhịp để có thể chuẩn bị cho chủ tịch kiếm trận của Linh, dần của Zaragoza, nhưng mà chính từ cái ý định của Zaragoza trong phần vừa rồi chỉ đơn giản là một chủ tịch kiếm trận để cản phá cái khả năng đẩy trụ quá sớm thì 31 mà thôi. Bên phía của team 31 đang có toàn bộ lợi thế về vàng trước các team Spirit, nhưng mà đây không phải là khoảng cách quá xa và hoàn toàn có thể lật lại được những các thành viên phía team Spirit và lao với cả những thành viên phía của 31 rồi. Và còn Hiko có lại, Hiko nó phải nằm lại pha đầu tiên này, Clawpool ra vào vẫn muốn trở lại phía Sawo để kéo Sawo về, nhưng mà là quá dứa thì của người chơi đường giữa của 31. Sepat bị Kipomba lao vào và dập, nhưng mà Sepat chạy về kịp. Thành ra đây chỉ là một con vờn để có thể tạo ra cái thế proxy của Kipomba mà thôi. Nako có một cái lợi thế đầy trụ nhá, là và tôi đã không biết là tại sao Hiko lại đứng ở trụ 2 lâu như thế. Trong khi các thành viên bên phía Spirit họ đã đứng ở các sát đằng kia có thể sẵn sàng bảo vệ Hiko khi mà anh ta đi lên cao rồi. Hoặc là rồi cách khó hiểm, thế là mất trụ oan đấy là một của các thành viên Spirit. Cũng phần đúng là về việc là thực ra không có sai trong phía của Hiko để có thể đảm bảo đấu cho mình, cho nên là sẽ khá là khó. Và ZQF đang bị dấu thương khá nhiều ở đây, Nako cũng đang bị bắn vào Hiko. Hiko bị dấu thương đến từ vị trí của cái bùa của Melissa. Có lẽ là con rùa này sẽ thuộc về phía 31 thôi, khi mà họ đang điều động quá nhiều thành viên để có thể bao quát đường giữa để hạn chế các thành viên về phía team Spirit có cơ hội lao vào để ăn rùa. Và lấy là con rùa thứ 3 nên vị trí của Aero 404 rồi. Và tục rồi nhưng mà cái lại thì Clawpool đã phải nằm lại ở phía các thành viên về phía team Spirit. Spirit trận này không cần rùa đâu. Họ sẽ cần tìm những cái cơ hội farm, những cái lợi thế nhỏ nhặt để có thể tạo ra một cái tiền đề sức mạnh để cuối game. Aero 404 đứng đây và muốn cướp vào quả đá của Kipomba nhưng mà cướp không được. Kipomba muốn cướp vào một quả đá của Aero 404 mà cướp không được. Và có Kipomba ở đây bị 4 thành viên năm này đến thương về phía của 31 và là nằm lại mà thôi. Aero 404 lao vào và tính bắt vào phía Sunset Lover và Sunset Lover lướt về kịp. Aero 404 cũng đâu rồi biết chiều. Bên phía của team Spirit họ mặc dù đang thua thế trận nhưng mà họ vẫn đang có một cái thế trận ổn định. Thật ra là bất cứ lúc nào
Mọi người trở lại thì Naco, cái bên phía các thành viên bên phía mốt thì họ đang đầy trụ đá chắc nha, khiến cho bên phía Team Spirit họ cũng cần phải giải chừng và bị thẻ thì cái Sunset Lover nhưng là chạy về được khi mà các thành viên bên phía Team Spirit đến để ứng cứu kịp thời cho thì cái chặn ra có lẽ là không lướt được một kiếm nào thì một cái tàu egoist bật trong cái đạo đấu danh vọng từ vị trí của người chơi DQF và chống chịu sát thương từ trụ để các đồng đội có khả năng lao vào giao tranh và sẽ là nằm lại là của xe phát đồng thời nằm lại là gì của Kim Bomba mà thôi và trong cái động lực phá được của Hiko và số thứ là rất nhiều là Aero 404 đã phải nằm lại trước cái tay của Sunset Lover. Good punish. It should have been a 1-for-1 there. Bit of an overextension so far, but it's not over because so far Nako has been playing one hell of a game. Even when the frontliners start to peel backwards, they don't necessarily escape the danger. Sẽ là con lót đầu tiên trận của lần này. Hiện tại thì Team họ có nhiều cơ sở để ăn lót hơn, nhưng mà Team Spirit thì họ đang có mặt ở đấy trước rồi. Good đứng đây và có lẽ sẽ muốn dồn vào phía của Cloud bật trong cái đạn của của Sunset Lover và có lẽ là bắt đầu giao tranh mà thôi. Bên phía của 31 lấy được cái lớp chiêu một của con hai lốt và rất đẹp từ các thành viên của team 31 và có lẽ sẽ nằm lại được cái 3 mà thôi. 4 thành viên còn lại sẽ có thể chạy về để có thể đép con lót. Một con lót sẽ xuất hiện được dưới. Lấy được vô tím thì Hero 404 nha. Sẽ là một con linh hô bồ tím trong vòng khoảng 2 phút tiếp theo, có thể hơn 1 phút tiếp theo. Và phải xem phải vào lần này sự hai lốt pha vừa rồi căn đam là chuẩn để có thể lấy cho mình con lót quá điên cái thằng thì tìm ra mốt. Và chuẩn bị đại của danh vọng rồi, có lẽ là muốn lao vào rồi mà 1-2 thành viên nào đấy để có thể tạo ra tiền đề, nhưng mà 31 không muốn liều lĩnh như thế, lấy một cái tầm nhìn với Starboard và có lẽ là sẽ là khó khăn một cái về từ Spirit khi hiện tại họ đang mất quá nhiều thế trận. Và có lẽ là một lao vào về những 31 nhưng mà bị cản lại cái bomba bị khống chế quá nhiều và có lẽ sẽ mất mạng ra đây và đã là cái mạng của mình thành công cái clock và clock ở đây có lẽ sẽ là khó khăn để các thành viên tìm 31 khi mà muốn đẩy thế trận lên cao, nhưng mà bên phía Team Spirit cũng không hề gặp dễ dàng hơn một chút nào khi bên phía của họ đang mất tìm một đường mega rồi. Sẽ có một cái trận ăn thành viên Spirit đây, mà lính cứ tràn vào 31 đang có động thái muốn lao vào mà thôi, kéo về vì cái sao vua và CQF bị dồn dứt quá nhiều nên ta không thể thành dụng được pha đấu như pha đấu vừa rồi nữa, lấy được cái đại đội danh vọng để được Sunset Lover và chúng ta sẽ trông chờ một phần tiếp theo việc hải đội. Còn lót trong 60 giây nữa sẽ phát hiện ra sẽ một con lót có thể sẽ là một con lót quyết định đấu này, nhưng mà nếu như bên phía 31 lấy được cái này nó sẽ là một con lót quyết định từ trên và sẽ tạo ra tiền đề để của bên phía 31 có thể giao tranh. Nhưng thực sự thì nếu như mà để đặt ra để ăn thắng thì bên phía 31 nên tìm một cái lính nào đấy đẹp để tạo ra một cái tốc cho cái Spirit, bởi vì Spirit họ đang bị tọt đầu khá nhiều, họ khá nhiều cơ sở giao tranh, họ sẽ chỉ có khả năng tạo ra tiền đề khi họ đánh khéo những pha giao tranh mà bên phía team 31 ở rồi. 31 hiện tại họ đang tranh khoảng 5k5 tiền, vừa rồi là 6k tiền nên một khoảng khá xa để team Spirit có khả năng ngược được đại diện từ Malaysia như 31 phát hiện được từ QEF Stellar vẫn sẽ là vượt qua giữa người chỉ đi giữa và người chỉ dọc đường được hai đội và có lót là xuất hiện khởi động tình về của Aero 404 rồi. Có thể thì Vòng sẽ điều động thành viên xuống để có thể có lót để thôi, nhưng đồng thời là Team Spirit cũng có mặt ở đây. Mà bên phía Zari cũng muốn làm vào không, Zari giờ quá nguy hiểm để có thể làm vào và các thành viên mình một lẩy lên và kéo về thành viên đánh cái một bà đến từ Clockwood và sẽ là có các thành viên Team Spirit khi muốn đánh trong pha trong trận như này và là một cái nạn hạ gục đến từ người nhận được nghiệm của bên phía Team Spirit mà tôi chúng ta đã phải làm lại và có lót
đúng như tôi nói là con Lord xuất xuất được trên, và bên phía thành viên của Vamos sẽ muốn đẩy lên thế trận này lấy ngay được Mega. Sau đó được ui cơ hội rồi rất quá nhiều rồi, người chơi đi rừng bên phía của team Vamos, và có lẽ là sẽ là thế khó. Và trong cái ulti dư chấn của Samuel có lẽ là sẽ là có cái thành viên bên phía của Team Spirit bảo thôi, khi mà các thành viên của team Vamos đang lao vào rồi, và trong cái động lực bão về đến Nico bắn là rất đau của chữ GF, và có lẽ là con Lord này sẽ bị hỏng. Let's go lấy được cái mạng của phía người giáo Lewis và Spirit Spree rồi cho cùng. Nhưng mà ở đây nhảy liên tục hồi phục không đủ, và sẽ vẫn là bị hạ gục từ những cái thành viên của Vamos, và Vamos sẽ thắng cho mình trận đầu tiên trước đại diện đến từ Nga, Team Spirit. Một trận đấu hoàn toàn đạt đến từ vị trí của các đại diện của Malaysia. Họ là chiến thắng một trận đấu. Ôi thế nào? Một đại diện từ Nga. It was error distracting Zauer from going for the rest of the team. The rest of the team capitalizing on the fact that Zauer, the main guy, the only guy who actually had enough damage to threaten the Melissa, was kept away. And I think I'm thinking back on what Hiko said. We gotta play discipline. We gotta play discipline. But then when you look at these highlights, what has that discipline gotten them into, right? In these moments, I think it came down to that draft. Unfortunately, that Minotaur pick may not necessarily be that great. It's great in team fights, don't get me wrong, and it's one of Sawa's best picks overall in internationals based on the statistics. But when it comes down to running away, he can't help you. He's there for the engage, and that's about it. It just felt like they didn't have enough damage all throughout the game here. And this big red tree whiff is something that they're definitely going to have to fix for game number 2. These things cannot happen. Get our reactions there. It's after the red tree, and it was the red tree. It was Zeke stealing it away. It's one of those moments that you expect junglers to be always on the dot on when there is no retribution user on the opposite side. But there's a lot to talk about. But we're going to save those points for Rain Day and the Vừa rồi một sự áp đảo ở vị trí của các thành viên Vamos. Team Spirit họ đã có động thái muốn lật lại phía bên team Vamos, nhưng mà thực sự là vẫn là bị một độ đảo. Các thành viên của team Vamos có thôi. Some fireworks for sure. Many people thinking Team Spirit were going to come out strong, but it was Vamos with that draft that really set things up. Melissa maybe rounding out a team that just ít phút trước khi đến với mình đã highlight. Sẽ là một trận đấu thứ hai rất hai đại diện từ Malaysia, đại diện từ Nga. It works so well. There's a whole lot of choke points that they try to go into, and with the glorious pathway and the go away working synergistically together, there wasn't much room for Team Spirit to actually follow Kid Bomba into a fight. And like the boys on the cast mentioned, there's just so much delay happening here with your main damage dealers on that composition that it slipped out of their hands quickly. And I know the draft was a big talking point. It was in the green room for a moment. Vamos seemingly like they won that. They certainly won the game. LaFell, what were your thoughts taking a look at it a little bit more in depth before we head into game 2? I mean, like, first of all, Vamos winning is already, like, quite the surprise, but it's about how they won, because Vamos was known as a team that's like a hurricane, right? They just come in with a lot of chaos, and yet over here, there's a lot of control, and that's where we're going to be seeing in the draft here, where, interestingly enough, we got to talk about this Melissa pick, because usually when we're looking at the gold lane, it's usually position 1, but this is not a position 1 gold lane. It's almost like either 2 or 3 or 4, because this is the closest that we can get to a support marksman that we can really see, because not only is her job to protect, which is already pretty weird, but also to siege, because that's the thing that is lacking from Vamos, which is they don't have range, right? So that Melissa helps out a lot, where the rest of them, they just want to be there to protect. And then when we look at Team Spirit, this is the unfortunate thing, because the one that was heavily countered was both the Minotaur as well as the Phobius. And funny enough, they're countered by the same pick, which is the Zushin. And this is one of those picks that, like you, Randy, has said, Zushin has been banned out quite a lot. The moment that she's not banned out, we see the value here, because the Minotaur is good at engaging, but he likes to engage when he wants to engage, not when he's forced in that bad situation. And now we're going to be looking at some of the clips. Oh, hold on, one more other thing is that he has low HP. He has low HP, making it so that
if he gets caught, he's dying. That's why the Minotaur didn't look good in the early stages of the game. And this is where I really want to look at the pick here for Nako, using this Melissa, where we're going to be seeing an engage coming in from Team Spirit, and then look at what happened here, right? Huge. As we look closer, we can see that the Melissa using the go away, making it so that whoever tries to get in close, she'll be able to push people away. In fact, let's actually zoom in and see that for Team Vamos, once they see the ult going, everyone tries to go in. We even see Clockwood making his way towards the go away. We see the Arrow 404 run towards the go away, making it a perfect defense, right? This makes it so that for Team Spirit, they want to do something. They just can't. They were stopped short. And then we're going to be looking at the second clip here. And this is, I would say, an important thing to look at as well. Look at the positioning of Team Vamos, but more importantly, look at Kid Bomba. Kid Bomba will always be the sole target, as we see him hovering around, trying to find some form of space, and yet Vamos just quickly engage. Look at ZK being the primary one, even though Kid Bomba flickered. Usually after flicker, you'd be safe, but look at the relentless pursuit. He was singled out, and the reason why this is so annoying for Team Spirit is, where's the front line? Right? Once your wall is out of the picture, no one is there to protect you. When there's no protection, none of your damage leaders really can move forward. So right now, honestly, what Vamos did well is eliminate the Minotaur and eliminate the Phobias. When there's no protection, everyone's dying. And it's one thing to have a good idea in a draft. It's one thing to execute it. And they clearly saw those moments where they could take advantage of Kid Bomba and find a kill and then open up the rest of the game, finish off that Lord. It was a dominant performance from Vamos. It was a great draft. It was a great game. And one of the reasons why was that Melissa that went on to Natco at the end. We had a chance to actually catch up with the gold laner before this match. We're now here with Natko from Team Vamos. Hello. Natko, Yeah. how are you? Apa kabar? I'm very excited lah. Very excited. Why are you so excited? Because after we win this match, we're going to playoff. So Okay, you're going to the knockout stages. What does it mean to you that you get to go to knockouts? that's our Goal? Yeah, that's our goal. Okay, so that's your goal right now, but on the way there, you're gonna have to go through a very strong team, Team Spirit. Yeah. And I heard that you guys have scrimmed together a few times. Is that A few true? times, yeah. So is that something that you can, use in this next match? It could be, yeah. So Okay. let's see. Is there any insider info that we should know about Team Spirit? They're very strong at, I don't know, maybe at team fight. Yeah, they're very strong at team fight. Team fights. How do the scrims usually go? Do you usually win? Do you lose? Sometimes we win, sometimes we lose. Ah, okay. So 50-50. 50-50. 50-50. In this next match, how do you think the game's gonna go? What next match? Against Team Spirit. Against Team Spirit, I think we can maybe win it. But maybe it's okay. close win. So that's gonna be an exciting match, isn't it? Especially that you're going head to head in the gold lane against Hiko. Cool. Is that? What do you think about Hiko? Hiko, I think he's a great player also because he can use fighters, he can use marksmen, so it's gonna be a good fight lah. What do you personally like? Do you like the assassins or do you like the fighters in the gold lane? I prefer the gold lane fighter lah. Fighters. Why fighters? Because fighters usually I don't know, maybe the team fight will be very strong at fighters. Okay, so the team fights are going to be strong with fighters. But we saw yesterday that you picked up a Melissa. Melissa, yeah. Why did you pick the Melissa there? Yeah, we train with Melissa, and then I think Melissa also good against melee heroes. Okay. So, yeah, that's our strategy. Yeah. So that's one of the reasons why I picked up the Melissa. Is Melissa good against the assassins as well? The assassins, yes. Okay, so it's one of the choices that you have when you want to go marksman. That's right. Do we think that we'll see another Melissa? Let's see. Let's see. Yeah. Có thể sẽ thấy một con Melissa tiếp theo trận đấu lần này từ vị trí của Vamos. Gameplay, so I think 50-50 lah. 50-50. So it's all gonna come back down to this next match. Yeah, that's right. So do you have a message maybe for Team Spirit or maybe even for Hiko? For Hiko, I don't know, maybe let's give the best gameplay.
Okay. laning maybe. We're excited. We're excited for that laning. Thank you so much, Natko, for this thank you. interview. We're going back to you guys. Bye. Well, just polite trash talk. I mean, another thank you, good luck. They're struggling now. You're an amazing player. It's just, we love to see it. MLBB staying positive. Natko có vừa một màn phỏng vấn trước ban tổ chức của các caster EWC và anh ta có một cái màn phỏng vấn khá là wholesome, gọi là gửi lời khuyên đến Hiko rằng là bên hãy đánh tốt hơn. Không biết là một cái sự chế nhạo như nào đấy, nhưng mà bên phía các thành viên của Vamos đánh Vamos khá là lịch sự nha anh em, nên là chúng ta sẽ cầm tiền vào trận đấu tiếp theo. In 13 minutes. That's ridiculous. It's ridiculous to get 100k on Melissa, but in 30 minutes, that just showed in lane, he was able to do a lot, and every time sieging, Natko was there dealing that damage. I was surprised to look at that damage in 30 minutes. How much of that was muddles is what I want to know. I think all of them were muddles, man. All of them. I love this hero. I've played against Melissa. I played as Melissa a little bit last night. Just so fun as she's popped up in the meta. Trying to do my research and getting some experience, and it's been fun to see that go away, have that impact. We'll see if it continues to do so. Question, I mean, is it crazy to think that people ban out a Melissa against this team? Oh, that's a good question, because it seems like there's really good bans that you'd rather take care of than a Melissa. I think you just need to look at it as, what do we want to pick to play against to not Melissa? Get trapped. Yeah, to not get trapped. Because they already saw the Jushin picked up earlier on in the first phase. I feel like one thing that Team Spirit has to look out for is not walk into a trap, because they already saw the Zushin, and they know the heroes that they have can be countered by that one pick. So I feel like that was one of those ego checks to say like, yeah, we know you got this hero, but it has been nerfed quite a few times. We feel like we can play around it. Clearly not. So I feel like for Kid Bomba being like one of the pillars for Team Spirit, don't let him pick up his hero first to potentially get countered, especially a pick like Phoveus. Phoveus is like S tier, but the moment you have one or two counters, he is like B tier. Đến phía và có lẽ sẽ là map sông, mở rộng sông. Trận đấu thứ hai giữa team Vamos và Team Spirit. I'm not doing anything. Well, that's important. I mean, it was really like this great setup where they had the Zushin finally let through. They allowed it to go. They banned the Fanny. They banned the Atlas. And then they were kind of teasing that, well, when we pick up the Freya, you're probably going to go Phoveus because he's still open. But then with the Melissa as the final pick, it sets them up. And this is a good response, I think, if you're looking at Spirit, but also as Vamos, because they take the Freya away, which they played. As well as the Paquitos. It looks like Coach Valdo is here. He's just saying, like, as long as we don't give them crazy fighters, they're still human. We can fight them. If they get a Paquito, they get the Freya, then that's going to be an absolute nightmare going up against Team Spirit. Oh, look at this. Both Team Spirit and Aurora bootcamp in Malaysia, and because he drafted fighter gold lane so far, I do have to say, when it comes to bootcamping in Malaysia, it's not really going up against Malaysia teams. It's more about the accessibility. You know, there's a lot of good places where you can have the majority access for the Southeast Asia region, making it quite easy to find scrims, you know, easy to get food, transportation, and all those kind of things. I think Kid Bomba's mentioned that in an interview where they asked them, where's your favorite place to boot camp? And he mentioned it was Malaysia. First, a lot of people speak English, so it's very That's true. That's easy. He mentioned the food as well. Yeah, love the food. Always got to look at the food. I mean, if you're going to be there for a while, you got to think, guys, what are we eating after and before these scrims? Maybe even during these scrims. I don't know. A little snack here and there. Kind of hard to do on a mobile game. Kid Bumba picking up the Atlas. Obviously, this Atlas going roam, but the fact that Atlas is available, it seems like it's a setup that they wanted to have in terms of an upper hand that was not in the pool last time. Harar and Valentina as a response. I'm really feeling like this. Và lựa chọn vào Groupstage và Link từ Team Spirit rồi, và chắc chắn là một đánh cẩn thận từ phía các thành viên của Team Spirit. Lựa chọn Spirit cho vị trí đạo đường bên phía của Vamos, Herrera cho vị trí đi rừng và Tena cho vị trí đi đường giữa. Hai bên đang có lối pick counter lẫn nhau. Ba vai trò chủ chốt của trận đấu đều đã pick được ngay đặt đầu game, và sẽ là hai slot cuối do một vai trò đường cánh trên phía hai đội. I also would not mind that.
a few people who wouldn't mind that, you know. But it does make sense because if you actually do get picked up and thrown, then you just wrath the Dryad, and your team actually has a moment to actually follow up through it. Và cấm đi Harris đến từ phía Vamos rồi. Arling, we'll see that matchup. Zushin changes sides, and the Atlas available. We'll see the Harith ban. Right now, honestly, like the thing that we're seeing from both teams is there's a lot of crowd control here because there's the Melissa fan you asked. Vamos lựa chọn cấm Malisa của Vamos, bên phía Spirit lựa chọn cấm đi Malisa trước mà Vamos rồi. Naco nói rằng sẽ có thể là gặp một Malisa tiếp theo trận đấu lần này, nhưng mà bên phía Team Spirit nói không thêm một con Malisa nữa cả. Thêm một con Melissa nữa cả. Valentina can steal away the Fatal Link, so I feel like for the first 3 picks, it is quite even in the sense of how much crowd control both teams have right now. So this is going to be quite the question because neither have shown any fighters or marksmen. They're still opening up the draft. Slot pick cuối từ Vamos. Cấm đi Ruby rồi. Vừa cho tướng đỡ đòn. Đấu sĩ thì được kinh nghiệm S tier trong tier S cộng trong mùa giải tại. Mình nghĩ là bên phía Team Spirit nên lựa chọn cấm đi thêm một con bài đi kinh nghiệm khác, như là con bài Reynolds chẳng hạn. Changes things, I would say, especially, but you know, already waiting for the last ban here from Team Spirit. Are they going to go and hone in on that gold lane? Yeah, maybe the Moskov, just because then. Oh no, they're going to go for the XP. Từ phía Team Spirit. Yeah, high priority for Team Spirit. The second time they've banned Barretts, and Kid Bumba's been known to be a fan of it. And so that's gone and taken away. Ruby also has been gone and taken away. We talk about playing into this meta. Sometimes Ruby can be that final pick that changes the way you attempt to fight into her. And the Moskov being let through this time goes the way of Vamos. Most likely on that go, right? I like this pick because, again, it already counters the Ling, and it's kind of helping out Sapat here, where he can see the EXP matchup before really going for anything. They pick up the Claw, so this is going to be a marksman matchup. Đến từ vị trí của Team Spirit rồi. Và Moscot, thì cần bị của team Vamos. Và việc không cầm Uranus đã dần đến một lượt pick Uranus đến từ vị trí các thành viên của Team Spirit mà thôi. Bên phía của Vamos thiếu một cho tướng đi được kinh nghiệm và sẽ cần cho tướng chơi nhiều nhịp được với Uranus. Ngược lại với con bài đó lý ra là nếu mà không cấm vào đi với Veto thì sẽ là một con cho tướng đi được kinh nghiệm, phản ngược lại về Uranus khá nhiều đấy. Và nhưng mà nếu mà việc như này thì bên phía Vamos nên cân nhắc con bài Esmeralda. Esmeralda sẽ là một kèo đầu khá ổn trước con bài Uranus. Not really the pair you thought would have. Don't have a lot of experience with that matchup, to be fair. I mean, like in MLBB we have Patrick, so that's true. So you know, logic doesn't really help. Và đúng là Esmeralda đến từ vị trí của team 31 mà thôi. Chúng ta sẽ đến với trận đấu thứ hai, trận đấu từ Team Spirit và 31 ngày hôm nay. Đánh giá tổng quan bên phía đội hình về phía Team Spirit thì họ có lượng sát thương khá ổn, giao tranh cũng ok. Họ có mắt của tranh hai chất tướng đi đánh lẻ. Một Cloud thì có thể vừa đánh lẻ vừa giao tranh được nha. Còn bên phía của team 31 thì đội hình sẽ thuần khả năng giao tranh hơn. Ngay cả ở khoảng cách xa thì bên phía các thành viên của 31 vẫn có thể tụ họp lại để có thể gây ra tranh như bất ngờ. Và đây là hai đội hình khá cân bằng hai bên. Và chúng ta sẽ đến với trận đấu thứ hai, trận đấu giữa team 31 và Spirit ngay hôm nay, ngay bây giờ, và trong giải đấu MSC quy mô EWC. Và đến với bước đi đầu tiên của hai đội. Sunset Lover vẫn cầm con bài Lucian và gap được sớm với vật đầu game từ các thành viên của Vamos.
trừng phạt sớm cho chúng Euro 4x4 nhé. Bên phía của team 31 sẽ có dự định muốn tranh cướp sớm con của cánh lĩnh nếu như đang có một vòng đường ngược. Rồi ôi, tôi có một giai đoạn cách nhà cũng là một cái rừng ngược, một hai bên người ta đi rừng sẽ xuất hiện sớm ở trên cánh đường trên, hoặc là sẽ gặp mặt nhau ở phía con cò cánh linh. Nhưng mà có lẽ con cò cánh linh là sẽ là chậm từ Doregoid mà thôi. Tôi thấy là sở dân thường quá nhiều về trí khi và một con nguyên đất rồi game là không hề nhiều sự chống chịu để có thể chống 3 do sở dân thường từ 3 nguồn. Và GQF cũng ở đây gặp có lẽ gặp nguy hiểm, nhưng mà khi đâu GQF chạy về được. Doregoid đầu game không có nhiều sự áp lực, và thật sự thì chính vì đấy khiến cho một sự nằm xuống thậm chí người chơi người kinh nghiệm lao vào một trong cái chủ tiết kiệp trận, và Natco chắc chắn sẽ chết trong pha đấu này. Thật sự là quá khó cho Natco. Và vừa rồi khi mà bên phía Team Spirit mất đi người chơi kinh nghiệm thì bên phía 31 thì mất đi người chơi đi đường vàng. Thì cô sẽ cần phải cân nhắc về khi mà thấy rằng là người chơi đi đường giữa của bên phía 31 đang đứng ở đây khá là gần người chơi đi đường vàng. Lấy cho mình cái liên kết tử mệnh của sân này của còn Lab rồi, và bật trong cái thanh tẩy để hạn chế việc bị chấn thương quá nhiều để từ sân Lover, và con rùa này sẽ thuộc về phía của Era 404 mà thôi. Doregoid vẫn đang farm, hiện tại vẫn đang tranh bắt một level, cho nên là không có quá nhiều cơ sở để có thể tích cấp mục tiêu lớn, và hiện tại thì vẫn bị áp lực đến chỉ còn GQF. Quái đá này sẽ bị Pool và GQF lìa diều mà thôi. Và Doregoid là vào muốn các động thái gì đấy từ Saguo hiện tại vẫn chưa có cơ sở ra tranh, khiến cho team Spirit sẽ không có mạnh vào giật đầu game quá nhiều. Là mốt họ vẫn áp đảo về mặt tài nguyên, họ tranh cướp tài nguyên rừng, bật cái ulti, và có lẽ là sẽ chỉ bật ulti để sinh tồn trong pha rồi bị 4 thành viên truy đuổi. Clocun bị kéo về và ăn một phát bắn trúng. Bên phía của team 31 vẫn muốn ép rực tiếp theo lên bên phía người đi rừng Spirit, và lấy được không? Không lấy được. Nhưng chúng ta thấy rằng là bên phía của 31 lấy được cái mô tín của Doregoid và sẽ là một con linh không có mô tín trong vòng 1-2 phút nữa. Đấy là một ván mech khó cho phía các thành viên của Team Spirit, khi mà hiện tại họ đang cùng mất đi khá nhiều cái cơ sở cơ sở chiến thắng ngay từ đầu game. Saguo chó về chiều GQF, còn GQF có lẽ là một chóng vào về chiều Saguo để quay ngược trở lại. Họ đi đường khá là chill vì có 2 độ. Và thật sự thì việc bị chênh lệch lên là một chênh lệch gần 2 level để thậm chí có Doregoid. Nó là một ván đánh khó, mà con linh này sẽ cần khá nhiều đồ về dàn lết. Phải xanh sẵn từ đầu game, nếu không thì sẽ bị hoàn toàn áp đảo trong cái chơi đi rừng của đối thủ. Con rùa thứ hai sẽ hiện ra cánh dưới rồi, sớm thôi, trong vòng 10 giây nữa, và phải bật được cái độc lực công phá để cái Hiko để chạy thoát khỏi sự truy đuổi của Era 4x4 và Hader và Nido, Nako. Và con rùa này sẽ khởi động từ 31. Phía các thành viên Spirit sẽ không bỏ con rùa này đâu. Và khi Bomba bật được cái ulti để tăng khả năng chống chịu của bản thân mình trước thời gian tranh, và Sergeant Lover bị xem bắt tất đảo. Doregoid đứng đây và bị choáng, mà 3 thành viên đến từ vị trí của người chơi đi đảo đường của Gamot, mà sẽ là khó thành viên về Team Spirit mà thôi, mà họ đã họ mất đi đường người ra đường ở giữa và sẽ không có cơ sở gì để chơi các con rùa thứ hai này cả. Ui, Era 4x4 vậy chỉ phạt trượt nha. Chứ nữa là bị cướp con rùa rồi vì cái bomba thì đẩy quá sâu rồi, mà anh ta có cơ sở đẩy sâu, sao mua đứng ở đây mà sẽ chỉ là đi về mà thôi. Ở bên phía Team Spirit lấy được cái trụ đầu tiên. Ở bên phía 31 họ đang làm quá tốt vai trò của mình, cái phần áp đảo và mình đi dừng bên phía của Team Spirit. Cái trong Doregoid là không có cơ sở nào để có thể farm hay là tạo ra tiền đề để có thể thắng ở giai đoạn giữa game này kìa.
they've missed out on that little bit of gold, and I think they can be a little more efficient of it. The only problem is that now you're missing that bottom tier 1. You have to deal with Hiko already unlocked from the lane, double waving. Now has to be the only way to kind of keep Nako up financially against Hiko. Thật sự thì Naco hiện tại thì đang bị áp lực khá nhiều về dịch vụ của Hiko. Mà Hiko hiện tại farm vẫn ổn và lượng mạng và mạng hiện tại cũng chưa bị hạ gục bằng mạng nào. Mặc dù bên phía và mốt ăn được 3 mạng nhưng mà đây không phải là một tiền đề khó xảy ra. Và lấy kết tử bệnh kéo một thành viên bên phía của gào bầy của Kraken, và đây chỉ là một cái lấy kết tử bệnh được lấy từ vị trí của người chơi Atlas và của Atlas và tôi. Philippines 44 đến rất nhanh vị trí của người chơi đi từng từ phía Vamos và 5-2 dành cho bên phía của Vamos thôi. Trận đấu 44 vẫn không muốn dừng lại và lượng sát thương quá nhiều. Có thể là Zauregui sẽ bị solo kill này rồi khi nó sẽ pass, nhưng mà phải phi tiên tổng bích để đi về mà thôi. Tôi sẽ cũng xem lại pha vừa rồi khi mà thật sự thì bên phía Vamos họ đến kịp. Hiện tại thì chúng ta có thể nói rằng là pha vừa rồi thì bên phía của Team Spirit họ có lợi thế về mặt người trong trận tranh, nhưng mà ngay trong một vài phút thôi, ngay trong một vài giây không để ý thì các thành viên của bên phía Team Vamos đến là kịp bật ném cho mình cái mũi giáo huyền diệt để từ vị người chơi đi vàng của Team Vamos, và người chơi đi rừng là Aero 4x4 cũng lao đến kịp để có thể gỡ rối cho các thành viên đi lên. Và lao vào bắt được Sergeant Lover là Aero 4x4 và hoàn toàn áp đảo thì của Vamos. Có lẽ là trận đấu của Team Spirit tại trận đấu ngày hôm nay thôi. Và double kill Zauregui cũng nằm lại. Aero 404 đang là Maniac rồi. Và một cái Maniac quá quỷ của Aero 4x4 đánh quá cháy quá bay. Có tin được không khi đây là hạt giống thứ 2 của Malaysia đấy. Họ hoàn toàn áp đảo một đại diện từ Nga. Điều khó tưởng một đại diện hạt giống thứ 2 của Malaysia. Và sẽ là con rùa thứ 3 về phía của Vamos mà thôi. Zauregui hoàn toàn không có được tài nguyên nào để có thể farm trong tầm này cả. Hoàn toàn không thể gỡ được. Khi mà chúng ta đang thấy một con Hedera có cái Maniac của mình quá xanh về giai đoạn đầu game và có thể là cũng có khá sắc thiên fan của mình rồi. Hiện tại thì vẫn chưa bắt mạng nào và có lẽ sẽ đang có 60 stage khi pha từ đấy để sẵn sàng bắt bất kỳ một thành viên báo giấy nào bên phía của Team Spirit mà thôi. Zauregui cũng muốn về phía Naco bắn quá đau. Naco choáng tốt và Clover lấy được cái mạng của Zauregui mà thôi, nhưng đồng thời Sabuor lên và lấy được cái mạng của vị trí của Naco và có thể là sẽ phải nằm lại trong pha đấu này khi Sabuor không thể chống lại được sự xuất hiện một hai thành viên bên phía của Vamos. Một chút nữa thôi và đã thấy rằng là chúng ta miss cái pha vừa rồi khi mà chúng ta xem cái replay highlight vừa rồi của phía Aero 4x4. Aero 4x4 một người trận đi rừng đánh khá bay theo vị trí của các thành viên bên Malaysia và sẽ là khó cho vị trí của 3 khi mà muốn đẩy lên cao. Aero 4x4 có những cái legendary là quá tốt và thật sự là 8 mạng rồi. Anh ta đang hiện tại có thể là đang có cho mình cái thiên vật kiếm với 70 stack. Không, thật sự không lên thiên vật kiếm cơ. Thực sự vẫn ok nha. Không lên thiên vật kiếm thực sự hơi phí nhưng mà không sao cả. Đảm bảo lượng sát thương của bản thân mình. Và Aero 4x4 các cô thì đang có thể gặp nguy hiểm với các thành viên bên phía Team Spirit khi mà hiện tại thì anh ta đang đi lên không có ai thể bảo kê cả. Và bên phía của Team Spirit họ không có đề cao với các thành viên của Vamos, họ vẫn đang ẩn nấp ở đâu đấy mà không biết được rằng là phi ra rất nhiều thời gian nào trước khi Team Spirit con lót sẽ được khởi động bởi phía người chơi Aero 4x4. Đúng, Mahindra hiện tại đang là ba đồ tròn rồi, 3 đồ 1 giày và sẽ ăn con lót này rất dễ dàng là chỉ có Aero 4x4 mà thôi. Và đây là một con hero quá quỷ. Anh thật sẵn là một bằng cảm bất kỳ thành viên nào từ phía Team Spirit. Khi mà bên phía đội hình Team Spirit có 3 thành viên khá giấy và chỉ cần không bật chiêu kịp tôi là sẽ nằm lại trước cái tay của Aero 4x4. Cái trụ được lấy bởi phía con Naco và con lót này đang đi được giữa đi vào và không biết là sẽ bị cản phá bởi cái sóng trụ hay không, nhưng mà thật sự thì sẽ là bị cản bóng sóng trụ thôi và sẽ là một con lót yếu máu và bị hạ gục sớm từ các thành viên Team Spirit.
Spirit chỉ có một cái cơ sở cho chiến thắng trong trận đấu này là họ phải đi cùng nhau, họ phải tạo một tiền đề giao tranh giữa các thành viên, nếu không thì họ sẽ hoàn toàn thua. Thế trước trận đấu và một và lao vào giết tất sát với team Monaco, và có lẽ sẽ là cái mạng thứ hai thì sẽ không phải làm xuống. Team Spirit tìm thấy được hai thành viên đi lẻ với team 31 và họ là chấp lấy thời cơ lấy cho mình hai cái mạng của hai vị trí chốt đó. Echo thì cũng không chỉ là kiểu cũng ba thôi, cho nên là cũng không có quan trọng. Anh ta thì hỗ trợ 7 mạng là có giá trị. Còn căn bản hơn thì vẫn là một chuyện một cốt scope down. Cái khoảng cách 6.000 từ tiền vẫn là một khoảng cách quá xa về phía các thành viên Spirit để có thể lật lại được thời cơ. Anh chúng ta vẫn phải trông chờ việc là Zori vẫn làm gì đây, lao vào sẽ lover và dùng nó quá nhanh. Và trong những mũi giáo hình trên và có Brick lao vào vị trí của Naco cũng đây, có lẽ đã không lao vào rồi, kéo về vị trí của sao vua và trong mình liên kết tử mệnh và sao vua bị chính cái đòn ulti của mình kéo về và bị hạ gục. Đẳng thì cực là một là hoặc đang tranh 6,7 tiền rồi. And I can only imagine the frustration from Team Spirit with not a lot of options left, and even for Hiko. Hoàn toàn bất lực từ Team Spirit khi mà họ đang bị mất quá nhiều thế trận trước một đại diện đến từ Malaysia, mà sẽ là cái trục này là đầu tiên ở cánh đường dưới về phía của 31, nhưng mà không là kịp đẹp đến Team Spirit. Sẽ là một team mà một thành viên áo giấy của bên phía 31 đến từ Zori, nhưng mà Zori thì có lẽ đã phát hiện 4 thành viên đang đứng ở đây. Nó không chết anh ta bất cứ lúc nào, cho nên là anh ta chỉ đứng im mà thôi. Ui, đây là một trụ mega đép không kịp được cái team Spirit. Thấy Sepap bị nó rơi khá nhiều, mất đi cho mình được cái máu. Một con Esmeralda không có sự áp đảo trước một con mẹ Uranus thì sẽ đâu cái mặt Esmeralda khó chơi khi mà không có điểm đến sức mạnh, và chỉ đơn giản là có cái gì đấy 216 như sự cẩn thận mà thôi. Và danh nổ ra đường giữa có lẽ rất là lao vào với chiếc là The Spirit mà thôi, sắp ra được với chiếc Arrow 404. Bốn nó bốc đầu tiên thôi, và sẽ có cái tình vào một khi mà họ đã một thành viên chính, và sẽ là khó khăn trong tình vào một khi mà họ sẽ phải đi về khi mất đi người chơi sát thủ và tuyến trên của mình rồi. Obviously, the economic lead is still there, but this is good enough. The retribution are of same value. 10 more seconds until he has it. Zara's on it. Last time Ziki was able to steal. Thấy được đến lực lượng kéo một thành viên bên phía ra một về nó là người dân ở đường. Bên phía của Team Spirit lấy được con lót này, có thể là sẽ kéo đến ván 3 này, nhưng con lót này sẽ xuất hiện đứng dưới và sẽ là một cái tiền đề giao tranh tốt từ phía của các thành viên Team Spirit. Khi phút bây giờ là phút 13 rồi. Con lót thì phút 14 thì đường hóa, nhưng mà hiện tại phút 13 chưa có gì cả. He understands that he's getting chunked out way too often and he can't afford to keep recalling 13 minutes into this game. It just takes too long and costs too many resources. At the same time, let's pull up the item list. I want to see where the tanks are currently at, especially for Kid Bomba, right? Because if Subbot was already this far ahead and able to tank multiple people, I would assume that Kid Bomba is finally catching up at this stage, but he's been sticking with the rest of the team. There's no retreat. Everybody's here though. Okay. Sẽ là dưới 251 hiện tại thì cái vật là bên phía Spirit tốt. Họ giờ đánh cái nút này thôi thì họ có thể lật được. Thì 31 UVF thì kéo về thì có Silver dù cho anh tặng khá nhiều nhưng mà anh chỉ được dùng chiếc đa mạng mà thôi, không thấy lật. Not only for Vamos, but even for the side of Team Spirit. They recognize each other as true competitors here, and I think that Vamos, after that one mistake, had to look. Oh, whoa! Fatal links onto Sawo. Hey, Sawo as well takes a turret shot, survives. Và người phía GQS bị dồn sân quá nhiều cho sang Lover. Phải đi về với các team 31 sẽ cần cẩn thận, bởi vì pha vừa rồi họ đã mất lót và hiện tại thì sóng trụ không còn nữa. Sẽ là một thế khó với thành viên team 31 khi mà họ duy trì thế trận. Họ đánh buông nha, bị buông trận đấu đây rồi và có lẽ sẽ là tiến công vào với các thành viên của team 31 Spirit.
và thấy được rằng là Aero 4x4 delay và Aero 4x4 bị dồn rất quá nhiều do Reguit lấy các bạn Aero 4x4 chia phàm lại các thành viên bên phía mình, và có lẽ ra khó khăn trong các thành viên của Vamos khi mà anh Foxy, anh CPOEF cũng bị hạ gục thôi, và sẽ lao vào với trường vào Reguit, nhưng mà là quá sâu rồi, bị shut down bây giờ người ta xạ thủ bên phía của Vamos. Đây sẽ là một ván bài khó thì phía các thành viên của Spirit vào đây, và shut down có lẽ sẽ là khó khăn thôi. Mà bên phía team 31 đặt lại để thấy cơ, và sau khi trình diễn được hai ngón sơ thực chính của team Spirit thì người chơi đảo đường và người chơi đường giữa của bên phía 31 lên khá cao nha. Và có thể họ sẽ thắng bởi vì bên phía 31 họ vẫn có 3 ngôi sát chính để tạo ra một cái tiền đề, một người chống chịu và 2 người xả sát thương. Lót thứ 3 nhận được lần này đã xuất hiện ra rồi, và đây vẫn chưa là một con lót cường hóa, đây vẫn chỉ là một con lót thường mà thôi. Và có lẽ sẽ là các thành viên bên phía của team 31 bị lật lại đến vì các thành viên team Spirit. Rồi GGF đứng đây để cản phá các thành viên từ team Spirit để có thể các thành viên của bên mình có thể chạy về, và cái mạng thuộc về phía của Zarewit đến từ tại giới tiếng Nga. Còn lót xuất hiện đường dưới và sẽ là khó khăn vì các thành viên team Spirit muốn đép cái con lót ở đây. Họ sẽ cần lấy cái lót trộn đường dưới, đường giữa của phía team 31 để có thể hòa ngược lại thế số lượng trụ. Nhưng đương nhiên là thấy trụ thì cái trụ đường giữa vẫn sẽ hơn cái trụ đường cánh. Thành ra là chúng ta có thể nói rằng là về phía trụ đường cánh của bên team 31 vẫn đang có nhiều lợi thế hơn. Nó sẽ ở đây trở thành một cái miếng lượng vàng nhỏ dành cho phía Sport của anh chàng Pico. Storyboard đứng đây lính đây cao lên một chút, có thể tạo một khoảng trống đấu tranh. Đợi tranh lệch vàng cái 2 độ thì bao giờ đang bị rút ngắn. 31 hiện tại đang chỉ tranh có 1 card 7 vàng thôi. Nếu như mà họ đánh không cẩn thận thì họ sẽ trở nên bị thất thế trước đại diện đến từ Nga như Team Spirit. Sẽ có lẽ là họ cẩn thận, và Team Spirit họ đang có lượng đồ và thành viên là đủ rồi, chỉ thiếu mỗi người chơi đi kinh nghiệm và người chơi đảo đường mà thôi. Còn những ai có sự chủ chốt thì họ đều đã đủ đồ rồi. Thời như bên phía đi vào bố rồi. Nhưng họ sẽ cẩn thận khi mà hiện tại thì hai bên đều có cái cơ hội giành lớn với nhau, và có thể được Smart đang đi lên, và sau đây vẫn bị không chế quá nhiều và sẽ cầm lại trên bàn tay của Cloudfood. Và vừa rồi Team Spirit để lại vị trí cái bomba và cái bomba có thể chỉ hạt cho pha này, nhưng mà thật sự là các thành viên bên phía Team Spirit chỉ đơn giản là bật đi tất cả những gì mình có để thực hiện về, và sẽ là khó cho Team Spirit khi mà hiện tại vào môn họ còn nguyên 5 người chơi, và chỉ cần đợt lính là lên cao thôi là sẽ là một trận đấu kết thúc tại nhóm phía của team 31 với hai với tỷ số 2-0. Đây là diện từ Nga. Khó nha Cami. Rồi Cloudfood lao vào bị các tụ bị hất điện hạ gục với từ chính các thành viên bên phía của là 31, và double kill của team 31 mà thôi. Sẽ là 2-0 từ cái đại diện từ Malaysia. Sao họ sẽ không có là easy game hơn? Đây là thứ 2 của phía Malaysia đấy. Người ngước lên mà nhìn xem. Đây là hạt giống thứ 2 của Malaysia. Gọi là quá tốt, áp đảo hoàn toàn đại diện từ Nga. Thắng trận đấu có thuyết phục cho một đại diện khá mạnh như Team Spirit, có bề dày kinh nghiệm như họ. It's all about punishing, man. We were talking about these setting tools and how it's going to be big at the later stage of the match. And we saw back-to-back Fatal Link steal by Clockwood, finding Zaur,
And then the Rapid Dryad by Zkeep that catches Kid Bomba, who had already used the Purify, baited out by Napco. Such a complicated game. Anh em thì nhìn bạn full trước khi đến với trận tiếp theo cặp đấu thứ ba ngày hôm nay. Ngày hôm nay sẽ đánh nhanh thôi, khi mà hai trận đấu chỉ đơn giản là từ lúc 4 giờ đến hiện tại là 6 giờ 36, mất khoảng 1 tiếng rưỡi cho hai trận đấu. It's all risk and very little reward unless he hits some priority targets, and he catches our right at the end. You can't expect a better game than this at this point, truly. The layering, the drama, the comeback potential of Spirit after some famosable moments, but a good way to close it out, to erase the doubts as well that people have had for Vamos. You know, they've been great in skirmishes, they are amazing mechanically, but can they close it out when it matters most? Oh man, we gotta get the final thoughts here, and especially with an interview with Rose up on stage with, of course, Arrow 404. Is going to Team Vamos. And over here we have Arrow 404, who looks rather poised and calm after that clean sweep up against Team Spirit. How are you? I'm feeling really happy. Yeah. Now, you know what? Let's talk about this game. We know that coming into this game, there was a little bit of history with Team Spirit, as they were the one to actually end the journey of Team Vamos back in M6. After today's win, dropping them to the lower brackets, do you feel somewhat fulfilled, successful, satisfied? Yeah, I'm super satisfied because it's like we have a sense of redemption against them. Yeah. Wow! You know, I know that a lot of the Malaysians are super duper proud of you guys entering this journey, especially back at home, even here in the arena. We have the audience. Do you feel extra motivated to have this kind of support here in Paris? Yeah, there's a lot of Malaysian fans here, so we are really motivated to win. Okay, I got a question, right? As you guys enter the knockout stages, you have the opportunity to actually pick your opponents from the lower bracket. I know it's still rather early, but who do you want to actually meet if that team does go to the knockouts? There's a lot of choices, but I would like to face either Vitality or Falcons. Oh, okay. You are right though, because after this match, Vitality and Falcons will be going up against each other, so one will have to fall. Is there any reasons as to why you want to meet either Vitality or Falcons? Because both of the team have idol jungler. Yeah, Nile and KTZ for me. Both of it are your idolas, your idols. Okay, you know what, Era 404? I just have to ask you a message for the Malaysians watching here in the arena and back at home. So thank you to all the fans that have came all the way here to Paris to support us, and also watching online. Thank you for all the support, and we'll do our best in the knockout stage. Congratulations once again, an amazing win. That's it from us over here at the stage, showing it back to you guys at the studio to break down what happened in this series. Thank you, Rose. Team Vamos move on into our knockout stages. The first team to book their ticket, and that does mean that Team Spirit will fall to that lower bracket. They're going to be facing off against Guangzhou Gaming, who also fell to that lower bracket as well. It's going to be an interesting one, guys, because one of my favorite things to look at is the stories behind these teams. We talked about Malaysia. We talked about SRG being the team that is clearly out in front in terms of the conversation. Yep. But when it comes to this, Team Vamos, they had something to prove. And nice, I would say maybe they proved it just there. They did. It got a little dicey though, man. I mean, it was almost Vamosable. It was almost Vamosable. The moment the casters start to glaze them a bit too much, they start dying one by one. I'm like, He's like, hey guys, hold on that glazing right now because it got really close. Yeah. And they wanted to prove a point. I think this is a great win for them because this is Team Vamos, a team that maybe some people counted out to go ahead and give a 2-0 against a team like Team Spirit. That's a huge statement. I mean, if we're talking about story, I would say people look at Team Vamos and say they're going to be the first team to get knocked out, right? First team to get eliminated. Wow. But then it switched up. They're the first team to actually qualify to the knockout. So that's a huge statement. And even in the interview, Vamos themselves said that they are also disappointed, ashamed the fact that Malaysia only looks to SRG. So they wanted to make sure that Vamos as an organization and the players playing on stage, that they can confidently say, like,
guys, we are here too. Support us. We can make it all the way. I mean, there's no doubt about it. And you look at how smart this draft was. I mean, you get Esmeralda, you get Herrera, you get Beleric, you get Moskov. A lot of times these 4 characters are banned or early prime. Yeah. You had a really good setup in both drafts, Naisu. Yeah, I love this because you have key picks here for the heroes, but there was some hero plays, I would say, for this one. Because as it was starting to slip out of the hands of Vamos, some key plays, those in for Clockhoon especially, to go ahead and get that lockdown on Zar Egos was massive because, you know, it was Team Spirit knocking on the doors again of the base of Team Vamos, but a couple plays brought it back in their favor, and then they capitalize on that. And I would say that's one of the key features of extremely good players, because it's one thing to do your job well. It's another to have that clutch gene. And Clockhoon definitely showed that one by picking up the Fatal Links. And the moment they got Zara Egoist, I feel like the call was, they won't have enough damage. There's no burst. Natko, you hit your SOD, jump in, everyone goes in, ends the game. Like, Clockhoon, that was his MVP moment. Did we have any information gathered around this Herrera Ling matchup? 2 junglers, at the top of their game. Arrow 404 was a masterclass in whatever he did. But how do we feel about Herrera Ling? You prioritizing one or the other now, or still in the same spot? I think we've seen a lot of more cool plays or cooler things happen with the Hirara just because of the nature of her kit. You know, especially when players decide to go out and pick up a Sky Piercer. I mean, whether they have a Sky Piercer or not, the things you can do with the Hirara are. It almost feels like it's unlimited, but it's really dependent on the players themselves. Yeah, I really feel like when it comes to those neutral objectives like the Turtle as well as the Lord, Hirara has higher base damage, making it easier for her to actually secure that one. So that I'm going to give the victory over to Hirara. When it comes to mobility, it would be like Ling has a little bit more range, so able to get targets further away, but as we see, Herrera impacts the team fight quite a bit, and it's harder to catch a Herrera than the Ling, and I feel like that's the biggest point. Yeah, she's blending in really well to these team fight compositions, and it was amazing to see kind of all of these storylines start to bubble up here. Again, I had mentioned earlier that it was $65,000 on the line. That's actually only for Team Spirit, who's going to go and play that matchup and still have a chance to stay alive. They'll have earned that, but $100,000, I believe, gained for getting into the knockout stages. Team Vamos got to be happy about that. They got to be happy. More than NPL. In terms of what they got in MBL, Yeah, technically. That's why it's such a big deal. You know, we heard it in the interview. For these players, they want to help their families, and that's how you do it. Now that's a turner. I gotta say that wasn't really an upset because we did say both teams are like. It's hard to call for both of them, but the fact that Vamos won 2-0, and I would say especially in game number 1, I think that's gonna create a lot of conversation moving up into MNC because Team Liquid lost, SRG lost, and now Vamos is showing up. Yeah. And honestly, like, yeah, this MNC is turning to become a very interesting international. I'm glad I didn't predict, by the way. You could have gotten in trouble. You could have gotten in trouble there as well. Obviously, just expectations, just keeping things fun. Well, we got more expectations coming up. Let's take a look at today's schedule. Because, of course, we just saw Team Vamos and Team Spirit. We also had a chance to see Guangzhou Gaming take the win. They stay alive. True Rippers, our first team to go home. We will be sending another team home, but not yet. Team Falcons Meta Ignite Gaming is that one, and we'll have to wait to the end of the day to see more drama. Team Vitality and Team Falcons PH coming up next, though. Guys, that's going to be a banger as well. I'm not calling that one. Yep, we're not. Good thing you're not even touching that. Not with a 30-foot pole. I mean, like, here's the thing, like, I've been known for cassacres, so I feel like if I say the team is gonna win, there's gonna be a lot of DMs. They're coming for you. So you know what? Mouth zipped. Locked. We're not here, at least. Oh yeah, we're not. We're not gonna be here. We're gonna have lunch. Yep. And enjoy the game. Two different guys. Okay. All right. I was gonna say, I think if Mirko was up here, he would say one team over the other. He also no. He will also be afraid. He's also got a cast. I think almost most casters have some sort of. No, you have that year 1, year 2 naiveness where you're like, I'm okay, I'm okay. But then after year 2, you're like, never again. I will never make a prediction. I am scared. Right. I have fear
Okay, all right. Hesitant to make the predictions. That's okay. We don't worry about those predictions when you're playing MLBB. You just go out there and have fun. The good news about it, if you've been checking into some ranked games like I have over these last couple of days, you'll notice in the shop there's a brand new collaboration with one of the oldest and most classic games of all time. That's, of course, Street Fighter and MLBB. Check it out. Human body was built to move. Not trapped at a desk in one singular posture for 12 hours a day. It's time your chair evolved. This is Secret Lab Titan Evo. Ergonomically engineered for you, gamers, hybrid workers, artists, backing your every move. He can come in here and play my game. He knows nothing but go! Tyler 1, you're done. We did it. Back-to-back champions. You think you can do it? If we did it in MPL, I think we can do it here also. That's overly ambitious, don't you think? The Mid-Season Cup at EWC makes its third appearance, and for the first time in MLBB history, the prestigious stage arrives in Paris on European soil. Awaiting the 25 teams from 15 regional qualifiers is a monumental $3 million prize pool and crucial club championship points. MSC opens with the group stage, where 15 qualified teams and one team from the wildcard qualifier will be split into two groups of 8. Both groups will compete in a double elimination bracket, where 2 wins secure a spot in the knockout stage, while 2 losses send teams home. The top 4 teams from each group will advance to the knockout stage. More unforgiving than ever, the knockout stage puts everything on the line. In this single elimination bracket, teams will clash in a best-of-5 series throughout the quarterfinals and semifinals. For those denied a place in the grand finals, one final battle remains, a chance to secure a podium finish and claim an additional $100,000 in the third place match. Here, one moment can change everything. One mistake ends the dream, one clutch play creates a legend, and at the end of it all, 2 teams remain. One final series in a best of 7, all for the grand prize of $1 million. One chance to rise above the rest. Who will become legendary? Who will prove unstoppable? 2 champions, 1 game. This is MSC at EWC 2026.
Welcome back to MSC at EWC 2026. We're here in France having a great time as two matches have just gotten underway. As we begin Series 3, more upper bracket, $100,000 for that top 8 spot at least guaranteed. And that means one of these two teams are going to be very happy about this result. One team will go down to the lower bracket and fight the winners of the next series. My name's Randy. I'm joined by a new but very familiar panel to all of the MLBB community, Renmar and Trex. Hey guys, how you doing? Renmar, we were in the backstage. You were talking about those drafts. How you been feeling about today so far? Oh, very happy. I think my sentiments towards the drafting and the unique choices still remains. People are still getting creative, but some teams proving that sometimes the safest, most viable pick can't go wrong, and they're doing really well with it. Trex, you were down there casting a little bit. You've been on the desk. You've been all over the place. It's day 3. What have you picked up on heading into this match? I think today things are starting to get regulated a little bit. Things are starting to calm down a little bit. Not as crazy in terms of draft as what we saw the past few days. But we'll see. We still have 2 great games ahead of us, and anything can happen. Yeah, all right. Well, we'll see. And of course, today, and in this series specifically, our 3rd series of the day, there's a lot of important storylines. So important that we had to give this one our Crunchyroll storyline of the day. It's the Maestro versus the KDA Machine. Of course, when you talk about the Maestro, I mean, there's really only one person to say, Renmar. Yeah, man, it's Moreno for Team Vitality, and you really see why he is the Maestro for the team. I think he really earned that, especially the previous season of MPL ID, where they became champions, how he placed the juice in, and how the symphony and the orchestra that is Team Vitality just looks so much better when Moreno's leading the charge. Loyalty as well, a big name, finally getting them to this position. Talk to me on the other side of this matchup and this story with the KDA Machine, Trex. I mean, he's got the name for a reason, and this is going to be a big match for Vitality. And there's a reason why this is the match of the day, in a sense. The anime battle, what we've all been waiting to watch. And it's even bigger because it's a deciding match, right? Yeah. One of these teams will move forward, and one of these teams are going to have to fight for life in the lower bracket after today. It's going to be a big run and an important run as well. Every moment here can decide your fate. One draft, one pick, one setup for a Lord fight that goes awry or goes your way could be the difference between $100,000 and maybe even $1 million if you can make it all the way up. Renmar, stakes are super high, but focusing in on this Vitality roster, you know, there's just so many players to pick up from that can make an impact today. Yeah, I mean, we've already discussed Moreno, but I think you really have to look at Eman. Eman against Super Marco in the gold lane is going to be a battle for sure. These are 2 gold laners who do not want to lose the gold lane. There are some gold laners who just want to stabilize things, make sure they get their farm. Yeah. But these 2 really want to win. Well, I love that you highlighted Eman. We've got 5 players on Vitality that are going to hopefully make a big impact coming into this set. And whether it's Niall, whether it's Moreno, whether it's Eman, you know that Vitality's story is going to be very, very special. With a series that has so much money on the line, but so much pride for this organization and this team, we had a chance to sit down and talk with Niall about his impact heading into this series. We're now here with Niall from Team Vitality. Niall, yesterday we saw, I think, a quote from you. Top 3 junglers in MSC. It looked like your name wasn't on that list. Because they say it excluded me. Oh, okay. But if we had to include you, what would your top 3 be? 1, me, Nanael. 2 is TNG. Rest of it, no one. Oh, so not even Kyle, no Carl, no one, just you and TNZ. I'm talking based on scrims, right? Based on scrim, for me, only TNG is matching my scrims level. You know, like not tournament level, like scrims level. Oh, okay. So, wait, you called yourself Nanail. So do we call you Nanail too? Up to you Or guys. Niall? Up to you guys. Which one do you like more? I prefer both. It's okay. Oh, so both can? Yeah. Okay. But what do you prefer in the assassins in the jungle? I mean, we see a lot of Lings, we see a lot of, Hiraras, but what if those 2 get banned? What do you choose next? I mean, I still have Fanny, Nolan, and one more secret assassin. One more secret assassin. It was Flashy also. Oh, because earlier on we saw a Saber in the jungle. What did you think about that? Saber? Yeah. Speaking of them. The one before this match, I forgot as well. I have bad memory, guys. I think Saber is not fit in this meta, I think. Oh, okay. So more assassin. Yeah. Do you think the tanks in the jungle still might work?
Absolutely, because if we play tank jungle, it will become more easier. I think the game it's not complicated. Complicated. Oh, okay, okay. So Niall, we gotta ask you. I think someone's asked you this before, but we want to get you on camera here for the main broadcast. What difference do we have for you? Back from M4 and now you're here. What makes you you now? First of all, I've been through a lot. Like, for example, I'm losing my brother or something like that. So it gets me humble right now. It's just that. And maturity, yeah. So does that mean that you're also doing this for your brother? Yeah, of course. That's my number one motivation right now since MPL. Okay, so everyone's rallying behind that. That's a really good motivation, Niall. So you're motivated. Are you confident as well up against one of the biggest teams here at MSC? For us, whoever the enemy is, we are so confident against everything, and we prepare the same thing for everyone. Like no special. Okay, that's what we like to hear. By the way, you keep coughing. Are you okay? I'm good, but it's just cough, because of that thing maybe. Oh, okay. Yeah. Best of luck. Get well soon as well thank for you. your next match. Hope I get to see you after. And there you have it. That's Niall. Back to you guys. We won't talk about what that thing might be. However, I will say that it is an amazing journey to witness Niall just being open about his brother and the maturity needed to go through this process now after him for being here at MSC. Wishing them all the best, and honestly, what a journey. That's just a human experience, and sending lots of love his way. Of course, when it comes to the game, there's another element to start picking up on, and the teammates and how they fit with Niall. He said that it would fit with Tank Jungle. It also, as you see here, Eman says he misses competing against Super Marco on stage, expecting that it might be one of the hardest matchups that he's going to face, and maybe even hard to beat. So that's going to be on display. You mentioned that as well, Renmar. Yep. Just that matchup, something you're keeping a close eye on. Oh yeah, I hope it's gonna be exciting. I hope they both don't realize hey, this guy also wants to fight. Let's just play it safely. I don't want to see that. I don't want to see safe. I want to see them burning their flickers early on, being aggressive, getting that winning lane. Going for the kill. Trex, the pacing of a game like this, when you're in the upper bracket, do you feel that the approach is, let's take some risks, we can lose, we could even lose twice and still have a chance to stay in this? Or do you go with a little bit more cautionary? I think, as what we're seeing today, is some of the teams that survived yesterday, some of the teams that won. It's less about where they're at in the bracket and more just about the teams themselves. I think we're going to see a slower pace game, possibly. It's what we've been seeing earlier. Yeah, it is. And that's kind of where we're getting to that true play style of what's going to win you games. And knowing Falcons and the way they like to play, even Super Marco, for example, sometimes it takes him a little bit of time. He wants to farm up until he's got those items he needs in. And then it's bulletproof Marco time, right? Then it's, I'm going to come in, power up Marco. Yeah, exactly. So I love it. I love to see it, and we're going to see how that matchup goes as well. Keep your eye on that. Also, we talked about the KDA machine in Haji, who is here for Team Falcons PH. There are stories along all of these members' journeys, but we had a chance to speak with Ogwin heading into this one. It's a turn here with Ogwin. Ogwin, what's going on? You okay? Everything fine? Yeah, all good, all good. All good? Any nerves coming through? I mean, you have so much experience. I mean, do you still feel nerves at this point? I don't think so. Just the interview. Just the interview. What is up with players on interviews? Why are you so scared of the camera? I guess the surprise questions. Oh, the surprise questions. Don't worry. All the questions are nice today. Just for today. But, Ogwin, moving on. There are a lot of, sentiments out there, maybe mostly from like the community and maybe some casters from different regions, that it looks like the meta is shaped in a way that it may favor ID teams over the Philippines. Do you agree with this? I think I agree because the ID teams are really good in their mechanics, especially in this meta right now. All of the assassins are buff, so it's really hard. It's really hard to play utility jungles right now. So, do you think that may be the reason why TLPH lost yesterday? What did you think about that match? Were you surprised? Were you shocked? I think it's a 50-50 match because we screamed in Turkey. They are really good as well. So, I
I think it's all just in the meta in the favor of Turkey, and they have like a poison picks, so they really got tail pH. Okay, so it's about the picks. So that was Coach Midnight. You know Coach Midnight? Yeah. You have something to say to Coach Midnight? Midnight, don't know Midnight. But speaking of the meta, the roamers are shaping up to be quite interesting. What do you like the meta? What do you think about the meta for the roamers? For the roamers, I think it's quite simple. You just need to soak damage and that's it. Especially when you play Beleric and Atlas. Okay. So a lot of crowd control. So I think it's really good for the roamers right now. So crowd control and soak damage. Does your staple Minotaur fit in this? I think Minotaur is also in a pocket picks. And it works really well against some champs like Beleric and Atlas. Yeah. Okay, so we're gonna, keep an eye on those picks. But do you think the supports have a place in this meta right now, or just more so like the chunky boys in the roaming? I think there's a place in utility roamers, especially when you have utility jungle. But there's Hirara ending, so it's really a hard time to pick it up right now. Okay. You need to be careful before picking those. So there's a lot of considerations that needs to come into play. And obviously you're up against Vitality next. Do you have maybe a message for them before you get in? Good luck and have fun, and we will try our best to not lose. Try their best not to lose. I like that's confidence, right? Is that confidence? I'm not sure. Well, we're gonna throw it over back to you. Thank you so much, Ogwin. Trying their best to not lose. It's not soccer. It's not football. So I think a draw isn't available here, guys. I think that means win. Yeah. Okay. Yeah. If you look at it a certain way, it means they're going to try to win. Yeah, well, we'll see. I mean, Trex, there were kind of two different thoughts on that meta as well. A little bit where Tank Assassins could work, we heard from Niall, but also, like, he's saying, no way, that's not going to work on this side with Ogwin. I mean, we have not seen Tank Assassins here so far. I mean, the tank junglers. Yeah, to the tank junglers. Tank junglers. Sorry, yep. I think, again, I said it yesterday, I've been saying it for the past 2 days, the meta is still unraveling. We still got a lot of layers to go. We saw yesterday, the Rafaela work, which me and Remar were theory crafting that on day 1, and the possibility of that coming in. Day 2, it comes in, it works. There is still a lot to see, I think, from MSC. So we'll see how it goes. I don't want to make any hard calls yet, but I do think Utility Jungler could possibly make a comeback, especially with something like a Wrath behind it. Yeah, and real quick, Niall even teased the assassin we haven't seen yet that's equally flashy. I'm trying to go through the list in my head. I wonder who it is. Poison picks, he called. Midnight Hat. I mean, do they have a poison pick, an assassin we haven't seen? Let's see, man. The org and the boys playing there, they have the identity and the DNA for it, so for sure. I also like the call about the Minotaur. We saw that a little bit earlier in the set prior to us. Didn't end up working out, but we did see the impact of the Beleric and the Atlas. You got to look at these two teams and say that there is so much on the line and so many stories. We set it up, and it was obviously somebody who was trying to make this happen in Team Vitality, their mid lane matchup, and of course seeing if Haji or Moreno can get the better end of it. We're about to kick it off onto our stage to begin this Series 3, which might just provide a champion. Who knows? We'll see how the gameplay goes. Yes, my friends, this third series has a lot on the line for it. Two teams that you would not be surprised to see in our grand final. But first, Rose, my dear, you look like a very proud mom in our post-game interview. I think the reason for that is because a lot of the people and a lot of our audiences actually call me like kind of the Southeast Asian mother to the players. Because come on, how can you not be so proud? It's just like a tiny little boy answering interviews. So happy. This is why we're here, right? To see those stories growing. And now we have another story to tell in our upper bracket. Please join me in welcoming Team Vitality! The hometown heroes made a buzzing entrance into the MSC 26 group stage. Their harvest has been bountiful so far, but the real juicy pollen awaits in the knockout stage. Is this run meant to be, or will they be left behind? We're about to find out. Oh, wow, I love the bee puns in there. They're the buzzing bees, that's how it is. And of course, going up against the buzzing bees, it's none other than Team Falcons Philippines!
Taking it one step at a time, Team Falcons Philippines wants to reclaim dominance on the international stages. With only the MSC trophy missing from their cabinet, they are ready for whoever they will face. I think it's heating up in here between these two. You know what, boys? You may place your keys and take your seats, and of course, our captains, don't forget on that little handshake, fist bump, or whatever it may be in the middle. Pull it right over. There we go. All It's play coming. on it. All right. They are good friends, but you know, in the land of Dawn, everybody's the enemy. Thank you very much, Milosh. You know what? I think it's time to hit this to the desk. Let's go, guys. Thank you so much, Rose and Milosh. It's Team Vitality versus Team Falcons PH. It's time to see if this team has what they think the mechanical prowess of Indonesian teams versus the classic stature of Philippine squads here at Team Falcons. Bryn Mawr, it's going to be a good one. Yeah, it's going to be a great one. And I have to admit, this is going to be a very difficult match for me. Why? Because in many years, I have been very honest with my professed love for Vitality as an organization. And my professed love as Falcons being my favorite team from the Philippines. So I don't know where I'm getting pulled towards, man. I was cheering for Vitality. I was cheering for Falcons. This feels like the MWI Grand Finals all over again for me, bro. That was me yesterday with Aurora versus TLPH. All right. Yeah. Just to remind you guys before we jump into this one, my champions. 2 champions, 1 pick. You can grab your My Champions pick and pick your dual champions and win 50,000 diamonds. Make sure to scan that QR code with your tablet or your phone and get going because the event lasts until July 27th and it is currently live. I'm trying to think now. I wonder how crazy we're going to get with the trade and the roam. Or are we just going to have to double down on the fact that it's just going to be Atlas and Bellary? Well, we have had a few games where we've seen Atlas banned out. Yeah. Which means Bellaric most likely gets banned out as well unless it's red side looking for the Bellaric pick. Yeah. My question is, when do we start seeing the Ling and the Harara on the ban list, and is that something that's going to happen? I feel like they've both been so powerful, so game-deciding, that at some point they may enter into the list, almost even more important than the Freya. Yeah. Because Freya's been slowly leaking in as well. Yeah. I posted something this morning about how crazy the trade is for EXP. You have Freya, Phovius, Esmeralda, Paquito, Barrett. I'm pretty sure there's a name I'm missing out there, but there's so many options that you have to consider in terms of like the topics you want to chase. And then going back to the jungle, it's like Nile, it's Kyle, it's... Okay, their names rhyme, but they're also really good with assassins for both of them. In denial? Yeah, in denial. I like that. So... how are they going to balance making sure they have assassins available for their own team while still taking out the other? Because if you name them all out, the Fanny, the Ling, especially Fanny, Kyle and Nile would both want to really go for those two. The Hirara that Trex mentioned. It seems like just looking at the jungle picks alone is going to be tough. So this is why I go back to the roam. Will we see an earlier prioritization for something like the Cho? Will Hilda somehow make a comeback as a means to invade the jungle a little bit more? That's where my brain's going through. Notably, we didn't see Cho at all in that first series. Yeah. And what has been missing in the first 2 days is him as a pick. Atlas was heavily prioritized, either banned or immediately first picked, which opened up the Bellaric. He was banned alongside the Bellaric, like you said, Trex, earlier on as well. What has been happening, though, more so today, has been Eudora getting banned instead of getting priled on that first 2. And, of course, Freya also the first ban as well. So maybe that's a little bit of a different evolution of the draft, Trex. Some of those things that are becoming more of a problem, right? Because the Eudora, doesn't matter what assassin you pick, it'll always do well against it. Even if there's no Ling, even if there's no Harara, Eudora will always have a place there. Outside of that, we talked about the Cho a little bit. You know, I think Cho got a little exposed the other day. The Ruby was just a beautiful answer to it. And the Ruby's not something that's going to get banned out in first phase, meaning it always has a quick response. And normally, if you're going to lock in the Cho, you might just lock it in that first phase, which means unless you're a last pick red side, that P3,
most likely, I don't think we're going to see the Cho anytime soon. Yeah, we saw it go well for Keyboy, but it also went badly yesterday. Very up and down. Yeah, it's up and down. It's either going to work or it's going to ruin your draft. Yeah, that's why you really have to prepare for it, I think. If any of these two would want to pick up something like the Cho. But then if your Falcons are also looking at someone like Finn and acknowledging that he is one of the best Atlases in the world. He tore through MPL ID with that pick. And then now, so far, he's done a great job here at MSC EWC with the Atlas. So I think it's in consideration for taking it away from him. Or you open the Valentina so that Vitality picks up the Atlas, then you pick up the Valentina for Haji. Here goes that Ling ban, though. So now Falcon on the gun of, do we ban out the Harara? Right. Or do we go for a possible trade? Because there's not much left. With the Freya gone, the Eudora gone, I feel like at this point you have to ban the Harara. And then we finally get the answer of what's left after that. Do we get one of those picks up front? I think you can leave the Harara open, because if ever it's Harara Fanny, that becomes a trade. Fanny, yeah, I guess you have to leave it, and that's the trade. And they take away the Atlas, actually, instead. Fanny's kind of, but you know you're going to have to pick it early. Yeah. Which means if Vitality says, we're going to take the Harara, we know we get to get 2 immediate answers to your Fanny. Yeah. Well, they've got a chance to grab the Fanny here. We'll see how much they prioritize it on the Team Vitality. We know that Harara's also available, so if Niall feels confident in that matchup either way, they don't have to force their assassin pick here, their jungle pick here, and they could try to prio something else. With Atlas gone, does Beleric become more important? Oh, for sure. But I think if ever, it'll be Falcons who'll be incentivized to pick it up as one of the first 2 picks red. Honestly, yeah, Beleric could just be up front, because either way, you get the Harara or the Fanny or something else. You get one of the 2 power assassins. Regardless. It's not worth... They go for it anyway, so they take the Harara. Okay, so they get Harara, then in terms of the theories that we've been making, then it's probably going to be like a Beleric plus a Fanny early on now. Well, you take Fanny 3rd pick. Yeah, you don't need it now. So Beleric and... Beleric +1. Atlas is gone. What are the other big names that I'm missing out on? There's always someone that I'm missing out on. Beleric and an EXP here, maybe. Beleric Is it exposing it? You know, if you have an EXP lane, like we've seen Barrett's banned, we've seen Paquito banned. Yeah. We've seen those be able to continually flex Paquito specifically in some double fighter compositions into the gold lane. Is that too early to grab something like that because you have more options? What's your idea, Trex? What's a good? I mean, a lot of time you do want to save that EXP. You see a lot of them save it for last, especially on blue side. But also sometimes you want to pick it up front. It really just depends on where they want to go from here. They go for the Valentina, a safe mid lane pick, something that's always going to be viable, and this still gives them some room to flex around. Selena's going to get locked in as a preemptive to the possible Fanny. Plus you get some range. Not a bad answer to the Valentina either. Yeah, I think of the Uranus. I think as much as they want the assassins, they have to decide whether or not they'll pick up their Fanny now or an assassin, or they go for their EXP laner, either the Esmeralda or the Barretts. The Uranus will be playing away from the lane often, invading. Esme matches that, while the Barretts can also just be really annoying, because right now Vitality doesn't have enough of a damage profile to deal with it early on, especially through the Selena. It's not going to be a good time. Then they start banning out things like the carries or Moskovs, if ever they do decide to pick up something like the Barretts here. So it's a tough choice for Falcons. In a weird way, if they don't pick up the Fanny there, I was going to say, they risk it getting banned. But if you ban the Fanny, that means you leave something else open, like the Barretts, or the Moskov, which had been getting banned in this second phase. So both assassins on the sides of both teams. Niall able to get his. Kyle able to get his. I don't know, the Fanny feels so telegraphed. Like, you would think Vitality would be ready for it, right? The moment they know they're both open, it's like, okay, you're going to get the Fanny, and we're going to get a bunch of answers to it. Not completely sure how I feel about the Selena still, but I think on Vitality's side, they need some hard crowd control at this point. They went for the Uranus instead, which has a survivability against the Fanny, but still nothing to extremely lock it down. Yes, the Selena could land an arrow, but that's not a whole lot. They still need something... Kaja, Cho, some of those types of answers. That's why Falcons decides to ban out the Cho for themselves. Okay. Also, I'm thinking that if maybe, what if Falcons are considering putting this Beleric in the EXP and we don't see the roam just yet. But with the Valentina, I think Beleric and Valentina already is a pretty good Roman duo that will provide difficulty for the Selena. So I think for EXP, if they're not going to go damage, then they go tanky. So as expected, Vitality will ban out the Esme. I think it'll be also very safe for them to ban out the Barretts. And then in terms of the really tanky EXP laners,
the lineup is too mobile to pick up a glue, they might have to fall back into something like a Terizla, which is really slow, but you just want one lane that you know is going to be hard to kill. Brody banned from the side of Falcons. They're going to be on first pick here. They do still need a marksman. Pick Moskov, yeah? Moskov could be a decent answer. You have the movement. You have the shred. You already have the Belric, so you don't really have to worry that much about the Claude. I mean, just about it, yeah. I mean, even the Claude, like, any of it would kind of work at this point. I don't think it's too heavy of a reason. They could, honestly, I feel like the marksman may be the better first pick here, and it still gives you a little bit of room to possibly get the EXP flex in. Yeah. Moskov still available, still unbanned. So is Paquito. And 2 picks remain. 1 ban remains on the side of Vitality. They're already taking their time. You see, it's Eman who's being very vocal in this phase of the draft. I think, yeah, instead of taking away an EXP, they were thinking, okay, matchups, gold, what are we going to end up with? I think if ever this is a Moskov, he's confident that his Claude will be able to handle it. So he just calls it to ban the Harith instead. So there was a little moment earlier you saw he was really being very vocal about it. Great to see those little things in person, right? Dyroth comes out. Yeah. I haven't seen that very often, Trex. We have seen it a little. Yeah, we saw one from Flap. From Flap. Yeah, it was him. Yeah, it was Flap. Yeah. This is a pick that used to get used against things like the Uranus, the Esmeralda. It was kind of a cheese pick back in the day, but it has the armor shred. Yeah. It has the burst damage. It is a high risk, high reward pick for me still. If it pops off in the early game, this could be a huge threat to everything down the line. If he takes 2 or 3 deaths early on, it's a wrap. He'll be useless the whole game pretty much. Yeah. Okay, so they'll pick up the Badang here. And they'll go for the Melissa. I wonder if Falcons will lean back to a very old combo with the Dyroth, which was the Irithel. Because the mobility would help from getting away from the getting linked by the doll of the Melissa. I mean, most likely they're still going to end up with either, I don't know, maybe like still a Moskov, but no, they still go Claude, and they played with like one of the safest gold laners. I'm going to be honest, Vitality, yes, they have a lot of defense against the Fanny, but not a lot of answers against the Fanny. You have the go away, which can stop you from getting dived on. Yes, you have the fist crack, some of those things from the Badang. You have the arrow, but outside of that, you have no hard crowd control for this Fanny, and it could be a problem. Well, the lineups are locked. Coach Moody and Coach K-Dot getting their teams, Falcons, PH, and Vitality, ready to go. And this one, well, looks like fireworks are set to go off here at MSC EWC 2026. Our 3rd series of the day is about to begin, and this is going to be a banger. Team Vitality and Team Falcons, PH. Let's send it over to your casters to begin game 1. It's Brigitte and Gideon. Thanks, Rain Day. This is an exciting day to be alive. We get to watch some of the best regions play it out here on our 3rd series of the day of MSC. And for starters, we're already getting the classic Selena from the Maestro himself, but I don't think Haji is going to fall too far behind. Yep, the mid lane matchup is something we're all watching out for, but just the same, I am so excited to see Kyle back on a Fanny all over again. He made a name for himself because of these kinds of heroes, and now Vitality will have to deal with this. And again, Trex did point out, most of their crowd control and potential lockdowns are just going to be on Finn. Yeah, it really is going to be. And I think the important thing right now is whether or not those arrows not only are going to hit, but how you set them up. Because I think that Finn has such a difficult job, right? Not only is he looking for these big engages, he has to play off of the information from Nile and Shogun. But the hard part is catching this Fanny half the time. Yeah, because like you're torn between catching the Fanny or also going for a backline play, because we see Badangs do that oftentimes, but that's more so when you get to the late game. It's depending on we get there, because I feel like both teams just really want to get that early and end this fast. Yeah, I mean, let's not forget about the potential anti-synergy, right? There could be moments where Finn accidentally... Oh, hold on. Flap might be in some trouble here. Oh, no. Finn actually catches Kyle there. Now, that is one
answer to the question that we posed earlier. So as long as he just gets to press the buttons in the right time. But this comes at a cost, right? Because Moreno has to be preemptively already waiting with Finn to make these motions happen, allowing the mid lane to actually get shoved in pretty quickly. Now, I mean, Moreno, he doesn't care about level 4. Level 4 or not, it's not the biggest deal in the world. He hits that arrow, it's kind of game over for whoever. But even Iman recognizes that you got to be scared of Kyle. You take a bad trade, you could just die out of nowhere. Yeah, Vitality are so good with these anticipations against Team Falcons and their rotations, and so far they're the ones actually going to take this turtle for themselves. We saw multiple rotations from Falcons already, but every single one of them have been answered so far. They have been, and I think the best part about it all is the fact that Vitality are playing super responsive to how Falcons are moving across the map. As soon as Kyle showed up bot side, they set up for the instant turtle take. They cannot waste any little bit of time here. They also have to be, just as careful to not put themselves in compromised positions. Top side, you really see that Shogun try to cut the wave, but notice as Fanny is around, backs up to try and set up for Nile right here, because he's just too thick. The moment Nile showed up, Falcons could just not commit anymore. Every single time, it seems like Vitality are just always prepared. They're not in any way taken by surprise by the presence of a Fanny. And it's something that they probably willingly played into, but that's going to be a setup onto Finn. Now they're trying to go for the burst. He gets caught once again, though. Kyle will make it out alive, but does Finn, though? He does not. Flap takes first blood. He could have lived that. He wasn't 100% sure about the timing, about when Dairoth's ult actually finishes the channel. Yes, there's a bit of a channel time. He could have just pushed himself out of there, but wanted, hey, no abilities, I gotta just try and punt somebody backwards as best as he can. This is what we should expect, right? Falcons need to win this early stage of the game to get Kyle that advantage that we're hoping for, and it's not like the Ling. He's very dependent on that purple buff and can only do so much. It's not like you can just go back into your jungle and charge it all back up and farm extra fast. It's all about, hey, I go in, if I don't have that purple buff, I have to recall, do it all over again. Yeah, it's great adjustment too, I think, because they could not find the sides. They've been trying to, but they couldn't really get the sides. It's always been either Finn intercepting or even Moreno and Nile, so they just settled with Finn, who at the time was isolated from the rest, just trying to check wherever Falcons were trying to go for next. And I think it's a great answer. They finally found a way to at least get a slight advantage, though the gold lead is very insignificant at this point, honestly. And honestly, a really difficult comp to pull off. I mean, I'm thinking about how Moreno needs to kind of keep up with everybody else, but wait, hold on first. Flap, he's already going to get chunked down to 50%. Now, Falcons, this might be a harder contest. They do have a bit of a regenerate for Flap, so he's going to top himself back up here, but I think the real question is whether or not he gets caught when he tries to shred down that front line, right? Whether it's front line or back line, that shred is only good for Kyle and Super Marco. Whoa, Finn, are they actually going to go for open? The Wrath of the Giant as a response, though, but they catch two, and now Nile is going to go down alongside Finn. Falcons actually take two and will win that trade instead, despite Vitality being the first ones to set it up. And look at Owen, he's just blocking the shots. He's making sure that the softer members on his side don't have to worry about some tough angles that are being set up by Moreno. Is this a potential punish? No, he should be able to get out. Oh, Blazing Duet used too, but even so, Moreno gets to dash away to safety. Shogun will try to block the rest of the members of Falcons, but they're not gonna force it anymore. Still, though, it's a 3-0 lead already in their hands. Oh. Maybe a 3-0 lead with 1.4k, but we're not seeing structural damage. We haven't seen... Oh, speaking of structural damage, Flap, first person there to actually open up, and surprisingly enough, he's the one who actually unlocks his lane first, which is great for him. But what does that mean for the rest of Falcons? Does that mean that he gets to walk around for free? I want to see how they utilize his Daira, because we didn't get to see a great showing the day before. Yes, I agree. It was on a not-so-okay KDA, I think, if you look at it from the previous performance, but I think this is a much better spot for Flap now. He's clearly winning the lane, already taking that tier 1 up top, and the fact that he was also able to be active in the first few skirmishes and even pick up kills too, I think grants him a much bigger advantage to serve as a threat against Vitality, who at this point have mostly been responding and answering back to Falcons rotations, but we're not seeing any of their own just yet. Or maybe it's also, in a way, an effect of having very slow clearing mid duos in the form of a Selena and Badam. Oh, but hold on. Oh! Kyle will find Nile! And Finn all alone! It's a double! Oh! I hate the
fact that Super Marco, he's laughing about it already, and now they create another attack on the bottom side, and they can't do anything about it. Eman just had to flicker out of that and use the go away, but Flap now is unstoppable too. With the help of the other members of Falcons, these are just two really heavy damage dealing heroes you're looking at already. It's both Kyle and Flap. And let's just look at that replay and how flawlessly Kyle just flew around these two members of Team Vitality. Dirty outplay. Dodges the immobilize, waited the iframes out, even dodging the knockback. And you see that Kyle's just like, nah, just another day in the office, try harder next time. And Vitality, they will oblige here because they're starting to siege this turtle. They want to make sure they have control, but more importantly, they're waiting for Kyle. They know he's around. Yep, he's gonna take this first. Abyssal arrows are not connecting just yet, but at least you also see Emma taking part in this fight. Nile will yet to have to reveal himself, because Falcons are taking pretty good control of this. Vitality will change targets though. They're just gonna go for Super Marco, but he still has the Purify. Moreno finally gets the kill, but he might just go down too. That's a 1-for-1 so far, and Falcons are chasing after Finn, but they might not be able to find him anymore. It's not bad. Honestly, trading gold laner for mid laner, and considering that Moreno, really, he's not the one who wants to be able to absorb all this gold. It's Nile and alongside with Eman. So as long as these two are able to scale back up, it's great. But Finn might be in some trouble here. They don't wanna contest this. This is not the position to fight for just yet. And Vitality understand that. Yep, they kind of let go of this the moment that they went back after that kill towards Super Marco. He already also had to get his purple buff first, so Nile, I feel, is really doing a bit of catching up here in this game. He's already a level behind of Kyle here, and that's also probably one of the reasons why they just rather not contest an objective anymore, especially with Falcons just surrounding the area like that. With the early game having to be played super defensively for the side of Vitality, it gives you very little opportunities to actually look for potential snowballs. And so far, he was doing a good job against Super Marco. Generally, both sides even, but once all the reinforcements started headed down to that bottom side, it was inevitable that Super Marco was going to crack that bottom tier. Và chúng ta sẽ thấy rằng là bên phía thì Falcon đang tốt hơn. Đại diện Fit 2 đến từ khu vực Philippines đang làm tốt hơn hạt giống thứ nhất của khu vực Indonesia. Ta thấy rằng là Team Vitality đang có cái muốn đặt lại bắt đầu Úc-Quen, nhưng Úc-Quen đang có quá nhiều sự chống chịu để có thể tránh việc bị dối thương quá nhiều về phía Team Vitality. Và Kai quay về lấy cho mình bùa tím thôi. Trong quá những khoảng cách thì Team Vitality có muốn lao vào xâm lăng vào vai trò đi rừng đối với team Falcon và lao vào là điều rất thương đơn vị trí của Nanael, và Kai đã phải nằm xuống và rồi sự cắt lẻ hai thành viên Finn và Nanael bên phía của Vitality. Rất là khó cho bên phía của các thành viên của Vitality đây. Họ mới bắt lẻ một Kai thôi. Tổng quan thì chỉ mới có hai thành viên bên phía Falcon là bị nằm lại trước những pha tranh biệt Vitality, dính mũi tên thẳng đến từ người chơi HDG mà vẫn chưa quay về được. Ba thành viên, 4 thành viên ở đây có lẽ là một bắt lẻ của các thành viên bên phía của Vitality đang đi lẻ và đập vào tường là đau vì là em và Daniel cũng thật sự phải đập lại cho các rồi thôi. HDG lấy cái mạng của vị trí của Nanael và ăn miếng chả miếng thôi. Thế là khá khó cho phía bên Vitality khi mà họ lấy được một người chơi đi rừng, nhưng họ đồng thời mất luôn người chơi đi rừng của bên mình. Ngay trước thềm slot này sẽ là một cái thế khó đây. Họ thấy rằng là người chơi Moreno đang có động thái muốn đi lên kiểm soát con lót này trước Kai, nhưng mà bên phía còn Falcon sẽ không muốn để đến xảy ra và họ đang ăn con lót này rất nhanh mà thôi, và trừng phạt là chuẩn đến từ của Kai và sẽ khiến cho bên Vitality hoàn toàn mất thế. Họ đang không có lợi thế giao tranh mà có lẽ cho bên phía với con Flash mà đi về, bởi vì là bây giờ đã thể 4-5 rồi. Ở 5-5 nhưng mà năm thành viên bên Falcon đang yếu máu, thành ra là bên họ sẽ phải về luôn thôi. Đến giờ Eman mới có cho mình cái lưu ý thì sẽ là khó để có thể bấm các bạn này. Ui, Flap lao vào là liều và dẫn đến là bị hạ gục về Daniel về phía Vitality. Thiếu khác theo tính toán là vì các thành viên của Falcon, nhưng mà anh gì định lao vào trong pha vừa rồi. Họ sẽ tìm một cơ hội khác cho Falcon. Falcon sẽ chờ lót này để lên cao một chút để có thể tạo một tiền đề tốt để có thể lấy đi những cái lợi thế bên Vitality.
Và tôi thấy được bên phía cai lao vào bắt vào những cái Nanel, nhưng mà Nanel không chói chúng cái chữ cai, và cai chạy về được sau khi dưỡng thương được một phần cây máu của Nanel. Và mỗi tốc mức thẳng là trượt nha, không đúng ai cả. Hanazi lấy cho mình cái ulti của bà Đa, và sẽ là một con lót sẽ bị sóng trụ hạ gục. Và các thành viên của Total Team vẫn an toàn trong pha lót vừa rồi. Với Falcon thì họ không muốn điều động lót, họ muốn ghép từ đường giữa, và các thành viên của Total Team họ luân phiên lẫn nhau hỗ trợ để bảo quản đường giữa này, khiến cho bên phía của Falcon không đẩy các gây áp lực sớm được. Ném mũi theo thẳng và không trúng ai cả. Soul bị Sumaco bắn đau nha, Sumaco giờ bắn là rát rồi nha. Sẽ là khó, bởi bên phía của Falcon họ đang làm tốt vai trò của mình. Zipper, if you could pull up the items for me, that'd be great, because I'm wondering where Shogun is in his item progression. He needs to get to a point where he's so tanky that he's able to kind of take first position on the far lane rather than letting Kyle hard shoot at every Một pha bắn trượt tường từ vị trí của Kai mà tôi không sao, có nhiệt quay để ý đi. Và Eman bắn không hề đau một chút nào, không quen anh ta vẫn hồi được lượng máu sau khi nhận mất. Rất một cái áp lực dành cho phía Battlety, họ đang không có được quá nhiều thứ trong trận đấu này. Eman có thể gặp nguy hiểm nhưng mà lao vào những cái Shogun từ chỗ Flap, và các thành viên của Falcon sẽ muốn nào lên. Mà đây Kai đang ở đây để tặng những cái thịt mà có vẻ được thành nhà ra bên phía Battlety rồi. Battlety họ đang một áp lực đánh trụ. Kai ném rơi hơi loạn nha, anh ta sẽ cần hoặc là một pháo ở đây, một Fanny đến từ chị canh carry mà thôi. Và sẽ là con lót được khởi động đến từ vị trí các thành viên của Battlety, nhưng mà bên phía Falcon họ ở đây rồi thì sẽ khá khó cho bên phía Battlety muốn ăn cướp trên con lót này mà thôi. Và anh Kai anh sẵn sàng có thể múa bay ngay ra vị thang lót này nếu như anh ta muốn. Và nhưng mà tương tự thì bên phía Battlety họ đang muốn cặp phá những lúc nào đó. Họ đang hiện tại chưa biết được rằng là Kai ở đâu, còn là đang đoán mò. Kai đi về để lấy cho mình bùa đỏ. Sẽ là vấn đề khá khó cái thành viên Falcon nhưng muốn ăn lót này mới thôi. Ở bên phía các thành viên của Battlety thấy được rằng là Hira đang là cánh tiên rồi nha, Falcon sẽ khởi động ăn lót. Hira đang sẽ gần đứng dưới. Falcon sẽ muốn ăn lót cho pha lần này, có lẽ là lao vào giành rồi. Bên phía các thành viên có Shogun bị rất là quá nhiều, nhưng đồng thời là Kaiji bị giữ lại rồi man của Finn, và có lẽ là do anh nổ ra rồi. Suốt Marco bật kêu độc phá lấy đi hai cái thành viên bên phía của Vitality, và chúng ta thấy rằng là ông Quen bị giữ lại, ông Quen yếu máu, ông Quen bị ông Boleno hạ gục rồi. Ba thành viên chủ chốt bên phía Falcon ở lại, và chúng ta thấy giữ được hai thành viên đẩy cái mạng ép đến vị trí của người chơi Finn và lấy được cái mạng của Kai trong pha vừa rồi. Marco có lẽ sẽ bị Eman giữ tiếp lại thôi, bắn là đau. Finn đồng thời bật cho mình ulti lấy được cái mạng của người chơi đi đường vàng bên phía Falcon rồi. Bắn rất đau đến vị trí của một con xạ thủ như Bakida. Mình tôi sẽ xem lại pha vừa rồi, thấy được rằng là bên phía Falcon họ do tranh không có nhiều tính toán lắm. Không biết là từ pha đầu thì họ có thể lời, nhưng mà càng về sau họ đến cái giai đoạn này thì họ lại bị lỗ. Bật cho mình phong ngân là tốt đến vị trí của Eman để có thể solo kill lại được Super Marco. Hạt giống thứ nhất, hạt giống đầu tiên của Vitality đang làm tốt hơn so với hạt giống thứ hai của Falcon trong pha rồi. Và nếu mà trận đấu này kéo dài đến phút thứ 17 có lẽ sẽ là một trận đảo chiều. Nếu như bên phía hơi kéo, ui Kai lao vào bị gió tức quá nhiều và Shogun làm lại bên phía của Vitality, nhưng đồng thời Daniel là lấy được cái mạng của vị trí của người chơi Flap đến từ Falcon. Vừa rồi anh Kai lao vào và anh bị gió tức quá nhiều dẫn đến phải đi về và dứt được thành viên người chơi đi người ông quen của Vitality bật cho mình động lực cục phá của Marco không giới thương lên ai cả mà phải điều phòng phải giật về, và sẽ là Hanazi. Hanazi để làm gì đây? Hanazi suýt đã bị Finn bắt lại
Và lượt lót này sẽ là một con lót lava trụ mà không có giáp trụ đến từ vị trí các thành viên phá con, và sẽ là mất một cái trụ đầu tiên. Đấy, một cái đường trụ đầu tiên là vị trí các thành viên bị phá con rồi. Và tôi thì họ đang làm tốt, họ có thể có con lót tiếp theo nếu như cái thế trận vẫn đang đồng đều như này. Nếu trận đấu này nó hướng tới phút thứ 17 thì thấy có thể biến đảo chiều, bởi các khi họ đang tốt hơn về giai đoạn cuối game. Sát thương của bên phía và con hiện tại đến ngưỡng rồi. Một con clock Appundo bắn không giáp và một con Valentina đến tận giờ 9k2 đồ, 9k2 tiền mà vẫn đang bán đồ và vẫn chưa lên được đấu cuối, thì đây là một vấn đề rất lớn về phía các thành viên Vitality. Và một con Dyrot lên tanh nha, một con Dyrot lên tanh thì đây là một cái ván bài rất khó cho về lượng sát thương bên phía của phá con, khi mà các chất tướng có lượng sát thương tốt lại đang không hề có sự đóng góp quá nhiều trong tranh, và lượng sát thương không hề nhiều. Hạt giống thứ hai thì phía Philippines đang không hề có một phong độ quá tốt. Philippines hôm nay có vẻ là lệnh dưới thế đội lớn của khu vực cái sao không phải thế giới sao. Trận đấu đã đến phút 7 rồi, tôi thấy rằng là Vitality đã lấy lại lợi thế, và tôi thấy là Cài đứng đây và Cài muốn giữ con một tím này, nếu như không thì con Fanny này sẽ làm cắt dây ném cái muốn tôi thật là tốt nha, bắt được vị trí của Super tốc biến về và giật về là kịp trước khi bị bắt lại để vị trí các thành viên của Vitality. Những pha một tên cảm rất là hiểm đến vị trí của Moreno. Đây là một cái bài toán khó nhưng phía các con muốn giải quyết. Bắn dây 2 lần trượt tường của Kai. Đây không phải là một con Fanny có kỹ năng quá cao, và sẽ cần chuẩn bị một kỹ năng nhất định để có thể tiếp tục vào giao tranh. Có lo xuất hiện 4 giây nữa. Một con Fanny đang không hề có cái dấu ấn của bản thân mình trong giao tranh thì sẽ là một con Fanny hoàn toàn phế, bị dính với thương thẳm đến từ vị trí của Moreno và bị dồn dính sát thương khá đau lên vị trí của Kai. Có quen đồng thời bị Nanel xử lý khá nhiều. Và có lót này sẽ được ăn nhanh về phía Eman bắn rất giáp nha. Tầm giờ này Eman bắn đau rồi, và Flash đến đây muốn làm gì đây để các thành viên mà Nanel trừng phạt tốt con rùa là con lót này, và đồng thời dính cái mũi tên bực thẳng đến từ vị trí của Moreno, và có giữ được không? Ăn luôn cái bạn của vị trí của Khai và sẽ là tàn vỡ đội hình của còn tôi giữ được 2 thành viên đến của Vitality, và vợ tranh nổ ra rồi, và cái đồng phá được Super Marco lấy được cái bạn của Hadiji đập nằm lại và đồng thời cũng nằm lại được phía của Vitality, nằm lại được Flap lấy được cái bạn của mình. Tổng team vẫn còn 4 thành viên bên phía của chỉ có 2 thành viên mà thôi, chỉ có Super Marco và bên team cùng có quên mà thôi. Thế đó Super Marco thì 2 thành viên quay và sẽ là khó mà thôi. Và cho mình cái phong ngân và sẽ là bệnh ra bất tử, 2 thành viên nháy và triple kill với Daniel. Đồng thời Eman đang đẩy trụ thế trận 1-0 dành cho phía Vitality. Một điều rất điên rồ, khu vực Indonesia lại đang thắng khu vực Philippines trong ngày đầu giải đấu lần này. Rất điên, và có vẻ anh Marco anh ta đã xuống vị trí khán giả, anh ta biết quyết định cái cổ vũ rồi. Fan cứng của Big John, fan cứng của Vitality. Cô nó làm quá tốt đi. Đây chúng ta thấy, đấy thấy chưa, team Vitality của anh Marco đấy. Một điều khá điên rồ ở vừa rồi. And as much as he was able to dominate this early stage of the game, and even Flap, they start to fall off that. Xem lại pha đấu vừa rồi, quá điên rồ để cái thành viên bên phía Vitality. Họ chiến thắng, họ lật ngược lại thế cờ cho cả đại diện đến đại diện tiếp 2 của vực Philippines. Liên tục là những pha lao vào giữ được 2 đến 3 thành viên là của Pin, và Pin tạo ra tiền đều trận đấu là quá tốt. Thì trong pha này em hoàn toàn solo kill Super Marco, quá điên khổ, quá điên dùng. Cái thực tính của bên Vitality. To set this all up, and all the while, Iman
He's playing a really, really hot game here today. Yes. I thought it was always going to be Finn and Moreno kind of making things happen. Sometimes you get Niall in the mix here and there. But really, it was Eman to be the foundation and the anchor for the team. And he played a phenomenal Melissa. I agree. Eman on this Melissa. You guys just couldn't see it, but we're honestly sweating right now. It is boiling up in here on the casters desk, considering Họ đi hồi trận đấu vừa rồi thì sẽ trông chờ trận đấu tiếp theo. Hai đội hiện tại bên phía của Authority đang làm tốt. Có thể nói rằng là họ tốt hơn rất nhiều so với Vòng. Also from Team Falcons fans, because imagine that. It was so beautiful. It's great to see that now we've come to the point of the game where it's not just about learning about fundamentals, the different little types of matchups. Not only are they playing to their strengths, but it's about execution. And that's the beautiful part. Both sides have traded blows at this point, and I think that Falcons now recognize, okay, if we're going to have to keep this clean, we gotta keep it more standard. We gotta figure out a better way to start exploiting Vitality. And number one, it comes down to whether or not they can get this Melissa out of their hands. And I think for the last 3 or 4 team fights, major team fights at that, Eman was just always surviving. I always had my eyes on Eman for some reason because I just knew for a fact that Falcons had to take him out. And you could probably expect a lot of them to do that. It's either Kyle, maybe even Flap, because I feel like Flap went past the timers where he could just deal with Shogun. I feel like they really couldn't do the Dyros into the Uranus all over again anymore, especially come late game, but even Flap couldn't find Eman. But here's the thing, Flap, he's going with the build that he had. He's going for that full tank. Obviously, he has a component just to give him a little bit of damage in the early stages of the game. But then you see moments like him diving into that mid tier 1, trying to clear that wave and giving up his life. He is not at the same level as Uranus. He is great at tread. He is great at sustain. But if he's not in that middle of the fight, hitting multiple targets to get the heal, he's not going to be as tanky as you think he is. Yeah, it was really good execution, honestly. Vitality, I knew I had a feeling that this was the kind of game we were getting ourselves into before the series started, but I did not expect it to be like this in game number 1. With game number 1. I'm losing my words here. We're going to be throwing it over to a quick interview with Luke to see what his thoughts about this pregame about. It's too much. Let's throw it over to Luke, man. Is in our DNA. Whenever we let it out, it becomes our superpower. Now imagine an entire city being built to supercharge it. Kadir City, powered by play. I was walking at the venue and it turns out Luke is here, all the way from Indonesia, pro player from Indonesia. Pro player, how are you doing? I'm good. Good. Yeah. Enjoying Paris? Yeah, enjoy so much. By the way, why are you here? Because I'm fans of Vitality. Fans of Vitality? Not Onyx? Yeah, a little bit. A little bit, but more Vitality. More Vitality. Is it because you're close with them? I mean, because they are your ex-teammates. Vitality right now. Oh, you are Vitality right now. Okay. Speaking of Vitality, you caught the match yesterday. It looked like it took them a little bit of time to finish out that game. Was that a result that you were expecting? Yeah, of course. Because I know they are so strong, right? Okay. So it took them a while, but you did expect them to win eventually. Yeah. Is it because of the meta right now? Because a lot of people are saying that this meta favors Indonesian teams more than the Filipino teams. Do you agree with this? Yeah, I agree. Because right now, Assassin meta, right? Yeah. Yeah. I think both of team in Indonesia are really good at Assassin. Like Nile and Kyrie is so good. But, I mean, on the other side, we have Sakai's from SRG. We have Zauri Egoist earlier on. We have Kyle, Carl, TZ. Are they not good at assassins? They good, but I think I'm more biased on Nile. He's biased on Nile. Nile is so good. Nile is so good. It's not just because you guys are close, right? You actually think objectively he's good. No, I'm not close with Nile. Oh, you're not? Yeah. It's my enemy. Oh, he's your... Yeah. What happened? Just... I hate him. Okay. You hate him, but you're supporting Vitality. I support him, yeah. Very interesting. On that notion, do you have a message to Team Vitality who's going to go up soon? Just give
Space to our maestro, Moreno, yeah? He will carry. Carry. Moreno the Maestro will carry. Do you maybe have a message for Onyx? For Onyx, yeah, good luck. What is that smile? Good luck for Onyx, yeah. We hope this EWC can grand finals to Team Indo. Amen. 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 But what about the fans back at home? I think people are waiting for you to say something maybe to the Indonesian supporters that are watching right now. Bahas aja ya? Boleh. Gue cuma 5 hari guys, ntar gue restream nonton gue ya. He said he's gonna be here only for 5 days, so watch him restream. Yeah. I'll watch you restream. Okay. Okay. Thank you so much, Yeah, Will, thank you for so your much. time. And we're going to throw it back over to you guys. He thinks he can come in here and play my game. He knows nothing but go! Tyler, why? You're done. A lot of people are haunted by their past. I'm inspired by it. They're not just playing for themselves, they're really playing for their entire family. They have defeated their demons. They have crushed the curse. I've went and grabbed Glitter Explosion once again for a little update from the Gdynia City Grid. How's things going today? You've got a couple of days at your competition, but things are heating up, right? Well, they are. I mean, we're already into our finals. We have a 3-day-long finals. Day 1 has started today. Now, we're only one match in so far. However, to kick things off, we already saw a big win out of T1. And they weren't even one of the teams that we touched on in the beginning, but they are in that CC race. However, 3 days of finals means a lot of gameplay. And we still have Navi at the top of our leaderboard heading into finals. We have Liquid, we have Falcons, we have Vitality, we have AGAL, Twisted Minds. So it's busy. This is really busy for our finals. Yeah, excellent. I mean, look, we've got a lot of going on there, so we'll be keeping up to date as much as we possibly can. But it sounds like there's going to be huge implications in the club championships. Well, thank you very much once again. We'll be checking in throughout the rest of the week. Thanks, guys. Welcome back to MSC. There's some great people in the crowd who want prizes in between our games. Okay, just so y'all know, I got number 1, but of course, we gotta make the people in the crowd very happy, and they got it. Welcome back. We're heading into the draft. Trex, I feel like everything that we said about the draft from game number 1, it hit. We saw how Vitality struggled early on to deal with Fanny. But then the inevitable happened. The Melissa, and of course, when that Selena and Badang started hitting together, they were unstoppable. Yeah, I'm not gonna lie, I doubted the Badang and the Selena a little bit there. I did not respect the game completely, and though it took some time, once it mattered, once they were able to buy into that late game, it was on. That final big play with the fist crack followed up by the arrow, completely foreseeing Kyle's entry into the mid lane and just stopping in his tracks. Very well done by Vitality. Now, will I say that the draft was a complete win? Will I say that I think honestly they won that game off of skill as well, right? 100%. Both teams had the ability to win that game off of their drafts, which means coming into game 2, anything could happen here, right? It's definitely possible for Falcon to tie things up. Both teams have shown that they know what they can do in their draft. And it's definitely possible for Vitality as well to pull this off and look for the 2-0. And it was such an entertaining game because we got to see both lineups do their thing. As we mentioned earlier, Falcons got to do their thing for majority of the game. But then Vitality, with their sheer mechanics and skill, as you mentioned, were able to pop off, make sure that Melissa and
Eman was the one who was bulletproof in the previous game. So Falcons goes ahead and bans out the Phobius, trying to bait out a reaction towards a potential first pick of Freya for the side of Falcons. But we also can't forget about some of the major trades that we have through the Atlas, the Valentina, and other great picks that we still have in the meta. Marcel is still open, by the way. Falcons will opt for that blue side first pick on this. Quick fun fact from Kyle. He has said that they're very strong Vitality. Niall always bullies me in scrims. Just don't bully me in the tournament too. So it's a little bit more context to what Niall said earlier with the interview with Eterna about how he sees just him and TNZ as the top junglers here mechanics-wise, based off of results of the scrims, but not referring to what he believes when it comes to the tournament space once you're there on the stage. So the Valentina gets taken out here by Falcons now, with the Atlas gone. Yeah, that forces out the Marcel ban. So far, it's the bans of Falcons are more on forcing Vitality to ban certain heroes. Yeah, and it's a little bit different than last time. We're not going to see the Valentina this game. Marcel banned out. Will that Ling be banned out? Last time it was Vitality on blue side who decided to ban out, which forced the big trade of either leaving the Fanny open or not, and Falcon called the bluff and ended up paying the price for it. Now with Falcons putting in their last ban, we still have all the assassins up. Jushin also still available and open. Freya still available and open. With things like Valentina and Atlas and Phobius getting banned out, it means that there's a lot to trade up on, and Falcons want to go for that trade. Whoa. And while they're doing it, they take out the Selena, which I think is a good play overall. Do more of a target ban and leave some of those prio picks open. Yeah, I think at that point, Falcons are already deciding the possibility that Celino is going to come in way early, similar to what we saw get drafted earlier in MSC. If I'm not mistaken, that was Vitality who was able to do that in day number 1. So a lot of great options here available for Falcons. All right, so Freya, Ling, and Fanny all open, meaning Vitality could go for the Harara ban. Yep. Could definitely go for the Harara ban. They could still get a Fanny or a Ling, or they can go, I mean, for any of the three, essentially, right? They go for the Freya instead, which I'm a little surprised about, but still very viable, because they still get the Belleric, that means, because if they wanted to go Freya +1, they would have had to give over that roam position. Falcons now deciding, what do we want out of the big three? And what do we want to respond with? They go for the Yador. Ok, chúng ta sẽ quay lại phần ban pick của bên hai đội và thấy rằng là bên phía của Falcon pick vào Aurora rồi, cấm đi vào đó là Serena, một Serena rất quý của team Vitality, và Valentina kèm theo đó là có bạn Phobius, một trong top tướng S tier trong một giải hiện tại. Ở phía Vitality là chọn cấm đi con bài Atlas, Marcel và Freya. Hai cái tướng đảo đường rất khỏe, và một con bài đi đường vàng được kinh nghiệm cũng được. Cái từ vị trí của Vitality. Okay, so they will get the Ling Belleric as expected. Mid lane for Moreno. Let's see if they're still willing to play the juice in later on, maybe into red 3, red 4. Nó rất cao là bên phía của Vitality vẫn còn có bài Zoxin nha. Nhưng bên phía của Falcon không cấm hộ thì Zoxin vẫn pick về phía Vitality, và bên phía của Vitality đã lựa chọn pick của Belleric rồi. Tiếp đó là con bài Linh. Những kéo pick nó rất cơ bản. We've seen a lot work against the assassins. They go for the Fanny once again. In the Barats into the EXP this time. Do we think we're going to see maybe something crazy and get the double fighter off? The only time we've seen the Barats so far is when there's also a fighter in gold or something of that nature. But it's tough considering that Vitality is going to be coming back at red 4 as the first pick, and they have bans. They can just take away the Paquito. The Freya is already gone. Usually when we saw Barrets in the EXP and then it's paired up with another fighter in the opposite side, Fanny bắn sẽ đi được nghiệm nha. Fanny sẽ đi dừng từ việc chuyển qua Falcon. Ruby, but you don't really see enough picks that would warrant that. I think they can just double down and play the traditional in terms of their gold. Sẽ có một cái khả năng là bên phía Vitality sẽ muốn lựa chọn vào
Lại là Melissa rồi. Tiếp tục là con Melissa. Đến từ phía các thành viên của Vitality. Con Melissa vừa rồi đã rất quy. Thì về phía team Falcon họ đánh rất bài bản và họ bị ngợp cho một con Melissa đánh khá tốt như trận đấu vừa rồi. Thì hiện đây là repick. Đây là ban nghe nó Selena. Thực ra là bên kia họ đã vừa rồi đã biết Selena nhưng nữa khiến cho bên phía của Falcon cũng bị khó trong những pha giao tranh họ cần chuẩn bị. Và tiếp tục cấm vào vị trí của Minotaur. Một con Minotaur sẽ rất là khó chịu khi mà có đi cùng nó Fanny nha. Đã cần cẩn thận. Việc tước đi con bài Lyric sẽ là một con bài khó cho các thành viên và Falcon đây. We see the Badong Ben from Falcon this time. And they did. Good call, Drax. Good call. Still respecting the possibility that Belleric will suddenly show up in the EXP lane. Belleric, who would have thought, would end up becoming a really poisonous flex pick for MSC at EWC 26. Alright, so now Vitality, last ban on the field. Take out the Minotaur. Do they keep going into the roaming position? What is really left at this point? Really trying to run through the names of roamers. Bên phía của Falcon cấm đi con bài bà đang rồi. Falcons are gonna pick up something like the Cho. Cấm đi Harry để tự chỉ Vitality. Harry sẽ là một cái con bài gây đe dọa rất lớn với Melissa, bởi Melissa không có quá nhiều sự cơ động để chống lại con bài Harry. Kèm theo đó là gần 4.000 gắn vào người, nó không hề được điều động theo đối thủ, nên sẽ là một dự án ban khá là thông minh từ team Vitality đây. Rất có khả năng bên phía Falcon sẽ phải Châu, Úc quen đánh Châu khá tốt nha. If Vitality are looking to, and if they're willing to get a mid laner that has to shred damage for the barriers, they đằng sau một người Vitality là một người áo Falcon. Tuyệt vời. Cấm vào cái Sora. Bởi bên phía Vitality cũng chưa xác định vai trò đi đường kinh nghiệm. Một con Sora có độ chống chịu vừa đủ cũng sẽ có gây áp lực rất lớn dành cho phía Falcon đây. Bởi bên phía họ đã mất đi, đã lấy đi slot ở Big được kinh nghiệm rồi. Để việc để ngăn chặn con Sora đã xuất hiện trong trận đấu. Để ông quyết định bên phía của Falcon cấm rất nhiều. Đây là một đến bên tướng cấm rất nhiều rồi phải. Vitality gonna be picking up here. Maybe a little bit more range through the mid or a little bit more shred. Which route are they gonna go? How about a little bit more sustainability? They pick up the bên của Esmeralda rồi nha. Vẫn là một lựa chọn pick tốt đến từ vị trí của Vitality. Sohun sẽ cầm Esmeralda điều kinh nghiệm đối đầu với lại Flash. Hai slot cuối bên phía của Falcon có thể sẽ muốn pick vào sát thủ. Nếu mà khắc chế lại Melissa thì kiến nghị một con tướng tay dài hơn, tương tự như con Ranger. Ranger sẽ là một lựa chọn ok đấy. It sounds like it's 50-50 because you're getting a lot of good things, but I feel like the bad things you get out of a Ruby Robe surprise might be worse. So Kaja in terms of pick off, I can see it, but I still lean towards the Brody. Okay. Đến từ vị trí của Falcon, tầm dài hơn con Melissa và Akai là vị trí đảo đường. This was one of the picks that Falcons have already shown here. The Akai roam for Ogwen. They get the Brody, Kai and Eudora in the center. It's fast, clear. Not as fast in the rotations, but it will be annoying for the Link to deal with in the team fights. But again, the problem still stands. Will they be able to reach this Melissa with the composition that Falcons has? Their front line needs to be stalwart. It needs to hold for a long time so that Brody could get the stacks Brody sẽ cũng không cần tiếp cận quá xa vào con bài Melissa để có thể bị khắc chế. Và Melissa sẽ khó cho Brody đây. Biết lại một repick còn Melissa vẫn là một cái
dự định. Jushin's also still open. They just go for the Jushin, right? Bên phía vẫn còn đang bị Jushin chưa được pick nha. Và Vesana cho bên phía Vitality rồi. Because of the Akai and the barrage in front of you, and it does have a lot of disengagement protection for the Melissa. Moreno sẽ cầm Vesana. We've seen it picked once before. And even when before I was kind of questioning it, we saw how well it can do with the stiff arm, with the ability to get that Terrify. Something similar to the arrow, not as long stunning as the arrow, but something still similar, right? So if he can make some of those quick picks, drop down the warrior in the nick of time, it could be detrimental to the way they want to play this game. All right, that has been it for myself and Trex here at the studio. Will we see another game where both teams get to do what their lineup wants to do, or will one of them dominate? One to either advance right now. Chúng ta sẽ đến với trận đấu thứ hai, cặp đấu thứ 3 ngày hôm nay. Cặp trận đấu giữa team Vitality và Falcon. One-sided battle. We need to see a repeat of game number 1 where both sides are basically turning this MOBA into a fighting game as we jump into game number 2. Team Falcons PH on the blue side, facing off against Team Vitality on the red side. And let's go through this composition because again, that Vexana last pick. Và sẽ là mấy bước đi đầu tiên về phía hai đội. Team Falcon và Vitality. Một con Vesana đầu game nó sẽ có hiệu quả nhất định để có thể khai cướp một phần lớn và tìm vào từ bạn để nó đi những cái đi một cơ hội. Ui, và tình ngay đầu game rồi và Kai đã phải làm lại pha này, lao vào là quá Đổi lại là các bạn một người chơi đi đâm đảo tường bên phía của Vitality. Ui, vào sâu đến từ HDG ra, sốc vào với chúng Moreno và Moreno vẫn sống pha này. Thật là tốt. Moreno got the last pick. He was ready to give that kill over and trade his life for Nile. Like, he did not care at all. He has done his job and he knows he's going to do it again and again and again. Okay, that looked really good with the Fort Lightning just catching multiple members too, though. But I guess you have to really pay attention to this being a Belleric and you just potentially being caught again. If Moreno went down here, I feel like that would somewhat equalize things a bit. But the fact that he didn't, I really feel like Vitality got the better out of that. But also, I feel like in terms of compositions, I also want to point out how, at least with the Akai pick, they kind of forced out the Purify from Emma. So that might make things a bit better for Falcons too when it comes to the team fights later on. And that was something that I was trying to figure out, right? I was talking to you, telling like, man, how do we force this Ballista to actually take the Purify? I think Ogwin has got a pretty good answer to that. Falcons already have this first position, and I don't see it happening as bot side is getting attacked. Yep, Super Marco looking like the target here. Doesn't have the ultimate yet, but he doesn't need it anyway, and will survive. Just had to burn the flickers nonetheless, but at least he didn't have to go down with that attempt. Yep, all he lost was his flicker. He still doesn't lose out too much, and even you can Bạn see thấy rằng là bên phía Falcon họ là con rùa đầu tiên, nhưng tương tự là việc họ đang bị thọt vào mạng. Có lẽ là bắt lẻ vào vị trí của Snowbull và rốt rất nhiều vị trí của Kai, giật tường và đó Kai đã nằm lại với Snowbull. Và đây là cái lực trụ đầu tiên thì mình sẽ đi dừng kiểu Falcon. Có lẽ là bên phía của Falcon họ nhường đi khá là tài nguyên để có thể có vàng và lợi đồ đầu tiên cho con Fanny này có khả năng đánh sớm. Rất là khéo nha. Đi đường khá là nhẹ nhàng đấy chỉ của Super Marco, các làm lính rất nhanh. Eman thì vẫn đang một phương phàm lính trước sự thế lực tấn công vũ bão của các con. Cục quen có lẽ sẽ gặp nguy hiểm khi ba thành viên bên Vitality đang ở đây và Moreno quyết định đi về trong khi sợ rằng là bên các thành viên của các con sẽ bắt lên. Kai ở đây ăn cho mình khối cua vàng và đi ngay về cánh rừng đạn quái đá rất mượt mà giữa Kai. 5k lead, something closer to like the 6k, then there should be, you know, a sigh of relief for all the Falcons fans out there. But for now, 2-2, a pretty even score. Anel đến đây có lẽ là rồi trừng phạt trượt vào cái một Anel rồi. He actually got that gold crab, I feel.
using the retribution for it though, but it's gonna come up again once the objective spawns anyway. But I feel like nonetheless Vitality will struggle to a certain extent when if they wanna contest, because Phạm lý là nhanh được của that HDT they're nha. dealing with. It's not a high jungle, but I think that makes it all the more difficult to deal with, because its primary objective, it's not split between having to secure the objective and having to zone out. It's just really zoning out. Yeah, that was I'm gonna touch on it later, but Còn lót này sẽ khởi động vụ việc các thành viên của Vitality, và còn lót thuộc về phía của KL mà thôi. Và cho cô quen căn để đẩy các thành viên của Vitality ra, và vẫn là chúng hai thành viên bên phía của Falcon. Nó đi nổ ra, cũng quen có vẻ như là có ta nắm lại chúng phạt vừa rồi của phía phe của Vitality, và đến về vị trí của Kai. Eman lấy được cái mạng của bên phía của Lab, và Kai lấy được cái mạng của Finn. Sẽ là một cặp mà lấy được cái mạng nào mà thôi, và thấy rất hậu vừa rồi vẫn lợi thế ngại của Vitality, nhưng mà vẫn thua một thua. the Falcons here, and I think that Vitality was a pretty good idea Trận đấu danh, hai bên triệt phá mạng lẫn nhau rất nhiều. 100% worth it, but just look at this wombo combo, right? Có thể nhìn qua và lên lần này sự đóng góp của thành viên là đều đúng. It's not about priority targets. Skin cái tên của con Melissa thực sự rất ổn anh em nhé. Hey, you know what? Build 3 Guardian Helms if you really want to. Yeah. So far, Moreno again and Eman have been untouched in this game, and it's starting to become a problem, I think, for Falcons, because Moreno thực sự là rất đụng vào một con Vesana đánh rất an toàn, tạo ra một cái lợi thế cho tranh, đồng thời cũng đánh rất tốt cho tranh. Cái nhập phía các thành viên thì Falcon muốn tìm vào cũng rất sẽ gặp khó. Và đây sẽ một lao vào bật một cái chủ tịch kiếm trận lấy được một HDG, và có lẽ là sẽ phải đi về với đó là eo, nhưng mà chúng ta thấy là khi đang vào quá sâu nhưng vẫn không kịp để đi ra ngoài. Mùa tím này sẽ có lẽ sẽ thuộc về phía của đàn eo, và thôi hai con lớn này đều sẽ cần mùa tím. Và thật sự thì trong hai vừa rồi thì bên phía của Vitality có thể ở lại lấy mùa tím mà lại cần lực nhân từ hoặc là không muốn liều lĩnh, bởi vì là bên phía các thành viên Vitality đang yêu máu rồi, nó khá yêu máu rồi. Eman muốn duy trì lượng vàng, lượng lính của mình của pha này. You really have to think hard about who your target is gonna be, because it's very single target, and Haji has just Còn bài Melissa sẽ bị thuần là xác thực đơn mục tiêu, thế nên là Eman sẽ cần phải lựa chọn phá mục tiêu nào đấy cho chuẩn chỉ để hạn chế việc bị tách lẻ mục tiêu trong những pha giao tranh cần sự tính toán kỹ lưỡng. Và tôi thì họ vẫn đang làm tốt hơn với cả macro trận đấu, còn dù họ có thể không cần lấy, nhưng mà thật sự thì họ vẫn đang làm tốt hơn trong việc là kiểm soát thế trận. Họ kể cả có mất rùa chăng nữa họ vẫn có thể đảm bảo được rằng là bản thân mình không bị gây, không phải mất đi quá nhiều lợi thế. Tôi thấy rằng là Ukwen ở đây bị đối tượng mất còn nửa cái máu. Shogun bị đặt cái tên lửa để có flash, nhưng flash không kéo Shogun về, và vẫn phải duy trì lượng cách để có thể lấy được con rùa đầy. Và con rùa đầy nếu như không ăn sờ nó sẽ thành lót mà thôi. Và Vitality đang muốn áp lực để gây sát thương lên con rùa này, và flash bị gây sát thương khá nhiều nha, mất đi 1/4 cái máu, 1/3 cái máu. Shogun ở đây và lấy lại được cái ảo khá, và sẵn sàng đánh chắc là cả một Ukwen luôn. Ukwen đang mất rất nhiều máu, bởi vì quay hàng cân để hạn chế việc bị giống như với Eman. Eman không thể tha cho Ukwen, và có lẽ các thành viên bên phía Vitality sẽ muốn lấy gọn Ukwen trong pha này. Và thật sự là killing spree ngay trong giai đoạn đầu kết từ phía của Eman, của Moreno rồi. Đấy là việc Kai đang múa ở đây, nhưng mà Kai không múa được bất kỳ ai cả với phía Vitality. Họ có một cái khoảng trống để có thể ăn rùa, và Eman lấy được cái trục giữa, bên trong giữa vẫn còn giao tranh bật cái ulti của mình, và của đến từ vị trí của từ trên đảo đường với Vitality, và sẽ làm mất đi thêm một thành viên nữa của phía của con, và con rùa này sẽ thuộc về phía Vitality mà thôi. Thế cho là một chiều đến từ vị trí của team Vitality. Đúng là người mà anh Marco tin tưởng. Đó là một cái gì đấy. Lao vào với thiếu Kai, và cũng chưa hẳn là tạo ra một cái lợi thế gì. And when Kyle went for him, he didn't even feel the need to use the go away just yet. He's just that much ahead on this Melissa. Again, 0 deaths in this game. No one could target him. So you could just sense that he perfectly mastered the timings in which he is supposed to use the go away, and
that's posing multiple problems from Falcons right now. Yeah, and every single time you see Kyle trying to contest, trying to get a side. Wait, hold on. Okay, Eman still has the purified, not using it yet, just use the gold. nha. It's gonna be enough. Quen ở đây Úc một người gần như không lấy được ai cả và sẽ là một pha toàn thành với từ của Moreno thả cho mình cái con hộ vệ ra. Và tôi thấy rằng bên phía này mà con hoàn toàn tan vỡ đội hình trong ngay phút 19 này. Mất đi 3 thành viên. Quá lỗ đến từ vị trí 3 thành viên Falcon rồi. Bên này đánh quá bị động, mất đi một tím mà có lẽ một tím này sẽ không giữ được. Và tôi là họ chiếm thế chủ động nó quá tốt. Kyle instantly takes out one target, looks for the second, but that last cable didn't connect, so he couldn't get that last bit of burst, allowing Iman to reposition. How unfortunate. It just got a bit too messy, I agree. Phía của Vitality Now you feel đang làm rất tốt. Kiểm soát thế trận là quá ổn. Trong đại diện đến từ Philippines. Eman was within reach. It was, they were, and I think that right now, if they just need Super Marco. Eman có cơ hội, sẽ có lý do thì bị ui là sát thương là quá nhỉ, hai thành viên. Và cũng đến đây và có lẽ là bật vào ulti được một 5 thành viên của Pin, nhưng nó phải làm lại cho các thằng rồi phía các thành viên Vitality hất thoát không kịp. Just play it safe for now. And I love the fact that Nile, thật sự từ bên phía team Vitality họ cần phải chơi an toàn hơn trước khi mất đi những cái lợi thế họ đã gây dựng lên từ đầu game đến giờ. Không nên quá tham lam. Nếu như họ không muốn bị thua trong trận đấu mà họ đang đứng trước khá xa như này. Có lẽ là sẽ muốn lao vào các thành viên bên phía của Vitality và có thôi. Vẫn là muốn tiếp tục những cái áp lực của team Vitality ăn nuốt vào vị trí của người chơi bên phía Shogun, và Flat đã phải đập lại cho vào rồi. Tobacco lấy được cái bọc này rất là mạnh đến từ vị trí của người chơi đi xạ thủ bên phía của Falcon rồi. Còn đầu tiên sử dụng Falcon nó sẽ là một con lót gây áp lực khá tốt. But just look at this, right? Instantly they find a big punish onto Haji, right? Nile had to quickly use that blade. Thực sự là Haji đi. Haji không có quá nhiều sự cơ động để có thể cắt phá những pha ganh bất ngờ để các thành viên. Điều đấy gây ra những sự áp lực quá lớn. Phía của Falcon rồi. Vitality họ vẫn đang cố gắng đánh trong cái tầm mà họ có thể đánh. Falcons are going to utilize this Lord to at least equalize and get a bit more map control though. Stolen. Nice. Nice. That's going to take away a little bit of influence coming in from Nile. He can't just do whatever he wants willy-nilly. He will have to go into a side lane and then recall rather than walk his butt back. Con lót này sẽ được đứng trên và Vitality sẽ cần tổ chức thành viên để có thể đẩy con lót này thôi. Và vẫn là một cái áp lực rất lớn nên vì Moreno cầm con bàn Persona này là quá mạnh. Và có lẽ là sẽ có vì con khi mà muốn đẩy để lên cao tầm giờ phút thứ 12 và cái sóng trụ đã không còn nữa rồi. They will somehow still be able to deal with the Lord, and this is still a very small lead that you're seeing 12 minutes into the game. So I feel like even Falcons at this point would be very careful and would not really assume that they're in a advantage just yet. I think trong sự tấn công và they're actually at a disadvantage until Haji is able to close the distance onto Iman and one shot him. I don't see this game going the way that they want to because even for Super Marco, khi trở thành món mồi béo bở người Vitality có cơ hội khai thác. The big issue is that he's running Skypiercer. He's the big finisher. He cannot keep up with the hard DPS that's being pumped out of Iman like an absolute sweatshop factory. He's getting kicks out for everybody. Yeah, Iman right now, it's great that Falcons had found a way to deal with him, but it's only been that one instance up top. Bị trói đến từ chỗ quen mà có lẽ sẽ là một pha đấu một pha bình thường đấy hai bên. Và chúng ta thấy rằng là bên phía Kai múa rất mượt nha, né được cầu chiều đến các thành viên Vitality. Coming out of Moreno in that sequence. Yeah, does Nile have his purple buff? Because
because I saw Haji throwing out his ultimate like his life depended on it. Luckily now does actually have his purple buff. So Bộ đánh rất chill với một con bài Vesana có quá nhiều lợi thế như này. Anh ta kiểm soát mục tiêu khá tốt, kiểm soát những cái cơ sở của tranh cũng là ổn để tạo ra những cái điểm độ cho bên phía Falcon, cho bên phía Vitality có cơ hội để đẩy cao cho Falcon. Lại Ukraine đang ở đây. Có lẽ trong một battle phi phi và Ukraine đang liên tục thay phiên nhau kiểm soát tầm nhìn của cả hai đội để có cơ hội để gây ra unlock. Và thực sự thì bên phía NAL vẫn đang chưa muốn tới con lót này. Và tôi thấy rằng là Kai đang ở đây ăn trơn mình cho combo đỏ rồi. Eman bắn cũng khá rát nha, và vị trí của Ukraine. Ukraine mình giữ lại. Bắn cũng ok. Tầm bắn của một con Melissa là khá xa nha, để có thể gây ra được áp lực lớn. Hai bên vừa qua vượt lại nhau một con lót này và sẽ là một con Vexana gây áp lực khá tốt như vị trí của Moreno. Oh my goodness! Hey, Finn, you're walking straight into something. Okay, now they spot Haji. Eman is gonna be fully aware that Haji đầu này đang bị gặp khó. Anh ta chỉ cần nó mắt ra là anh ta sẽ mất đi cái chiến thuật núp bắt lẻ của mình. Bên hơn là anh ta cũng đồng thời bị bắt lẻ và có thể bị bắt lẻ của sinh viên. Kai bị phát hiện về tầm nhìn của Daniel và Daniel sẽ muốn truy đuổi vào vị trí Kai đây. Có muốn truy đuổi vào không? Vậy là không rồi. Và hai bên bắt đầu solo kill lẫn nhau rất nhiều của Kai. Sẽ là khó cho vị trí của Daniel khi có số trợ của HDC ở trên này. Nhưng mà bên phía ở dưới này các thành viên của Falcon cũng bị thách lẻ và sẽ là dân tư rất nhiều vị trí của Eman gây cho Flap và unstoppable cho vị trí của Moreno rồi. Kai đến đây nhưng mà không kịp nữa rồi, giờ tình ra hết. Và sẽ là có những phía của Vitality của bên Falcon khi họ đã mất đi người chơi kinh nghiệm. Bên phía Vitality thì họ vẫn dừng sẽ có unlock. Bên phía Falcon sẽ mất đi lợi chống chịu. Họ vẫn quyết định unlock mặc dù bên phía của con còn người chơi dừng. Đây là một quyết định không hề khá là nguy hiểm về phía của Vitality vào đây. Ukraine đang ở đây. Thấy rất tầm nhìn. Sẽ là một lay vào đơn vị của đấy. Đấy không? Của Kai không? Kai lao vào timing có thể là chuẩn nhưng mà là không kịp. Nào này để trừng phạt rất tốt con lót. Và 5 thành viên của bên phía của Vitality vẫn còn nguyên. Ngược trở lại thì Kai đã nằm lại pha vừa rồi, quen cũng thiếu máu. Anh trông chờ vào con lót này đến tiền đến từ phía cánh dưới và sẽ tạo ra một tiền đề cho bên phía của Falcon có thể chiến thắng trận đấu đây. She gets a stain underneath the Lord, no problem. Throws out muddles. She can not only kill the Lord, but also poke out Ogwyn at the same time. And deal with Kyle. It's crazy to think how Eman is able to do this on a Melissa. One man, 3 problems solved. Now they're taking one base turret down bottom, and they still have the Lord marching the base. That's an immortality pickup for Finn. Nó tiến vào rồi. Và sẽ là một thế khó thì các thành viên bên phía của Vitality mà thôi. Bên phía của Falcon mà thôi. Con lót đây là con lót kết giải quyết trận đấu này. Bên phía thành viên Vitality có thể họ đang không bị cẩn thận rồi khi mà bên phía người Daniel lao vào và vừa rồi là không hề thông minh một chút nào. Và chỉ bị con quen gần cân, ông quen mình muốn kéo một thành viên nào đấy. Mà Finn lao vào, rồi chân gọi là khống chế được hai thành viên và sản xuất liên tục đến với các thành viên của Vitality. Có thể trận đấu này sẽ kết thúc ở trong phần đây thôi khi mà được tính để lao vào. Và Vitality sẽ chiến thắng Falcon 2-0 nếu như không có gì thay đổi. Nhưng không, có lẽ là các thành viên bên phía Falcon có thể đép được rồi. Còn sống hay không và sẽ là có Moreno mất đây nữa, từ Moreno là khá đủ nhiều nha. Finn vẫn ở đây và lao vào tặng cục phá lên thành của ở Shogun và sẽ là làm gì đây, múa đây và có thể là muốn bắt cầu của Eman nhưng Eman bật cho mình một bật ra kịp. Ukraine ở đây, Ukraine sẽ muốn tìm được một ai đây bật cho mình cái bật con này nhưng mà trụ vẫn áp được bắn. Thoát lại là Moreno và sẽ là cận có được. Ui, mà con ơi, các con vẫn bị là gục rồi. Mà Eman bắn rất đau nha, đẩy trụ cho anh 2-0 trước đại diện của từng Indonesia. Quá kỳ cục.
beautiful game. Oh my goodness. I needed to see just one more game. That would have been great. But now a new problem has arisen. A polished Melissa coming up from Iman, solving 3 unique problems all at the same time. The tournament meta is starting to evolve and really coming into its own. Quá điên rồ thì các thành viên bên phía của Vitality họ làm quá rất tốt trong trận đấu vừa rồi. Rất điên rồ. Thật sự không biết nói gì. Trận đấu vừa rồi. Làm rất tốt đi. Game trận đấu hoàn toàn 1 điểm. Unfortunately, similarly to Moreno on this Vexana, are hyper squishy and are very useless once their cooldowns are depleted. Yeah. The only times we really got to see them maximize the Eudora burst was when they had to burn the flicker alongside it too. So that put Paji in a very vulnerable position already, and that's something they just had to accept because they weren't able to really make anything out of it if they don't make these certain sacrifices. And Vitality just take advantage of it every single time. Oh no, look at Chị Brigida chị sốc luôn mà. Run sự kiện là bình luận, trời ơi. Giờ một trận đấu quá điên rồ rồi phía bên Vitality họ chiến thắng một đại diện đến từ khu vực Philippines. You cannot just out-mechanic these boys anymore. They're going to have to rethink it. The tournament meta only develops as we continue on. Let's throw it over to our victors up on the stage with Rose for the interview. Oh my goodness, this match literally blew my mind. Một đầu mùa giải không hề dễ thở một chút nào cho phía các fan hâm mộ đến từ khu vực Philippines. And right now we are on stage with Shogun. How are you feeling after such a crazy game? It feels great, but we need to improvise something that we could do better like that. I agree, but that was already an amazing game, you know. It's your debut in the international stage. You have already qualified for the knockout stages. Shogun, I gotta ask you, how are you planning to spend your time? Perhaps maybe an off day, walking around Paris? I think most likely we will practice more, but yeah, maybe we have a chill time also. But not as much as practicing, so the focus is more practicing than the others one. I like that. You guys are very focused. Head is very in the game, prioritizing practice and scrims over, you know, experiencing Paris as a whole, which I'm pretty sure you guys can do afterwards, as after all, this is definitely your home ground. Now let's talk a little bit about the game, because currently this new meta, this new patch is driving everybody insane. We are seeing so many incredible new picks coming out in the Land of Dawn. But for you, as an EXP leader yourself, how are you actually adapting to the meta in EXP? Đã quá mức điên rồ trong một đại diện, trong những đại diện này. Kiểu người ta thấy rằng là những đơn bích rất là dị đến từ những các bên. Điều này đã khiến cho chúng ta trở nên ngợp, một meta đang trở nên hỗn loạn hơn bao giờ hết. Definitely on track. Now, you know what? As you head onto the knockout stages after today's win up against Team Falcons Philippines, how does this win actually boost you guys? Are you guys like morally even, I don't know, better? Are you guys more confident heading into the knockouts? Or are you guys still just chill and taking it one step at a time? I think not boosting, but I think we treat all our enemies the same, like that. We treat the Tôi nghĩ là ít phút trước khi trận đấu cuối cùng ngày hôm nay, trận đấu Oh wow, okay, I like đấu that. cuối cùng người đánh thua. You know, Shogun, I know a lot of the Indonesians are, I'm pretty sure, very, very happy to see you guys taking the second ticket to the knockout stages. Is there perhaps any message Trận đấu giữa Pacomena và Itai Gaming. Đây sẽ là một trận đấu khá căng thẳng ở hai bên dưới. As you can see, Mirko is there screaming his voice out. Thank you very much, Mirko ở dưới đang rất điên rồ trong cuộc thể hiện đến từ vị trí của các thành viên Vitality. Thì đang rất vui đi.
Terus MPL Indonesia's champions, Team Vitality, take the win, and they move on to the knockout stages, which guarantees at least $100,000. What a big moment for this team, and what an organization that is on the run in MLBB across both sides, women's and men's MLBB. Vitality taking the championship at MWI last week here in Paris, so a great start for that org. Welcome back. I'm Rayday. Joining me is Renmar and Trex as we continue. I'm getting a notification. I think that's my daughter FaceTiming me back in LA, just waking up. So that does mean we're getting close to the end of the day. But to wrap up the series, Renmar, I mean, what's the takeaway from you? What did you notice about why Vitality was able to be successful in a pretty contested game too? Mechanically gifted and busted. Finn and Moreno, I was saying busted. I was saying it during the restreams for the MPLID playoffs. Finn and Moreno are my favorite Roma duo right now. Coming out of Indonesia, they're just so good. Finn, the timings. It's like the teams from Indonesia, and even not just Indonesia, teams around the world have finally met a perfect marriage of the macro that has helped the Philippines dominate for such a long time and marry it with their own great mechanical abilities. And Vitality is a great example of that team. Trix, you agree? I completely agree right now, and I think there was some doubts before this tournament came in, but Vitality is showing all the naysayers that not only is their draft and mental gifted, but their micro, the mechanics, everything was just on point in those two games. I liked seeing the draft kind of continue to develop. That last game, we got to see Barrett's opened up again. Yeah. And we also got to see Eudora played against a Vexana. And to me, we were talking a little bit about it, Renmar, in the green room. Yeah. I feel like it's a great answer to Eudora. I think it puts, as Gideon was saying, her behind in lane quite often. And when Eudora's behind, she's not the same, would you agree, impact as when she's ahead? Yeah, there's just something about Eudora pick, which is why I've been quite passionate about it online with my post this morning, saying teams have to really consider deprioritizing her. Yeah. Because Melissa has come back up, and now Vexana is an option. And you can definitely say, because of the lack of range, this is what we've been saying for 2 drafts now, the lack of range to really mess with this Melissa means the Vexana, especially this one, just supplemented the Melissa even more. Yeah, I think the reality of what we're seeing is even some of these teams haven't completely adapted a full meta just yet. We're seeing answers happen mid-tournament. This isn't something that they were all completely prepared for. Yeah. And Vexana, back in the day, what was it, about a year or so ago, was meta, and she was so good against some of these heavy, bulky fighters, these people that want to get up close and personal with you. And that's why we're seeing her slowly come back against things like the Barats, against things like the Esmeraldas, against a Eudora who doesn't have long range. Some of these types of compositions that want to kind of walk up towards you, and we're seeing already counter picks happening once and once and once more. In my experience of just watching and enjoying learning about the game, I saw, differently the approach of when I saw the steal. I'm forgetting the character's name, but she steals ultimates. Valentina, who is being the choice most often, and they were letting sometimes the Atlas go, knowing they have the Valentina. Yeah. But then that was requiring a really aggressive approach to get in and use that ultimate, which is for a tankier character. Do you think Vexana might actually be a safer, more reliable answer to provide some CC and then just not, and then ban the Atlas? You don't have to try to counter it? Yeah, I think for the Vexana, in this specific makeup of the draft, it made a lot of sense. Again, because of the Eudora not having that range, the Barretts needs a lot of stops. You're trying to protect one piece of your lineup that needs to stay alive in the Melissa, making it even so much harder to kill her. Yes, the one kill that they got onto the Melissa was because they were able to find the combo through the Eudora, but that was just once. It was so rare. In the end, you saw how Falcons was struggling over and over again just to get Eman done. They couldn't. I mean, honestly, you might be onto something, Rain, because the games that we're seeing those Vexanas get picked up, the Atlases have been getting banned out. So for future drafts, it could be preemptively telling us something. When those Atlases get banned out, maybe be prepared for that. Yeah, I think it's so cool to see how this meta is developing and how good all of these players are. These players giving us insights into what they're thinking. These conversations, as you saw Shogun have with Team Vitality, going to continue into the off day, and that is going to make a world of difference as they have a chance to watch Group B. Let's take you to the schedule for the rest of the day, because we have one more series coming up.
Group B will be tomorrow. We'll do the exact same thing. So we'll send 2 teams home. We'll see, and we'll send 2 teams to the knockout stage. We'll send 2 teams to continue playing. But Team Falcons Meta in Group A and Ignite Gaming, that is of the latter consequence. 1 team will be going home. 1 team will be continuing on. And that is high stakes, about as high stakes as it gets. Trex, I mean, any words previewing that series for you? I think it's going to be I think a lot of people are thinking it might be one-sided. I believe it could be a pretty close series. I think it might go the distance. Falcons Meta, yes, a great team. Ignite had a bad showing in their previous game, but I think they still have a little bit more in their pocket, honestly. 51-49, who you leaning? 51-49. You know what? Because I know which way he's going, I'm going to go Ignite. Okay, and you're going Falcons. Yeah, we were talking about him earlier. Well, I want to know what you guys think, the audience as well, because we have our tournament pick'ems. Get them in right now while you can. You have a chance to let us know whether you agree with Trex, maybe you agree with Renmar, maybe you're 50-50 like most of us here, waiting to see what happens. Let us know in your pick'ems. We'll show you the results before the game goes live, and then afterwards you can tell us in the chat if you are smarter than all of us. Coming up very soon, we're going to have that next series, and I cannot wait for you guys to be here with us. We'll catch you right after this short break. Yo, pre. Nice. Ayaw na, Buri, ah. Ayaw mo. Arit na ulit set. Ready, touch. Bale. Kilim. Crips. Nice one, naman. Nice try. Nice try, bang. Try. Xong đấy, guys. Nó tay lên. Go, guys, behind ladder. Nice one. Imo. Half lane. Tingin sa akin, Clean. Wait ba, wala kang skill ba? Cannot, tol. Nice one. Nice one! Time big one, guys. Big. Nice one. Nice! More. Let's go! Let's go! Nice one. First. Alpha week. Maharapan ko to, ah. Mabuhay din ako. Kaya, Dep. Si Teddy lang. Wait lang, wala pure si Ted. Sige na. Gaya, alis ako. Sige. Makulit pa ako, ah. May ulti ka sa Sanji, ah. May ulti ako. Ulti rin ako. Boy pa ako. Mga low, pre. To, sa akin, pre. Wala mga skill, pre. Sa akin, pre. Go nyo. Puro low. Nasunog ako. Ganun lang. Babalik. Farley. Pakito. Binata ko. Hindi natin kaya, pre. Ang damage. Flash it out, jump. I go cross. Go zone. They can't do anything. Go tower. Kesin bunu ya. Kesin bunu. Just kill Belerik. Belerik. It's okay, we don't care. You go to Arlot. Just kill Arlot. Lig. Nice, amına koyayım. Lig 1 HP. Ada WP. Bisa. Oke. Aja. Kontol gede banget. Savage gak? Langsung aja, nanti aja. Coba kayak, enggak usah. Gampang itu. Coba. Gua 2-1 ya. Try mo. Kayak. Betul gitu tuh. Dia spawnnya dekat banget sih.
is in our DNA. Whenever we let it out, it becomes our superpower. Now imagine an entire city being built to supercharge it. Kadir City, powered by play. Support your nation with 16 games across 4 weeks in November, all in search for the ultimate prize. The Esports Nations Cup in November. Check it out. It's going to be a lot of fun. We'll have games I am very beloved with there, and I can't wait to see what other performances we'll see across all our communities in gaming. Also, if you saw some of those comms, thank you to Saudi Radio Comms for helping to get some insights into what the players might have been saying throughout their games. We'll be sure to check in with more of that coming up later on in this week. All right, as we return back to it, Renmar and Trex, it's time to start filling in the gaps here. That means one last series. It's going to give us our final team that's moving forward to continue playing. It's going to also, as our final match of the day, also send one final team home. Yeah, I think for these two, they gotta play fast, man. Play fast, play rough, play hard, because it's potentially your last showing. You don't want to go out on a whimper. You want to go out in a bang, bang. I'm glad you added that second one. Thank you. Yeah, may honestly be time to not take things slow, get aggressive in the beginning, try to catch your opponent off guard. Don't leave it down to a late game possibility, to a let's just wing it possibility. Try to own it. And if you can control that early game, just convert it into an easy win. This is going to be a difficult one for sure. Team Falcons PH is going to have a chance to play against the winner of this game. So it could be a Team Falcons matchup. Team Falcons MEN, Team Falcons PH. Organization wouldn't mind that. One moves through. Of course, I'm sure they'd rather both move through, but that's not going to be possible because if Falcons MEN aren't in that matchup, that means Ignite Gaming won and they have been going home. So on the other side, Ignite Gaming, that's a team that we need to pay attention to. You were leaning a little bit more towards that, Trex, in your 50-50 because, well, Renmar had already chosen the other side. What do you like about Ignite? I just think we have Diablo, we have a veteran, someone who's been doing this for a very long time. We also saw some great plays from this team the other day. Even with their loss, they still showed up at some times. And I think when it comes to some experience, they do have that there. Don't get me wrong, Falcons MEN is a team that has also been around a very long time, but it just feels like sometimes they fall a little short. Team Falcons MEN, that's the real conversation here. They made it through the wild card. This was the team that filled out the bracket. They're filling out our bracket again as the final match of the day. Where will they go? We don't know this time around. It was a grueling fight, but when you look at their roster, they've got guys who can do it. They've gotten the job done already. It's now a matter of can you get it done on maybe the biggest stage at MSC. We had a chance to sit down and talk with Falcons MEN and their roamer, Troll, a little bit earlier today. Hey everyone, it's Eterna, and right now I'm here with Troll. Welcome, Troll. Thank you. Troll, we find ourselves in an elimination match, so the pressure is high, the stakes are at an all-time high as well. Pressure check, pulse check, what's going on in your head right now? I think we don't have pressure, we'll just play our game. Okay, no pressure, you just play your game, and everyone feels the same way? Yeah. No one's nervous? No one's. I like that. I like that. Now, I got a chance to talk to Boyet, I think, earlier on, and he mentioned that, you know, coming into MSC from the wildcards, you guys didn't have much time to prepare. Is that right? Yeah, we didn't have much time to prepare for the batch, the new batch. Okay, so how's it been going so far? Like, do you have enough time now? Yeah, we've had enough practice, and I think we'll do better. Okay, so you've done your homework and everything. What do you think that you could carry from yesterday's loss to your match today? I think on yesterday's loss, or the day before, we throw the first game. We throw the first game. Like who threw? It was a team mistake. Okay, it was a team mistake. And then you saw that, and then what happened after that? We talked about it, and we played some scrims, and we fixed it. Okay. So during, you know, tournaments like this, who do you usually scrim against? It depends on where is the tournament. If like it's in Paris, there is not a lot of teams, so we scrim on the teams of the other group. Oh, okay. Does that make it challenging for you? No, it's okay.
No, it's okay. It's okay. I mean, speaking of challenge, we've seen the rise of assassins since, wildcards. Now it's been like so prominent. Hello. Does that change Và something for chúng you ta as a roller? sẽ sớm đến với trận đấu cuối cùng ngày hôm nay. Trận đấu giữa Pacomena và Ignite Gaming. No problem whatsoever. No pressure. I mean, No, it's okay. did it change maybe your role in the game? Thực ra thì để là nói thì bên phía Pacomena họ được đánh giá là thấp hơn phía dòng Ignite Gaming, nhưng mà chúng ta cũng không biết là hai bên như nào. Vì bên Ignite Gaming họ cũng làm tốt quá nhiều trong trận đấu vừa rồi đối đầu với lại một đối khá mạnh. Đối khá mạnh ở trong vòng. You won't say, but have we seen it before? Yeah, of course. Okay, is it it's not a healer, it's not a support. No, it's not support. It's not a support. I'll let the panel figure that one out. But, lastly, I do want to ask if you have a message perhaps to your fans back at home. Keep supporting us and it will help us win this game. All right, once again, thank you and good luck for your next match, and we're throwing it over back to you guys. Thanks, Eterna. Great interview there with Troll. Didn't give us any clues on that one. However, I don't know. I have to guess. Beleric, Atlas? My guess is Cho. Cho? I mean, that is his favorite play. Like, historically, he's really good at it. But that's just a guess. I'm not thinking anything. I'm straight up guessing. It is Cho. No, I don't know. So that's confirmed. I'm straight up guessing. So clip it, guys. Clip it. It's confirmed. It's Cho. And let's see the response as well. Clipped back. And Cho's like, what? I never said that. Okay. My job trying to get Renmar in trouble. Fake trouble, of course, as well. So Ignite Gaming, I think the question is, this is a team with Diablo. And Diablo is kind of, we were prepping a little bit of this conversation. Is it trying to get him to do Diablo things? Is it trying to get this roster to support him as we take a look at the players on Ignite Gaming for him to succeed? How do you draft? How do you pick? Both these teams suffered convincing 2-0 losses the first time we were able to see them. So the question is, how do they bounce back and get back in sync after that? We actually had our main man LaFell earlier this week do a little game with Team Ignite to see if they could find out if they would ever mesh quite like they needed to in order to win this set. Hey guys, my name is Afel, and we know the players have good teamwork in the game, but how are they in real life? We're gonna be playing this or that, where we see whether they're on the same page or not. Right now, we're with Ignite Gaming with Kevin, CS, as well as Roy, so if they're on the same page, they're safe. If not, they're gonna whack each other with the hammer. So, we're gonna have 5 questions here. So, the first one is, if you have to choose, would you rather eat a croissant or a baguette? Which one would you guys like more? All right, so we got a few croissant connoisseurs for the next one. If you guys can choose to do one activity, would you rather you guys go for a Seine River cruise or go to the top of the Eiffel Tower? Yes, go top. This is the cruise. Oh, wait, you. So now we'll see what happens when the alarm rings. This is something that everyone struggles with. Yep. And you know what? Who likes to wake up anyways, am I right? So now, this is gonna be a pretty controversial one. We'll see how you guys feel about this. You go here if you feel like the GOAT is Messi. You go there if you're all for Ronaldo. This is gonna be the final one. When you try have a nice French dinner, would you rather go with Diablo or Jay? Hey Jay, you got a friend. So you guys were not completely on track. You guys will have the hammer where you guys can whack each other. It's okay, it's an inflatable hammer, so there's like, just go for it. What? All right, that's good, that's all right. So that is Ignite Gaming. I kind of feel like whether they got it right or wrong, they would like to have that. So good luck for you guys at MSC, and we'll see you guys next time. Now, what I would have loved is to come back with those hammers on the panel and all of us to get in that game. That was fun. Yeah, can we get that? I want it. I wouldn't even need to play a game. I think I'm just straight up whacking all of y'all. Turning in what an incredible international competition for MLBB. Let's check out the broadcast and just swinging some hammers, having a good time. We do that too here at EWC. Hopefully you guys have been enjoying this one. It's been a phenomenal day. Our final set of the day, our final series, we've kind of previewed a little bit of Falcons Men and now Ignite Gaming. Trex, I mentioned Diablo. Kelvin is a great talking point here. Who stands out for you?
I think Kelvin, honestly. I think the whole team, we're at a point where we know Diablo, right? Diablo's been around. He's been in multiple internationals. Now it's time for the rest of the team to show up, right? It's time for the rest of the team to show that they can also be names. They can also be mainstays. They can also show that they belong in that top 8. And the only way they're going to get closer to that is by winning today. Yeah, Kelvin was a standout, and I think a lot of people, despite the tough loss that Ignite suffered against Team Spirit, a lot of people were pointing out that Kelvin looked pretty solid. Yeah. And I agree with Trex. I hope this continues to be a name-making performance for Kelvin. Diablo, he's going to be there. Hopefully we just gets to draft heroes where he can actually be, really felt in the map, if you guys know what I'm trying to get on here. But, yeah, Kelvin for sure, for Ignite. And Troll on his famous Joe, right? Which is, of his course, favorite secret character. Which is, again, just a theory. No. It's real, guys. It's real, right? Let us know in the chat if it's actually happening. Imagine it is a Joe, because then that would be like the best call of all time. Yeah. That'll be looking good for myself, but then the Men boys might come up to me and say, hey, don't give our secrets away. Why did you say that? Yeah, don't give our secrets away. My friend Mar knows so much. I mean, I'm excited to see how the Melissa starts to have an impact. Was that just last set that we saw the impact? But I mean, it was 2 sets in a row now that we've seen Melissa be prioed, and sometimes like that pick that counters 3 picks. I'm wondering how many teams are actually ready to use that. Amon, obviously exceptional on it, but I feel like he's had a bit more experience playing this hero. And I'm wondering, yes, I do think we're going to see more of it, but how many teams are ready to actually slot it in, and how many gold laners have played it as much as some of these other players? Do you need the same micro to be effective with the Melissa the way that you might have that conversation around hitting Aurora iframes and min-maxing that, item buying, and all those crazy things? I think it's a lot about positioning for Melissa. Yes, there's some micro, but so much of it is more in the sense of where are you on the map? How good are you at kiting back and forth? It's a very different type of micro than, say, a Ling or a Harara, right? Yeah. And it really depends on the mastery of the composition with the team. Yeah. Like, how well does the team position around their Melissa? Vitality positioned around Eman and their Melissa really well in those 2 games. I'm curious, if this is going to be as even as we think it is in terms of the votes. I know we may not have the pick'ems up yet. I'm curious what you guys voted for yours as well. I think it was up a minute. Oh, it was? ago. What was it? 83%. Oh, 83% for Falcons Meta. Wow, that is a lot. Okay, so a big Falcons fan base here. I mean, EWC Club Championship winners 2 years in a row, so there's no issue with that as well. Team Falcons Meta, they headline our final game of the day, and as we continue to move on in this series, we're sending 1 team home, and unfortunately for them, that will be the end of this tournament. However, 1 team fighting for their life, which makes this a must-watch. Don't go anywhere. Let's send it to the stage and kick it off. In the previous match, boy, was it interesting as Team Vitality drops Team Falcons to the lower bracket. Milosh, how did you feel about that? Honestly, I saw how happy you were also the preparation after, right? Falcons so far not really soaring too high, but that is only in the context of qualifying to the knockout stage, right? And that's the upper bracket. That's the other question. It is not done yet for Team Falcons PH. You are right, but this may be the last match of the day, but to one of the teams, this could potentially be their last match of the entire tournament. They've heaved, they've hawed, and maybe it'll be their last caca. Let's bring out our first competitors, Team Falcons MEN! It has been a long, dark, and lonesome road to qualify for MSC 2026. That first step was successful on wildcard, but the pressure is fully on at the moment. Will the journey be over before it even begins for our MENA boys? We're about to find out. Oh yes, we are about to find out indeed. And of course, going up against them all the way from Singapore, it is Ignite Gaming! They are hungry for redemption. Starting off their journey incredibly shaky, they need to move out of their comfort zone to make it out alive. But the question is, do they have what it takes to reignite their fuels for this match?
One thing's for sure, they're going to need to light up the stage here against their opponents, the Team Falcons MEN. So please, gentlemen, I will give you the space here. Ignite, please, Team Falcons, you may place your keys. Gentlemen, take your seats. And of course, team captains, prepare for our handshake. Might be the last one. It will be for one of these two teams. The fist bumps are in. Our game is ready. Our final one for today. Elimination on the line. Who can survive? Who will go back home? Team Falcons, Team Ignite Gaming. Let's get it going. Survival is on the line. Team Falcons Meta going up against Ignite Gaming. Diablo. I asked Trex, he said, we know about him. We need to see something from Kelvin. We need to see someone else step up and make this their moment. Will it be Jay on the roam? We've seen so much impact from Bellerix, from Atlas. How deep will that pool go? To add to the question on Jay is, Roy, will he be able to step up against Coffin, who of course is one of the more iconic Valentinas that we've seen throughout the history of MLBB esports internationally, which we have discussed as one of the top picks to watch out for. Think about it from the perspective of Falcons, how tough it must have been to go from winning and going through wildcard and then suddenly the meta completely shifting right under your feet. That is a tough task. Well, as these teams prepare, make sure to get your Happy Rhino Day interactive effect. MSC and EWC has so many fun collaborations here, and so this is new in shop. Make sure to grab that and spam it in your games. Happy Rhino Day, everybody. Happy Rhino Day. Have you got any of those yet? I can't tell whether she's... I pressed so much buttons and claiming stuff. I think I got the Lily already. Fair enough, fair enough. The really funny looking one. I like the ghost Layla. I don't know if she's a ghost or if she's scared or exactly what it is, but... Yeah, it's like that anime reaction of just like something bad happens. Like, oh. Hopefully, well, one of these teams will be making that face by the end of the day, sadly. Back to Diablo. You know, in that interview we saw the other day, the one with Eterna, you know, where she was blushing. That interview, he said, we're probably not going to do any cheese picks unless we get a little bit farther. But honestly, with this being their last game, do we think there's going to be something a little crazy coming out? And in all reality, the teams that have been getting a little crazy have been getting favored. Some of those off-the-top drafts, some of those thinking outside of the box picks have been working out. So this might be a time for Ignite to dig deep and look for something different. Yeah, but at the same time, I know I was asking for it from Diablo. I keep bringing it up. We look for the more impactful heroes, but it seems like because of the assassin in the jungle, it would be best if you get an EXP laner that can just hold really well. Yes, the Paquito is still an option and it's great, the Freya, but that's not going to be let through here by Ignite themselves, as it could be first pickable for Falcons MENA. It looks like it's more important to just have stability in the EXP lane, be unkillable, and then the other team would then be forced to try to go into the gold lane. But because of rotations, the Roamer and Mid are there. And then what happens in the jungle? Things like Hirara, but it gets taken away by MENA. Yeah, the jungle's definitely going to be different here. In the moment I saw that Ling, I'm thinking, what if Falcon just bans out assassins here and completely switches how things are going to go? Let's try to revert back to that meta we were comfortable with. And what's the way to do that? Take out Hirara, take out Ling, take out Fanny. But then, so that would, in my eyes, shift them to, let's grab Atlas early. I think if that was the case, because if you ban it out, and I think the thing we did see is somebody tried to grab the Fanny and prio it, but then you leave a 2. Yeah, okay, yeah. You're right, it looks like it is going to be an Atlas priority with the Valentina getting banned out. So and I think can't steal. Yeah. Unless Ignite leaves the Fanny open? If ever Ignite, I think MENA might be okay with Fanny going through. And then they're just going to pack a lot of heroes that will disrupt its jungle rotation, which is easier said than done. Waiting on that final ban as well. You guys said that you need to find a way to distinguish yourself. Maybe be a little bit unique. Throw out some of those picks you weren't expecting. This is your last chance. You're either going home or you're moving on to another elimination game after this. There is no time to waste. And it's interesting, the Atlas ban comes out
So Ignite roll the dice here. It's okay, fine. You want to leave one Ta assassin sẽ quay trở open. lại đến Tân Văn Bích bởi vì hai đội chúng ta thấy là bên phía của Falcomena họ ban vào những cái tướng sát thủ và gây ra đột phá danh lớn, bắt lẻ những tiêu về phía sau. Về phía của Ignite Gaming cấm vào những cái tướng khá là bạc mà lại hơi để hở mất Marcel và đã được X Marcel được phía của Falcomena rồi. Khả năng sẽ là sự thăm dò để từ bên phía hai đội và lựa chọn đi qua là Juicy Ignite Gaming. Papito bị kinh nghiệm Bích khá nhanh nha, cũng khá là muộn rồi bên phía hai đội đang Bích khá là nhanh. Papito Bích là 50 giây. Và chúng ta không biết rằng là bên phía của Falcomena sẽ muốn Bích vào vai trò nào đây, vị tướng nào đây. Đây bù đắp. Bên phía của Ignite Gaming đã lộ vai trò đi đường kinh nghiệm, đi đường giữa rồi thì khả năng sẽ cần một tướng đi đường giữa khắc chế lại mà giúp gì khác với comment của YV. YV sẽ một tướng đi đường giữa để khắc chế lại giúp xin đấy. Paqueto gót được chọn cho chỉ đi được đường giữa và cai cho vị đi đường giữa sẽ khá là cơ bản là hai đội thôi. Hiện tại sát thủ thì sát thủ đi rừng không còn nhiều người từ bên phía hai đội. Ban đi mất đi là Linh và Juicy, Linh và Hirara rồi thì còn mỗi gì xin cho Ignite Gaming và thôi. Ignite Gaming có một đội hình có lượng sát thương rất nhiều, khả năng đột phá trình không có quá nhiều, không có bao nhiêu. Đây sẽ là một bài toán khó. Ignite Gaming dùng một đánh gia đình dài hơi bên phía các thành viên của ta sẽ chờ xem về hai đội sẽ có dự tính như nào. And Ignite's answering it with old school as well. The YSS picked up. Paquito, a little bit of flavor, but Zushin. I mean, overall, here's the thing. With Ignite's draft right now, you have the Paquito. Most likely going to EXP for Diablo. You get the YSS. They're looking like a lineup that could go fighter. Do you want to do that against the hai hai đội sẽ là một line I think if Mena still happens man excuse me ban out the Esmeralda, then it might be a little bit of over respect. Có thể rằng là bên phía của Ignite Gaming lực cấm như bài Alot rồi. Comena thì lực cấm đi con bài đó là Bederick. Tại vì bên phía Ignite Gaming họ chưa lộ ra. Không phải là đường. Lộ ra con bài nào đường cần thiết là trận đấu nên là việc cấm đi con bài Bederick cũng khá hợp lý. Dân vẫn còn khá khả năng rất biết việc Falcomena họ có thể cân nhắc về một tướng hỗ trợ để có thể điều động trận đấu hồi phục thay vì việc phần vào tanh thì bên phía của Falcomena đã có hai vị trí đi tanh rồi và sự chọn cấm đi dù sao đến từ Falcomena. Mặc dù là đã lộ Paqueto như kinh nghiệm rồi nhưng mà quyết định cấm đi vào dù do. Nhưng mà chắc là bên phía Falcomena đang nghĩ rằng là đây là do Paqueto đi đường vàng, nên mình lựa chọn cấm đi dù do là một trong lựa chọn mà theo sự tính toán để thực Falcomena. Mà nếu như anh đang mình lựa chọn luôn sát thủ thì bài phải vứt hết, vậy lỡ đi một top ban khá là phí phạm. Còn cả mình đâu sao thì chỉ cho nào đường rồi. Looking for that gold, you would assume, right? Yeah. 5 triệu hai bên đang đồng đều với nhau nha. Bên phía của Falcomena họ đã có Marcel đi support rồi thì họ đang tính toán khá nhiều thứ nha, mặc dù là không có sự liên quan cho lắm. Bởi Marcel thấy rằng Kim sẽ không có tạo ra tiền để cho God có khả năng xả chiêu được, chỉ gây đóng băng kẻ địch và sẽ là một đoạn xả chiêu sau và nhịp sau là tranh thôi. Và lựa chọn Uranus đến từ vị trí của Falcomena clean cho vai trò đi đường vàng. Tôi sẽ xem là Ignite mình sẽ lựa chọn con bàn ở đây. Tôi chắc là nên đẩy vào Assassin đi đường vàng tốt hơn chứ một con Assassin đi đường rừng. Đi rừng không một phần quá cao meta tại thù thiệt rất nhiều so với con rừng đang in meta. Đại diện là một meta đang
có vẻ như họ đang căng thẳng quá mức. Và lựa chọn một Barat rồi, vậy là sẽ là một con Paketo đi đường vàng đấm một clean để thực vị trí của Ignite Gaming. Và đây sẽ là một đội hình có lượng sát thương khá ổn và khả năng giao tranh cũng ok. Được chỉ của Ignite Gaming đây. Và Comena thì một đội hình rất là cơ bản, dễ đoán, không có vấn đề vì nó sẽ đến sớm với trận đấu này, đấu giữa hai đội đánh thua Comena và Ignite Gaming. Trận đấu cuối cùng của ngày hôm nay. Đến với mức đi đầu tiên của hai đội và sẽ là tổng quan lực lượng đến đường giữa sớm, và người chơi Fin lựa chọn việc là hỗ trợ Boyet là ăn sớm, ăn nhanh con bùa đỏ để có thể đi farm nhanh hơn. Kelvin chọn cho mình việc farm nhanh con bùa đỏ, đi hai bên đi ngược còn dừng nhau, nên sẽ tập quan là nếu mà có gặp nhau sẽ gặp sớm rồi gồm được cái giữa kiểm soát sớm từ vai về cái cánh rừng trên đến từ vị trí của thành viên của Ignite Gaming. And it's going to be in the hands of Diablo too. So that's also something I really like from IG, because finally they're playing something that's much more similar to the playstyle that we know of them. Quick emblem check right here. Pull yourself together, ready for cuffing. Và lấy cho mình còn tăng trước khi quay về ăn mùa đỏ từ vị trí của vị trí Kelvin của Ignite Gaming. CF đang gặp khó trong những pha muốn trao đổi chiêu thức và lấy cho mình một mục tiêu nhỏ như là con cua vàng được khá là khó khăn cho vị trí của CS khi mà muốn đánh lại vị trí của Sanu đây. Bộ Barat đầu game sẽ có một không có lợi thế về khả năng sát thương nhưng mà lại không có lợi thế về khả năng hồi phục trước Kali, Sanji. Sẽ là một khả khó khăn này. Còn về vị Ignite Gaming thì mình cắt kèo đường hoàn toàn đang thua thiệt. Mạnh từ những pha giây vượt cuối game. Vòng tao chụp ảnh từ vị trí của Chôn sẽ là nhẹ nhàng thôi, nhưng mà quáng lạ rất sâu đến con rùa đầu tiên. Thì Bozet đang đứng gần con rùa là khá gần nha, và bên phía các thành viên và con Mena đang có mặt ở đây để sẵn sàng chiến cướp con rùa đầu tiên này. Trong khi đó thì người chơi đi rừng, người chơi Kelvin đến từ Ignite Gaming đang phải đá đi xuống và sẽ là có kịp công để ăn con rùa ở đây, và có lẽ là không kịp rồi, trừng phạt là trượt của Kelvin rồi. Thành viên các thành viên bên phía của hai bên đang đánh nhau và có lẽ là Ignite Gaming đã bắt đầu bị mất thế. Các thành viên bên phía Falcon Mena họ đang tạo ra được một tiền đề và dưới cánh dưới một khoác nhìn của bên phía của Chôn. Và các thành viên của Ignite Gaming phải đi về trong pha này, họ mất đi con rùa, mất đi một mất thì họ đổi được một thành viên. Nhưng mà thực sự thì trong thế trụ này thì có lẽ là CS nên cần phải lên sớm trước khi bị người chơi đi đường vàng Sano hết kiểu nó trụ. Đứng đây nên làm rất tốt vai trò mình. Sẽ là cướp dưng lên vị trí của Bozet, cướp là thành công không thành công. Vì vẫn không cho mình một tím và Bozet có thể sẽ bị nguy hiểm trong pha này, bị gặp lại và có lẽ là sẽ bị gặp khó. Và trong cái con người gần chạy thoát nhưng mà không thể làm gì được, sẽ truy đuổi của Roy. Đây là một pha bị áp sát giữa hai thành viên hoặc Mena và Roy, nhưng mà Roy bật cho mình cái linh anh chứng nguyện để chạy về. Chôn lao vào và có được hai chúc ảnh và Kelvin. Hai thành viên bên phía của Ignite Gaming tổn thương khá nhiều là vị trí của Chôn.
was able Cho to đi về. rotate, taking it in time, and we get to see the replay of it again. The Tập rectory was quan thì chúng ta có xem qua trong giai đoạn này mà chúng ta thấy một pha bật chiều hai khá khéo léo đến từ vị trí của Calvin khiến cho việc ăn lại còn một team mất quá nhiều sự có sức. CS đang có trong một cái giai đoạn đi đường khá là khó khăn trước trước Sano và có lẽ sẽ cần một sự trợ giúp một vài thành viên từ Ignite Gaming để có thể bắt được Sano ra. Sano đang đứng có khá xấu nha và trốn đến đây phát hiện được vị trí Calvin rồi. Trận phải Proxy lính là sàn gì và Diablo hiện tại vẫn không quá nhiều sự hồi phục để có thể cản phá được Proxy lính từ một con Ren nữa. Mặc dù mất một mạng nhưng mà vẫn có những cái lợi thế nhất định để tạo ra một cái thế trận một chiều. Và rồi bật trong cái đinh đặc trúng ấy, bật trong cái khoảng khắc hàng kim chỉ có trôn rồi và chỉ có nổ ra anh này cái mình bị dấu quá nhiều vì chỉ có CS sẽ phải đi về mà thôi. Còn rùa đầu tiên con rùa thứ hai sẽ ăn bởi vì có các thành viên từ Comena và bật trong mình con cần có động thái và muốn lao vào vì Diablo bật cái chiếc cuối và đi về. Trốn đến đây lao vào với chỉ cho lao vào và có thể là đang có muốn những cái động thái mà bất tung để trốn nhưng mà trốn đấy được. TF đang có động thái muốn đẩy trụ và đồng thời trôn đang đến đây và Sano anh ta mặc dù có ra đoạn đường dễ thở hơn nhưng mà anh ta đã không có giữ được cho mình cái cấu trúc này trên mức 50% được rồi duy trì được tầm nhìn và giống rất nhiều vì có rồi Project lấy được cái mạng dây mình lấy cái mạng dây rất dễ dàng vì cái thành cái Mena họ làm tốt nhau có hai con rùa trên cùng hai tiền họ rất rằng khả năng tạo ra những cái tiền đề từ sự snowball này và đồng thời các mạng nằm xuống thì của CS trụ đầu tiên dành cho phía của các thành viên của Mena và dây và Roy cũng đang gặp nguy hiểm bật cho mình cái đang cứu gọi để chạy về và Diablo bị khống chế từ vị trí của Boyet nhưng mà vẫn đi về được. Thấy rằng là Calvin đang ở đây, Calvin đối rất là cả Sanji rồi dây đang bị dấu rất khá nhiều nãy giờ tôi thấy dây đang liên tục bị ăn chiêu cuối của người chơi Catin của bên phía của Falcomena Capin ở chôn đến đây và kiểu là hai bên đang thấy rằng là truy sát nhau là khá căng thẳng mà nó vẫn là vui vẻ các là bài bản để hai đội tôi bật lấy cho mình sớm để bật kiếm để chúng Sano rồi mà xem một bạn đi đường mà Sano cần phải cẩn thận thì là kiếm đến đầu game nó sẽ bị khá thọt từ sự thương nhưng sẽ nếu như mà có những cái mà hạ gục ngay từ tận đầu game thì sẽ là không còn là một vấn đề cho Sano nữa. Con rùa thứ ba, con rùa cuối cùng của trận đấu này sẽ được ăn về phía Falcomena thôi. Cái này mình họ đang không có thế, không tạo được một cái lợi thế gì để có thể tạo để có một cách để ăn rùa. Sự này mình đang mất đi quá nhiều lợi thế về giai đoạn cuối game này. Bây giờ lại gần đi vào giữa game này. Sano sẽ muốn ăn cái trục đường dưới này sớm hoặc trục đường dưới sẽ mất thôi. Vì trận đợt lính này quá to. Đẹp. Và anh này mình họ không mắc quá cẩn bị Falcomena khuấy những khuấy cháo. Và có lẽ là sẽ là động thái lao vào thì con dây và dây đã bị liều sai rồi đi ngay chúng đã đặt ra nhưng mà có các hàng cũng đồng thời đặt ra rồi giờ rất nhiều đấy về phía hai đội đang có động thái va chạm lẫn nhau và anh này mình họ đang mất thế họ vẫn đang bị mất họ vừa bị mất một thành viên và sẽ là đi về anh này mình chạm chế việc bị trong dạng tại 4-5 và bị mất đi những cái lợi thế mà họ đáng ra phải cái sự gì ngon cái tiền lao động huyền bí rất đau dày ăn bao nhiêu cái tiền lao động huyền bí rồi lần nào lần đấy cũng gần chết hoặc là chết luôn. Ta sẽ phải replay rất nhiều chiêu cuối được sử dụng mà ở đây dây Puffin tiền lao động huyền bí chết luôn rồi và cái các bằng tiêu dựng ra ngăn chặn hết tất cả các đoàn tấn công bên phía Ignite Gaming sau đó thì họ vẫn có thể tẩu thoát một cách an toàn thôi. You might as well pop into Minions Fury. You die, but you get a few members knocked up. Yeah, but also the Golden R just interrupted so much of what IG wanted to do, I feel, because even Diablo on the zone as well got the Golden R as well, so I feel like they were delayed to a certain extent in terms of how quick they wanted khi mà họ đã pick một con bài vị trí một con đồ sĩ đồng vàng và bên phía Falcomena họ pick con Clean một vị tướng sản xuất bắn rất xa thì khi mà mới lên thì Ignite Gaming khả năng cao
cũng sẽ vẫn không đánh được đâu. Mặc dù họ có cho mình con bài EWC đấy, nhưng mà nó vẫn cũng là một cái tướng xạ thủ mà thôi. Thì liệu rằng là Vòng MEN sẽ có thể ép trận đấu này lên như thế nào đây? Chúng ta sẽ cùng đến với con lót đầu tiên của trận đấu này. Vâng, ở đây thì Sano bắt đẻ rồi, từ không kim dựng ra. Bồn nổi giận cũng được kích hoạt rồi. Vâng, và Sano vẫn lên bảng điểm số mà thôi, không thể làm khoan được. Giày đây cũng không quay nằm lại mà thôi. Thì là đội tuyển Mỹ. Thế là khá là khó đối với tay của mình, nhưng mà họ đã mất đi thành viên chủ chốt ở người đảo đường về phía của mình. Và Sano không phải một thành viên có tiềm năng để có thể thành công mục tiêu lớn trong ngày giai đoạn 9 này. Lao vào và không pin coi như một mega kill được rồi. Má khó chịu gì thì mà bọn nhét với cái con bài AK này thực sự đam cũng rất là to. Đây thì Kelvin bị bắt rồi, Kelvin lên bảng điểm số hay không? Kelvin vẫn lên bảng điểm số, bọn nhét killing spree. Con bài AK mặc dù là tanh nhưng mà lượng sát thương của nó cực kỳ lớn. Và Vòng MEN quyết định sẽ khởi động cho mình con lon và thôi. Khi mà vị trí đi dừng của bên phía Ignite Gaming đã lên bảng điểm số rồi, con lon đương nhiên sẽ là free dành cho đại diện bên phía của MENA. Thì chắc có thể sẽ quyết định không lên được dưới nữa, thì quyết định là đến về để cứu con lon này. Hiện tại thì ở phút thứ 10 khoảng cách chênh lệch đang là 3.500 tiền, một khoảng cách cũng trung bình mà thôi, cũng không đến nỗi gọi là quá áp đảo đâu. Và ở đây trôn lao vào đầu tiên Nguyên Bí và Sano bắn mạng CS. Là bắn tốt vào CS nha, có cho mình 10 stack tiền phạt, và đây là một điều khá là khởi đầu của cái sức mạnh của con clean này. Thì Kelvin đã ở đằng sau kìa, bị phát hiện rồi, phát hiện từ vị trí của Sanji truy sát vào vị trí của Kelvin có chạy về đấy không? Đây thực ra là một con CCT sẽ cũng tự vì đối với lại một con Uranus đâu, thật đứng lại đánh giá mà cả luôn. Khi nó trả đam ngược lại luôn đấy, đủ nha. Mà chắc là bỏ nó thôi khi mà chôn với cả bó nhét kìa. Rồi khả năng cao Kelvin sẽ là bảng điểm số mà thôi, 4 thành viên đã đến rồi. Ui, lướt trượt rồi. Thế là khó cho vị trí của Kelvin khi mà cái con từ về chúng Sanji có nhiều đã cố gắng cấy lụa nhưng không chạy được. Và như vậy là 10 stack tiền phạt nữa dành cho vị trí của Sano rồi. Rất dễ dàng khi mà Kelvin đi lẻ quá sâu rồi, không thể nào thoát được nữa. Get some space, but unfortunately he's on a Paquito that doesn't really scale too well. And Troll, oh god, he's already got the rebound and CS can't. Trôn ở đây phải ra CS thôi. Còn liệu CS lại chết lên bảng cùng thôi. Thế không kia được dựng ra luôn. CS nhắm gặp bản thân phát lướt thôi. Sano bắn được cái rồi. Killing spree cho Sano rồi. Thật sự là Sano chỉ là các mạng thôi khi mà có Trôn làm hết rồi. Rất dễ dàng. Một trận đấu mà có vẻ như X-Line Gaming đầu game họ làm cũng tương đối là tốt, nhưng mà không hiểu sao đến giai đoạn giữa game thì họ lại bắt đầu bị thua thiệt khá lớn so với Vòng MEN, và bây giờ thì họ đang bị ép. Vừa bỏ nổi giận thất tung được 3 thành viên rồi, tiên là Huyền Bí và Sano mega kill. Sự là cú phi với con bài ngon này. Tiền phạt đây là một vấn đề của X-Line Gaming, nhưng họ một lật đây rồi chắc chắn họ sẽ không làm được đâu khi mà một con sừng sững ở đây KD 407 này. Đây là một đội trong vòng main stage đại diện EWC đang thua một đội đến từ vùng MENA. Và là một đội C2 cơ, đi từ vòng ngoại cảnh đi lên đấy ạ. Thực sự là khó nói thì chỉ bên này họ đã có quá nhiều cơ hội, và thực sự thì đây là một vấn đề Singapore họ đã không còn là bài hiệp nữa, đến cái công cuộc mà đi từ dưới lên rất chất vật như này. Đấy là một dấu chấm rất lớn từ mặt trình độ này của mình ở khu vực Singapore tôi nói chung. Thì con lót thứ hai cái động rất dễ dàng thôi, không có sự ngăn cản để từ X-Line Gaming đâu. Và con lót cũng sẽ từ đó nó sẽ đi lên đường trên. Thì liệu rằng X-Line Gaming sẽ xử lý và thủ con lót này như thế nào đây?
this point where Falcons Men are just moments away from another Lord Siege. Chúng ta phải xem Cho mình sớm lượng đám. một tí này được khả năng sát thương nhiều hơn. Boyet bắt đầu tìm vào Calvin rồi, nhưng Calvin đi về là kịp để thậm chí mình bây giờ đi dừng Sky Gaming. Và nó thấy rằng là bên phía của Omena họ đang sẵn sàng kiểu lót này đến và tạo để cho tranh hoàn toàn một chiều. Sanji đứng đây tự chỉ là quá nhiều. Đây là rồi trôn nào vào rồi. Rồi quyết định bắt vào vị trí của Diablo lên và Unstoppable cho Sano. Vâng, stack thứ 50 của Thiên Phạt Kiếm rồi. Đây thì trụ đường dương đã mất rồi, vào rồi và bom nổi giận tốc biến lên hút từ hai đến nhân thời khắc kim dựng ra và roi bị đứng tim rồi. Roi là có lên bản điểm số hay không? Vẫn chưa lên bản điểm số. Monster kill cho Sano khi mà có bạn CH còn vẫn double kill cho Sano và trận đấu kết thúc với chiến thắng 1-0 dành cho team Falcon MEN. Có một cửa lật cả hai gắn mình và trận đấu tiếp theo đó là cái thế Mali trên tay rồi. Không biết tên này của mình sẽ có sự kháng cự nào hay không khi mà thật sự là họ vây chỉ cách hành lý đúng một bước chân mà thôi. Nếu như họ thua trận này nữa thì họ chắc chắn họ sẽ về nước. Thật sự là một câu hỏi rất lớn đặt lên trình độ của đại diện bên phía Singapore đây. Boyet had his entire team to rely on to make it work. We had a lot of questions for them. Were the amount of practice that they had as minimal as it were enough to actually get them through the group stage, the main stage? Chúng ta sẽ làm số highlight trận đấu này. Liên tục là những lần dọn chạy thắng lợi đến từ vị trí của Falcon MEN. Đây thì là pha bắt lẻ của Kevin này. Rất khó nói bên phía khu vực Mobile Legends của Singapore. Khi mà họ cứ đánh thế này thì khả năng cao là họ chắc chắn sẽ bị mất một slot main stage, cùng với đó sẽ khả năng cao sẽ bị hủy bỏ giải MPL đấy. Sự chính độ của họ đang thì là thụt lùi so với mặt bằng chung của Mobile Legends trên toàn thế giới rồi. Almost like you were saying it's a rainy day, and I think you were saying rain day. However, it was a rainy day. Chắc là chúng ta sẽ cùng chờ trong tầm khoảng 5 phút nữa trước khi đến với game đấu thứ hai. Và khả năng cao có thể sẽ là game đấu cuối cùng và trong ngày hôm nay nữa thôi. Thì mà với có thể là trận đấu cuối cùng ở phía của team này là mình vì một giải này. Ở đây sẽ là cái thế cầm hành trên tay và đi về. Definitely made them uncomfortable. Rồi nghỉ phải được ít phút để trận đấu tiếp theo. Code as we move forward into this, right? We were saying it, just ban out the Ling, ban out the Harara. If you really want to be crazy, ban out the Fanny, and now there's no assassins to worry about. Yeah, you force teams to go back into assassins that may not be the absolute best. You still have the Nolan to deal with, but then picks like the Akai can deal with it. Then you redefine the main trades that have affected the first phase of our drafting phase. I hope there are teams right now still like maybe in the upper bracket still like comfortable here looking at what Falcons MEN has done with this Ling Hirara bat and realize, oh wait, that's a way to approach the game. What do we do to prepare for that? I think the question too is it such a good ban that if you were to put somebody at a high, well, let's not even say that. Let's just say one of our top organizations who have already made it into the knockout stage. If they were to play against that, do you think it would have the same impact? Or is this something that, you know, we're seeing Falcons MEN abusing this certain matchup right now against Ignite Gaming? Yeah, I think they're definitely, it's not just a cheese pick, it's a cheese draft approach that they use coming into this matchup. Right. The fact that they banned out the Ling, the Hirara, the Valentina, which forced out the Atlas ban, but I feel like if that's one thing that Ignite Gaming could have changed up, now that you know the type of opponents you're gonna go, you're going up against with, you take out the Eudora ban, you keep your Freya ban, you change the Atlas ban to a Marcel ban. Again, that's considering they stick the same sides here, and I feel like if Ignite want to keep things a little bit more familiar, stick on the same side. You already know what Falcons MEN are trying to do. Yeah, Melissa also being banned as well has been a kind of final answer for some teams that are going up against lineups that feel melee heavy, but also I think just Trex, is it maybe being on the back foot early and now you're kind of, I don't know, in water treading, trying to just survive? No, I think another big issue with Ignite there was
You know, what Falcon did in the ban phase was okay. You can deal with that, but it felt like Ignite picked a composition that they wanted to play against an assassin, that maybe they wanted to play against something like that, but instead they picked it against a Kai that is going to push this Paquito back, that is going to push this YSS back, that is going to push this Baratz back. They played it against a Marcel that is going to freeze every hero that I just said once again. Like, all of these picks that IG have want to get up close and personal with you, and Falcon's Mena draft loves that. You have something that's going to literally run up and freeze you all with the Marcel. You have something that if you're not going to get frozen, you're all going to get pushed away by a heavy spin. And then you have a Clint that's going to capitalize on all of that chaos that's just going to stand there and take advantage of it all. So IG, I said it at the end of the draft, these picks weren't going to play that great against it. Maybe it could work, but they were definitely at a disadvantage the moment that game started. Yeah, it was really tough there for Ignite. Despite a few slip-ups here and there for Falcon's Mena, at the end of the day, their lineup is just so much more solid in the big picture of it all that it would be rare for Ignite Gaming to get wins wherein they would be victorious, that they would be the ones able to build through a team fight win, leading into map control. Nah, it was just all pretty much Falcon's Mena's game to lose. And again, it was just a masterstroke what they did. Ignite, they weren't ready for it. Well, this series has got the potential to go 3. Most of our series have ended 2-0, however. And one of the things is that we've seen early on this meta shifting, people throwing those early punches. We even had it to start the day. Everyone has a plan until you get punched in the face. This is a plan clearly gone awry for Ignite Gaming, but maybe it's also a little bit of a haymaker from Team Falcon's Meta earlier on. To count this team out is to do something that you should not do, because having to go through that wild card, I don't think anybody would have said, oh, I'd rather do that, because there's so many things that can go wrong with those 10 teams trying to qualify for that final spot here. Falcon's Meta made it through, and so that's got to say something for what they can do, even though they're not in the best position in this tournament right now where they got to keep playing elimination games. Yeah, I think we can base it off of how Troll was reacting in his interview earlier. He was so nonchalant with everything. Eternal was trying to get some emotion out of him, like, oh, were you guys nervous? Like, were you expecting this? All that. He was like, no problem. It's okay. It's okay. It's okay. I wish I could have that level of mental strength that Troll has, where it's just like, it's all right, no problem. You might have to be named Troll at that point. His name is kind of a shield up there. Then. We need crazy Renmar. What do you think, Renmar? Was that crazy Renmar right there? Was that what I just saw a glimpse of? In this world, we just call it Renmar. Just Renmar, okay. No need to add the crazy. That's just me. That's a bit of a tame crazy, man. I don't know. Maybe not as crazy as you think. Rain Day. Okay. TL or Falcons if they make it to the grand final. We'll see drum in his hand. And Listen, I've seen Brigitte go a little crazy on the stage as well. I'm not going to say what was going on, but there was some hype moments when some of those upsets were happening yesterday. Guys, I mean, this is a series of upsets, and this is now a series where we could see a continuation of teams proving themselves against the odds. That would be, however, Ignite Gaming's turn to fight back. They just took a big one against Team Falcon's Meta. A surprising draft, maybe. Maybe it set them up. Those haymakers, are they able to withstand it and bounce back up on their feet and have a go again? You would hope that Diablo and his experience would be able to do it. You mentioned Roy having a big impact. What's the answer now going into the draft for Game 2? Well, they have the choice, right? Of what side that they're going to go. I think I'm going to double down on just stay red. Because you know what's coming to you from the blue side of Falcons. I mean, yes, if you want to play against that same exact strategy again. But if they pick blue, it forces Falcon's Meta to maybe change up a little bit. I mean, they could still ban the Ling and the Harara, but that third ban is all going to depend on what Ignite wants to give them. What do you want to trade here? Because I do feel like the red side, that's what we've been seeing a lot, at least. Depending on what blue side picks or bans out for those first 3, the red side then, as that final ban, normally has a couple options of, do I leave 3 things open? Do I leave 2 things open? Do we go for the full trade? You know, et cetera, et cetera, et cetera.
Yeah, the idea is, are you setting yourself up to be able to get more of what's left over or less? Or is it strong enough to get just one thing that ends up twisting the other team's intention and now have to deal with what you've grabbed? Yeah. We've seen that be, again, we've seen strong first picks throughout the day. You guys watching at home, you've seen sometimes when the Fanny has had the impact, when the Atlas has had the impact. We've seen Melissa have the last pick impact sometimes as well. Baratz has been making it through the draft a lot more also. Uranus has been a pretty solid pick that teams are now allowing through more often, and he's coming in that third, fourth slot for a lot of these teams to round things out. I mean, what is left? What is left right now to maybe throw a spanner in the works? Is it joining in on that assassin ban early so that they're either forced to ban something else or another assassin? What do you think? I think partly Ignite Gaming also leaned in a little bit too hard in their idea. Like you were also pointing it out, the fact that once they saw the Marcel, it's like they went into the game knowing that, okay, we want to play this specific kind of comp and just never let go from it. Felt like they already had a draft plan before that game started. Yeah. And that's just what they were going to pick no matter what Falcon picked. Yeah, like a little bit too stubborn with it. Well, the Fanny, the Atlas, and you could see that started to get into the hero pool with the Ling and the Harara band. That changed things up in game one. That opened up a Marcel, which we have not seen very often. It's either maybe once or now twice in this tournament so far. Will Falcons Meta be on the front foot again? Will we see Ignite Gaming pull something off here? In total, including the numbers from the wildcards, Marcel has only popped up 7 times, which is crazy considering. All the way to wildcards? Yeah. This includes our numbers from the wildcards too. So now, I don't know if that made it the 8th time he was picked with the previous game, but still less than 10. I think that's something that the 2 coaching staffs can definitely latch onto. Yeah, it's definitely not something you want to push through. I'm ready to see the big question of if Ignite took blue side here. It is going to be dangerous grass as the map, something that some of that assassins will thrive on, something that a Harara will do great on. I wonder if they do go get that side switch, like Ignite Gaming follows your suggestion and just goes blue. If Falcons Meta still does the same thing red side and just go Ling Aurora ban, it's Listen, like, ooh. If I'm Ignite on blue side and I ban something and then I see the Ling ban, I'm banning Akai, second ban. Fine, let's do this. Dude, look at that, they banned it on first. Ling comes in, let's do this. You want to ban assassins? We're going to ban utilities. Alright, I like it. Okay, they're getting scrappy just at the draft already. It's like, okay, we saw what you could do. We're gonna just take it away from you. No more like dancing around it. We'll be honest with it. Target bans from both sides. This time the Freya will also make the ban list. But I like how Falcons doesn't ban the Harara second. They're still letting Ignite guess. Like, will we leave it open? Will we ban it? Maybe we can bait you into banning it. Theodora does get banned, so now Falcons Meta has to decide. The thing is with the Akaigon, sorry if we keep going. Yeah, go ahead. Now Fanny is a bit more viable. Yes. Which means Falcons Meta may have hit a little hiccup here, right? Because I think they left the Fanny open knowing we can pick a Kai, we can deal with it if we need to. Yeah. Great point. I wonder if they will still let it through. If they let it through, then I wouldn't think that Ignite Gaming would want to rush it. You wouldn't expect Boyet and Falcons Meta to want to pick up that Fanny, so you can save that option for a little bit later. Them banning out the Eudora means they left the Atlas and I think they want trade that. open though, yeah. With the Atlas getting prioritized for Ignite, they can protect their jungler a little bit more because this time it's going to be the Atlas that's going to be hovering around the river and annoying Falcons Mena, which is why it's perplexing to me that they still went ahead and banned the Bellary, because if ever Ignite Gaming gets the Atlas, they will be getting the Valentina anyways. And the thing is now they're throwing Ignite a little signal of like, fine, you can have the Alice, but then we take your assassin pick. We take your Harara. But then still, Fanny is also still open. But they're going to go for the Harara instead and say, fine, you can have the Alice. Yeah, let's see if they're going to be okay with this. It is the Atlas, and I think just straight up be safe with it. Just pick up the Valentina for Asano. It's a pick that he's really good at. Excuse me, not Tano. Oh, yes. I know, Cuffin. There we go, Cuffin. Let him cuff the Valentina real fast. Yeah. Chúng ta sẽ đến với phần bắn mic của từng phía hai đội. Thấy được rằng là Hirara đã được mic từ phía Ignite Gaming rồi. Được trở lại thì bên phía của Factomena lựa chọn mic vào vị trí bên Atlas là sẽ là khắc chế. Chắc là counter lại chỉ có Hirara đây. The Valentina, as you guys said, gets picked up and now it puts Falcons in a spot
It is definitely Chắc là dẫn trước rồi. Dẫn trước cho bên phía của X9 Gaming không pick vào. Bình tĩnh tương đối là ổn định từ Vòng Mena đấy. Liệu bên phía X9 Gaming sẽ đưa ra chọn nào đây? And if you want to go to the second phase, maybe try to force out a gold lane pick already. But we've been seeing gold lanes come out a little bit earlier. With the Marcella, Atlas, Bellerica, Quyết định của gold lane tầm này sẽ khá sớm nha, như lời của bên Hồng. Mà Melissa lựa cho đến từ vị trí của X9 Gaming rồi. Melissa và Justin. Tầm xa, tầm khá xa nha. Cũng là một lựa chọn tương đối ổn đấy. Còn bài Melissa có thể ngăn chặn việc Atlas kéo vào với cái chiếc cuối của mình. Melissa khá kéo nha, kiểu nó tầm khá xa trận đấu vừa rồi, nhưng mà clean tầm cũng là xa đến từ vị trí của bên phía của Mena mà thôi. The rest of Falcons Mena do want to clump up together really well. Unless Falcons Mena just decide to band out the Badang. Picking up the clip this early though, and I don't know how to feel about this. I feel like they could have leveraged. Sự thì cái game trước đánh khá là ổn rồi, thế này là họ vẫn sẽ pick lại mình nữa mà thôi. Với cái tầm bắn xa hơn. Và lựa chọn 3 thứ tư vào tướng rút xong. Could it also have been not trying to show the EXP hand. Em cảm giác con Rong meta lần này nó không được mạnh cho lắm, nhưng mà thật sự là trong giải rất ít pick vào vị trí Rong đấy đấy. Thấy có một lần Rong đúng pick vào là con Rong đi rừng là thấy ok. Còn lại thì các con Rong còn lại trong giải đấu thì nó lại không được bỏ quá nhiều đức diễn. Lần đấy là mình đang nghi ngờ về sức mạnh của nó. Nhưng đây vẫn là một trong tướng đánh đấu sĩ đánh bên Bỉ mà. Chỉ có một cái mà đi được kinh nghiệm để đảm bảo vai trò và khả năng hồi phục và đỡ đòn của một trận đấu sĩ thì dù không hoàn toàn là một trận tướng khủng. Bạn Urina siêu cứng với khả năng hồi phục liên tục của mình đấy. Có vẻ như là X9 Gaming đang sẽ ưu tiên vào những vị tướng 3 vào những vị tướng khả năng càn quét trong giao tranh mạnh và khả năng hồi phục lớn. Các khả năng cao thì slot cuối sẽ vào 3 vị trí của Esmeralda và thôi. I think that's maybe personally what the Melissa helps ward against early on. So if you want to pick up the Paquito, get up close. We have an answer. Còn cái bên là quyết định là 3 cho mình bị từ 2 loss and a Harley ban. Carlos ban. Ồ, cái này đã bằng ok là Carlos và Harley nha. Mà Harley không ok cho lắm anh thấy vậy. Anh thấy nó một con Harley không quá đáng sợ. Em thấy như vậy. Mà thậm chí nếu như mà X9 Gaming bắt pick của Harley thì thật sự là Valentina cơ trực của Harley và Son vẫn đã độ danh vọng ngược lại có khi khiến cho tên Valentina mạnh hơn cơ. Thế là bán khá lại. I'm not sure how much we've seen a win from Gatakacha. Definitely been played yesterday a bit. I think we're at 55. Đây sẽ là một cái lượt khá là khó hiểu về vị trí của lượt bàn khá là khó hiểu về vị trí của Mena của Mena. Mà thực ra họ vẫn đang trên kèo, anh thấy là bên phía của ba con Mena họ vẫn đánh chủ động hơn với cái đội hình này. X9 Gaming vẫn bị dính vào một cái lỗ đần đó họ pick sát thương cao quá sớm và họ sẽ có thể bị mất đi rất nhiều lợi thế với cái lần pick như thế này. Oh, and they pick up the Alice despite there being a Valentina on the other side, and that makes it even deadlier for Ignite's cause. Now, actually, because of the Alice pickup, Falcons Mena has multiple options to answer this Melissa. Will it be enough is the question though, because you still need the damage, but diving it, reaching the Melissa wouldn't be a problem Và lựa chọn học Alice với Gato Kaka. Con Alice thì ok đấy, nhưng mà con Gato Kaka thì thật sự là khá là khó để vận hành một con Gato Kaka nếu như mà cái kim cang giật lưng của Gato Kaka nhảy không trúng. Thật sự là đa phần Gato Kaka sử dụng cái kim cang giật lưng của mình đa phần là em thấy toàn dùng trong trường hợp để chạy mà thôi. Meta này cầm Gato Kaka không ổn, bởi vì Gato Kaka trong meta này nó không tạo ra những bước diễn được tốt, bởi vì là giao tranh nó sẽ rất là linh động.
mà giao tranh mà linh động thì sẽ không tạo ra những cái khoảng trống cho Katoka có cơ hội nhảy vào. Và được pick của Katoka trong trận đấu này thật sự là một dấu hỏi trận rất lớn đến vị trí của Ignite Gaming. Thật sự thì Katoka nó chỉ được mỗi cái kim cương bất hoại để có khả năng khiêu khích ngon thôi, để tránh tình trạng các vị trí chủ chốt bị áp sát thì sẽ dùng kim cương bất hoại để khiêu khích luôn. Chứ thật sự là ngoài cái đấy ra em chưa thấy con Katoka ở bên tay hiện tại có thể làm được những tác dụng gì khác cả. Rồi chúng ta sẽ cùng đến với game đấu thứ hai, trận đấu quyết trong ngày hôm nay. Sau chưa gì đã có tình huống câu của anh Lai Gaming rồi. Liệu có lỗi trục trặc hay gì đây? Hay là họ cần bàn thêm một chút chiến thuật? Some very intense games at that, and some very one-sided games, and so far this series has been one-sided for IG, as you mentioned, who are on the brink of elimination. So we're really hoping for them to at least figure things out heading into this game. But I feel like even the panel, T-Rex, Raptor, and Rainy Day. As mentioned in Red Mirko, we're just kidding, but Em rất mong là anh này mình sẽ gỡ gạc lại được trận đấu này, chứ không thì hành trình của họ thật sự là cực kỳ kém thuyết phục, cực kỳ kém thuyết phục và trong vành. Họ nên là một đội tiếp theo bị rớt khỏi slot FPL, rớt khỏi khu vực FPL. Thật sự họ làm không hề tốt với một đội mà có cho mình slot đến state. Em cảm giác là như họ mà đánh với Ấn Độ bây giờ có khi họ bị Ấn Độ ép hoàn toàn luôn đấy. Rõ luôn đấy. Nhưng mà Ấn Độ đội tuyển Creeper vừa rồi thì họ lại đến giai đoạn cuối game họ lại không tận dụng được các lợi thế của mình và dẫn đến là họ bị lật kèo liên tục. Thật sự là ở trận gặp Quảng Châu thì sự Ấn Độ đã có rất nhiều lợi thế rồi, tuy nhiên họ lại không thể tận dụng được cái lợi thế đấy được và để cho Quảng Châu chiến thắng lại. Và họ cũng đã dứt điểm được Choriver với tỷ số là 2-0, giống y hệt trận giữa Tem Vitality như vậy thôi, cũng đều là có lợi thế trước và sau đó lên game họ lại bị lật lại. Thì đấy có thể là một điểm yếu của Choriver và hy vọng là ở giải đấu M8 thì họ có thể khắc phục được. Chúng ta sẽ cùng trả lại trận đấu này mà thôi. Một con Barat đi rừng đi từ Philippines. Barat đi rừng khá lạ nha. Nhưng mà đúng một cái trận đấu thì bên phía của nó sẽ là một cái lựa chọn đảo rừng khá dị để sử dụng Philippines. Cái Barat hiện tại đi rừng không hề mạnh. Barat đi rừng sẽ khá tù, sẽ mạnh đến giai đầu game, nhưng mà đến giai đoạn tầm giữa và cuối game kiểu đến bị đuối trong những pha giao tranh của F. Rồi bị Big Barat đi rừng, khá với con Barat đi rừng. Khống chế thì đơn mục tiêu chỉ đơn giản là khả năng tạo ra cái gì thôi. Ui, Kelvin kìa, bị kìa. Sự cú phim với con bài Valentina lượng đam của game thật sự là rất lớn. Ở đây Diablo boxy lính rồi, không gì cả. Hai bên sẽ đều tiếp tục vòng rừng của mình mà thôi. Vòng rừng Barat hoàn toàn chậm hơn rất nhiều nha. Đến tận bây giờ anh ta mới bắt đầu đi ra rồi. Hirada đã có vẻ là gần trong một tím đâu. Diablo có cho mình level 4 rồi. Ở đây Kelvin có cho mình level 4 rồi. Chúng ta sẽ cùng chờ con rùa này xuất hiện mà thôi, thì lúc đấy cả hai tem sẽ mới bắt đầu lao vào giao tranh. Chứ hiện tại thì đang là một bản lạnh giữa hai tem trước thềm rùa. Rồi một con rùa đã xuất hiện rồi. Kelvin sẽ làm gì đây? Kelvin chưa muốn tới chân trượt rồi. Nhưng không làm gì cả. Ở đây thì Diablo đã bị bắt lại này.
Diablo rất thích máu. Vâng, ui Diablo nguy hiểm này. Tôi biết không? Phi đã cướp cho bí trường cuối một quyền để dẹp quá lít rồi. Thì không vương quyền để dẹp lao vào rồi, chó chết được 2 thành viên và con rùa thuộc về Bozet. First blood dành cho Bozet rồi. Chúng giao tranh đang rất hỗn loạn đây và Sanji đã có mình cho mạng một giây. Ở đây Roy chắc chắn sẽ là người thứ 3 lên bảng điểm số mà thôi. Knock kill cho Bozet. Lại là một pha giao tranh. Chiến thắng được cho tiếp phòng MEN. Có vẻ là không cần là từ X9 Gaming rồi. Hiện tại X9 Gaming họ đang làm rất tốt trong vai trò của mình. Không thể làm gì hơn cả. Đây, vương quyền để diệt tộc biến được 2 thành viên thì mờ. Hình như là Kelvin bị nuốt. Vâng, Kelvin bị Bozet nuốt và anh ta chỉ phải trừng phạt con rùa mà thôi. Khá là khó. Trời sự thì có một cái Barat họ có khả năng chế cấp một điều cũng khá là ổn nha. Lượng máu ok, chống chịu là tốt và có khả năng chế cấp một điều lớn khá tốt nhé. Tạo ra những cái nút mà lớn dừng đấu. Ở đây Kelvin nguy hiểm này, mất tụ tại rồi, vâng, đấm trượt rồi. Kelvin vẫn lên bảng số mà thôi. Sao gì đấm rất đau, mặc dù anh ta đấm trung bình trong 2 trượt rồi. Tuy nhiên thì anh ta cũng đủ lượng đam để có thể kiện được Kelvin. Rất khổ, 0-2-0 rồi. Anh chơi làm gì đây? CS bị Kling bắn rất đau. Và Sanji bị phát hiện rồi. Thế là an toàn gì cho Kelvin mà thôi. Okay, he doesn't steal away that jungle creep though, at least for them, but now when is Kelvin just going to be able to play? X9 Gaming đang quá là yếu đi. Họ không thể nào làm gì được. Bây giờ họ mà giao tranh thì họ lại thua nữa. Nhưng mà họ không giao tranh thì họ lại bị Falcon MEN ép giao tranh. Và thế là MEN họ đang có thể chế độ. Họ đang có một thể chế độ rất tốt. Đầu game này để khiến cho bên phía của X9 Gaming trở nên bị động trong trận đấu. Đây là một vấn đề rất lớn vì các bà con. Và con dấu thứ 2 gọi là dễ dàng mà thôi. Dễ dàng thôi. Đây, đã liên kết từ Bạch Mè và bị nuốt rồi, thôi lên bảng số mà thôi. Không thể cứu được Jay nữa rồi. Tiện thể thì thủ đường dưới cũng dành cho Falcon MEN luôn. Và 10 phút 15 thôi mà lượng chênh lệch tiền đã lên đến 4.000 tiền rồi. Thật sự là đấm rồi. Lúc không một cơ sở nào trên bên phía Falcon MEN có tội là khi ngạc ra lầm về cô phim thôi. Không gì nguy hiểm cho anh trai đi đường giữa này cả. Ở đâu trên thì Kelvin quyết định là đi cướp bùa. Thì khả năng cao lại anh ta sẽ lên bảng điểm số thôi. Không để nó chạy được đâu. Xuất hiện rồi, trốn phát hiện ra rồi. Vâng, 3 thành viên nằm đây. Vẫn chạy được này. Ôi dồi ôi, cụ phim kìa. Ở đây Sanji xuất hiện. Đấm thôi. đấm rất đau về chụp Kelvin nha. Vâng, và Kelvin lên bảng điểm số lần thứ 3 rồi. Rất khổ. Đây thì Sano lại được free farm và chủ đường trên dành cho Falcon MEN. 10 phút thứ 6 thôi mà vẫn trên đánh đã là 5.000 tiền rồi. Sự X9 Gaming đang làm cái gì vậy? Họ không có một chút kháng cự nào cả. Kể cả khi mà họ đang đặt một chân về nước rồi, nhưng họ cũng không có chút kháng cự nào gì hết. Sự tích vào vị trí kháng tốt Kaka. Khi vào vị trí kháng tốt Kaka thì rất yếu. Có vẻ như cái thế thành lý trên tay họ cũng không muốn đánh nữa. Đang mình họ đang hoàn toàn buông rồi. Mà nhìn luôn, chênh lệch tiền quá sớm rồi. Cái phút thứ 6 này đã đặt đến 6k4 tiền rồi và trụ bên trong đã dần bị đập đi. Trụ thứ 2 đập đi rất dễ dàng, không thể nào lao lên được luôn. Sao Không không làm thế gì được chỉ cần đánh trụ mà thôi. Phía của này. Lọ con rùa thứ 3 cũng hoàn toàn dễ rồi phía của Falcon MEN. X9 Gaming không có chút gì cả. Thật sự là họ không muốn đánh nữa rồi ấy. Vâng, đây một người đầu tiên, thế nào đây 4 thành viên luôn. Vâng, giao tranh rất đẹp, giao tranh rất đẹp. Tuy nhiên liệu Falcon MEN có hy sinh được thành viên nào không? Câu trả lời là không.
Vâng, rất cứng. Ở đây chắc Mojet sẽ là người lên bảng điểm số đầu tiên. Mạng dành cho CS rồi, rất tốt. Họ đã có một chút sự phản kháng nào đó rồi. Còn Sanji sẽ là người thứ hai lên bảng điểm số mà thôi. Sắt đao cho CS. CS có cho mình 2 mạng rồi. Một pha mở giao tranh rất tốt đến từ vị trí của Diablo. Có vẻ như là họ chưa muốn buông trận đấu này đâu. Tuy nhiên thì vẫn sẽ rất là khó khi mà họ cũng chỉ gỡ gạc lại được đâu đó khoảng 2.000 tiền mà thôi. Lượng tranh lệch vẫn đang là 5.500 tiền. Nó sẽ là một vấn đề ở bên phía Ngày Gaming, ở bên phía Ngày Gaming. Mẹ thì họ vừa rồi một pha rất tốt nhưng mà nó sẽ không kéo dài quá lâu đâu. Bên phía của Comena họ vẫn đỉnh hơn về mặt trình độ. Mặc dù cuộc pha này họ có một con đánh kiểu có sự đồng chịu không cao nên chỉ của Paqueto, nhưng mà bên họ cũng rất thực vật trong việc hạ gục Paqueto. Đây là một vấn đề rất lớn của Ignite Gaming. Họ đang hoàn toàn buông, họ chỉ tìm một đội kênh nào đấy đến từ vị trí các thành viên và tất cả mọi thứ nó lại đến từ vô cùng hủy diệt của Diablo. Thực ra là cái Giga Giám Lâm của Jay nó cũng tương tự nhưng mà có sự delay nó quá lâu từ cái Giga Giám Lâm, nó sẽ khiến cho việc là các tàu top dễ hơn một cái quyền hủy diệt của Diablo. Và tôi có thể thấy rằng là Pacomena kiểm soát hoàn toàn cái gáy trên và bật vô quyền hủy diệt đến từ có vẻ là có sự đánh giao tranh nhẹ đến từ việc Calvin và người chơi đảo đường với phía của Pacomena. Bây giờ Ignite Gaming sẽ chỉ hy vọng vào những pha vương quyền hủy diệt tốt của Diablo thôi, chứ còn sự là họ sẽ không thể nào giao tranh được đâu. Thực sự pha một lết phòng Comena là cũng tụ tập cả 4-5 thành viên đấy nhé. Ở đây thì Sanji bị bắt đẻ rồi, và Sanji sẽ lên bảng điểm số thôi. Mạng dành cho Roy và con lót này sẽ thuộc về phòng Comena khi mà họ đã tập trung rất nhiều thành viên ở đây rồi. Đây thì Trôn làm sao đây? Trôn không làm sao cả, Trôn là bị từng tay liên kết từ bệnh vào Diablo à. Vâng, vương quyền diệt cũng đã tốc biến để thoát ra rồi. Jay làm gì vậy? Jay lao vào nhưng không làm hất tung được một ai cả. Và sau đó là một pha kim cang ra lâm ngược lại và có mạng của Diablo. Ở đây lém Jay hất Jay lên bảng điểm số của thôi, mạng cho Sano. Cô phi tốc biến lên rồi. Trời ơi, thì cũng đánh đá đây nhưng mà không có đam. Mặc dù cây điện là 2-0 nhưng mà bên xa rất thoạt, không thể nào làm gì hơn được cả. Ở đây kèo Vinh mình lại rồi, kèo Vinh vẫn thoát được thôi. Liệu Ignite Gaming sẽ thủ con lót này như thế nào đây? Khi mà lớp gia trụ đường trên đã mất rồi nha. Như vậy là con lót sẽ không bị ảnh hưởng gì bởi lớp gia trụ đâu. Có thể chỉ kết thúc ngay và thứ 10 luôn. Em nghĩ là khó, tại vì Diablo có vương quyền diệt. Vâng, ôi rồi vương quyền diệt không trúng ai cả, nhưng mà Kim Cang Dân Lâm lại hất tung được 2 thành viên. Ở đây Trôn lên bảng điểm số rồi. Vâng, một pha lém tương đối tốt đến từ vị trí của Roy khi mà lém Trôn vào trụ và để trụ bắn một cái. Và ở đây khả năng cao trụ đường trên sẽ mất mà thôi. Thì mà là 4 thành viên và ép vào trụ rồi. Như vậy là mất thủ được cái trụ này. Một tí gối thủ trụ rất tốt đến từ Ignite Gaming đấy. Họ gọi là một đội một giữa hai tướng đi đảo được. Và là pha giao tranh tạm đến từ chỉ có Ignite Gaming được thôi. Tuy nhiên thì để có lót thứ hai thì họ sẽ thủ vào gì đây? Đây sẽ là một vấn đề lớn cho Ignite Gaming. Nhưng mà thực ra cái con lót này về phía Comena họ vẫn có lợi thế ăn rất lớn. Bọn này thấy 6.000 tiền và đây là một khoảng cách rất cao. Ignite Gaming sẽ cần một pha giao tranh bất ngờ để cho Ignite về pha Comena trở nên mất thế. Gì đang tách khỏi là bây giờ chỉ cần pha Comena tách nhau ra thôi thì Ignite Gaming chắc chắn sẽ thua. Họ không cần phải giao tranh đâu, họ chỉ cần tách nhau ra mà đánh nhau thôi. Tại vì Ignite Gaming kiểu quá phụ thuộc vào các tình huống mà pha Comena sẽ tụ tập thành viên lại. Còn nếu như mà họ tách lẻ ra thì hoàn toàn là không đánh được đâu. Nó sẽ là một vấn đề lớn trong đội hình.
damage that he's already accumulated on top of the fact that his Sky Piercer already does have 20 Từ stacks. phía của Ignite Gaming sẽ có một khoảng lặng cho khi đến một con lót tiếp theo. Mặc dù là Kelvin đã có cái đấy 033 nhưng mà anh ta vẫn đến được level 15 và không lên là 12 từ 12 bằng cái level 15 của bây giờ. Một cái tên đi rừng. Và tôi thấy rằng là Mozet bắt đầu khởi động con lót này thôi. Các thành viên của Ignite Gaming đã có được phải một tí ra và dây vãn con lót này rồi. Nhưng mà đang lung rồi nhá. 3 người ở lót và 3 người được cánh trên, biệt hơn 3 người cánh trên là 3 người không có quá nhiều sự cơ động. Đây đó nó là một vấn đề. Và ở kia thì Sanji cứ trực để đi để lẻ mà thôi. Đã đáp các cử hai thành viên xuống rồi, liệu thì có mạng không? Ở đây sẽ phải là Sanji rồi. Ui, bật luôn chiêu cuối rồi. Rất lạ, ở đây Kim Cang Giáng Lâm và Sanji tốc biến rồi. Sanji sẽ khả năng cao sẽ lên bản điểm số mà thôi. Vâng, đang tiếp nối lớn của mạng thì cho dây. Sự tiện của mạng thì cho dây. Hoặc nó sẽ về Mozet. Có thứ hai. Không có nó thứ hai, dễ dàng mà thôi khi mà họ quyết định là Ignite Gaming quyết định là không đánh lót nữa mà quyết định đi bắt vào vị trí Sanji. Thì một lời. Vâng, ở đây thì Vương Quyền Diệt hất tung hai nhân viên, tuy nhiên là đã bị nuốt rồi. Nuốt nhưng mà rồi sao? Nuốt rồi thả Diablo ra. Sợ, vâng, ở đây nguy hiểm rồi, liên kết từ mệnh hai thành viên và lên bảng điểm số ngay lập tức. Sano có cho mình cái double kill. Mozet cũng có mình trong mạng của Jay. Ở đây Kelvin lao vào Kelvin, nhưng mà Kelvin đã chạy ngay lập tức rồi, rất nguy hiểm. Bây giờ Kelvin cũng có khả năng đá phát. Một tỷ có ra tranh có thể nói cực kỳ là lỗ. Liệu rằng thì họ sẽ không có lo được gì đây khi mà ba thành viên của họ vẫn còn đang ở trên bảng điểm số và chỉ còn Roy cúi đó Kelvin mà thôi. Mà chủ lực rơi đã mất rồi. Một kịch bản không thể nào tồi tệ hơn cho Ignite Gaming. Kelvin liều này. Kelvin là ở đây sát đao cho Roy rồi. Một tình huống mà Diablo đã sử dụng một người diễn tốt để trói chân vào vị trí của Sano. Sano pha rồi là ẩu nha. Sano ẩu, Sano không có tốc biến nữa. Thực ra là mặc dù là Makomena có thể thắng trận này trước Ignite Gaming nhưng mà họ sẽ không có khả năng để tiến xa trận đấu tiếp theo. Nhưng mà chúng ta thấy rằng đấy, một trong những pha khối của bên thì rất đội hình của bên phía họ hoàn toàn tan vỡ. Mà có thể nói rằng là họ vẫn đang làm, họ vẫn đang ok, họ đang ok trên phần của thành viên. Bây giờ Falcomena sẽ cần phải hạn chế tối đa những sai lầm như vừa rồi nhá. Vâng, lượng tiền chênh lệch đã được kéo xuống chỉ còn 3.800 tiền thôi kìa. Có lọt âm tiền để cho bên phía của Falcomena rồi. Tuy nhiên thì họ cũng đã có hai trụ siêu cấp rồi, thế nên họ cũng không phải lo lắng lắm. Vậy như là Melissa đã có đồ và Melissa có thể bắn đau rồi đấy. I'm just so impressed right now. Such an interesting game so far. Take a look at the equipment real quick. Wind of Nature can be built up by CS. Wind of Nature already for Sano. It's a winner crown for Boyet. All right, so he's gonna have a Các đội hai đội sẽ trông chờ vào một cái phần tiếp theo thôi. Đang chờ xem. But the thing is for me, Diablo hasn't gone winner crown. Being the main guy to initiate and literally the first one in, I really thought the winner crown would be built. Anh thấy cái skin con Melissa, cái skin cái sen nó ổn lắm ấy. Thấy giờ mấy trận có Melissa ấy, Melissa giúp cái sen rồi và thật sự rất là ổn. Cái kiểu cái tiếng bắn nó rất là chói. Ở đây tôi không biết Roy đang di chuyển kiểu gì đấy. Roy mất chuối thanh tẩy rồi, một pha di chuyển hơi láo. Vâng, ở đây một giao tranh rất đẹp. Vâng, Kelvin có mạng của mình Sano rồi, nhưng mà Babuto để lẻ kia, liệu Hira có về kịp hay không đây? Chắc là về kịp đấy. Sanji đang đẩy Hira về kịp rồi. Kịp rồi. Cũng không, chưa có gì nguy hiểm cả. Thật may. Vâng, ở đây thì Diablo có mạng của Troll. Vẫn giao tranh và rất né, rất điêu luyện đến từ Kelvin. Khi mà Kelvin nguy hiểm nha. Sanji vẫn rất đau. Ui rồi cũng không có gì nguy hiểm. Và con lót thì sao? Sự là rất liều khi mà Ignite Gaming khởi động cho mình con lót này.
nuốt vào vị trí của Diablo và vương miệng mùa đông rồi. Vâng, chơi đã có một rồi. Đây nhảy trú nhảy hai cái kỹ năng giá đông liên tiếp. Buông à. Pin của Falconer buông à. đã bắt đầu rung chuông đến từ vị trí của Falconer. Lượng chênh lệch tiền hoàn toàn biến mất sau pha giao tranh rất dài hơi vừa rồi. Pha giao tranh có thể nói nó rất ẩu. Falconer mà thôi. Hoặc Falconer đang tình người để kéo IG đến game 3 thì sao? Có thể. Nhưng thật sự là họ giao tranh kỳ lỗi pha đấy rồi. Không thể nào lỗi như thế được đi. Họ lỗi khác á. Không rồi. Cả đứa trong pha này không nên phạm lỗi cơ. Đây là hai cái kim cang dưới lồng luôn. Và sau đó là con lót đập. Con lót đã giúp cho Kofi có mặt của Diablo. Và bây giờ thì đến lượt X9 Gaming ép lại Falconer rồi. Liệu rằng họ có cho mình được cái trụ siêu cấp nói không đây? Đang 3 thành viên đang ở đường dưới rồi. Lọt vả vào. Và có trụ đường dưới dành cho bên phía của X9 Gaming. Nhờ con lọt mà họ đã bắt đầu gỡ lại được rồi. Nhảy trúng. Và Saji mất cho mình thì ra bất tử và sau đó là chết lên bảo điểm số luôn. Một tình huống di chuyển khá lỗi từ vị trí Sanji. Đây thì sao liên kết từ mệnh và hai cái thanh tẩy được bật lên luôn. Anh này lại có thể đang ẩu. Nhưng mà thực ra thì họ vẫn đang làm tốt. Họ vẫn không ẩu. Hai thành viên rồi. Không ẩu lắm đâu. Mà khi Gamzano vào đâu đây, what the fuck? Mà chúng ta thấy rằng là bên phía của X9 Gaming họ đã ra đánh tốt nha. Và sẽ phải khiến cho các thành viên bên phía của Falconer sẽ bị phải trễ một chút trong việc đấu tiếp theo. Singapore lên tiêu. Có game 3 rồi, có game 3 rồi. Có game 3 và đại Singapore đã lên tiếng rồi. X9 Gaming rồi. Chúng sắp down. Đây, sắp down không làm gì đâu. Ui, thế là game 3. Đại diện Singapore đã lên tiếng trước đại diện đến từ khu vực MENA. Thật sự là một pha quăng cực kỳ mạnh đến từ bên phía Falconer khi mà họ ban đầu họ dẫn trước tới 7.000 tiền rồi, họ có 2 trụ siêu cấp rồi và sau đó họ để cho X9 Gaming lật ngược thế cầm một cách cực kỳ khó tin. em đã không nghĩ đến kịch bản này luôn đấy khi mà Falconer giao tranh rất ẩu. Thế rõ ràng thật sự đây là khi mà đại diện từ Singapore lên tiếng cho một đại diện đến từ khu vực MENA đi từ khu vực wildcard đi lên. Họ đã bắt đầu phản kháng lại rồi. Trong những tình huống ngặt nghèo nhất thì họ mới bắt đầu lên tiếng. Rất kỳ lạ từ đại diện bên phía của Singapore đấy. Always catching Sanji, really pulling out that revenge story. 0-3-0. It was Sanji with a 3-0, and everything turned around. Đó cũng là một trận đấu tốt ở đại diện bên phía Singapore rồi. Và chúng ta sẽ cùng chờ đến game 3 mà thôi. Liệu rằng đại diện Lào sẽ là đại diện bị loại đây? Còn game với quyết định khiến cho một trong hai đội sẽ đi về nước. Spoil cả hai đội. Đây sẽ là một trận đấu khá căng thẳng mà hai đội đều không muốn đi về, ai cũng đều một tiến xa hơn để có lượng tiền thưởng cao hơn. Sẽ là Falconer đã tự quăng đi cơ hội của chính mình rồi. Lỡ như game 3 Falconer mà thua thì thật sự là khá là buồn cười đấy ạ, khi mà họ tự quăng đi cơ hội của mình. Who would have thought? Just the correction really put them on the name game there. I like it. We're playing their own little moment. I mean, that was a fun game to watch, and I think when we look back at it, we'll say that there were 3 moments that it could have gone differently, and maybe even earlier. Chắc chúng ta sẽ cùng chờ ít phút cho đến game đấu thứ 3, game đấu cuối cùng của ngày hôm nay rồi. Liệu rằng
deal with Liệu rằng đội tuyển Lào sẽ được đi tiếp và đội tuyển Lào sẽ bắn về nước đây? Chúng ta sẽ cùng chờ xem trong 5 phút nữa. And they found Sano. It was Diablo. It was the guy that we were looking for to step up. Yeah. Well, not really step up, but finally make his presence felt. Got the wish of getting Diablo on something that's big impact, and he delivered the biggest impact for Ignite Gaming. Yeah, I think Diablo, along with the big AOG finally being able to connect, you know, there was just a lot of miscommunications throughout that game. And once Ignite was finally able to actually combo up and play as a team, not just man for man, you know, sometimes you gotta switch up the formation. And they were able to do that and actually succeed in getting a win, forcing this to game 3. Yeah, it was great. And this is what you want to see in a final series of the day where one team goes home. Now it's all a best of one. Rinmar, I mean, I know you have some stuff for us, but looking at these stats as well before we jump into the telestrator, you asked for Diablo to show up, 120,000 damage taken, 37,000 damage dealt. He was involved in both sides and made a big difference. Yeah, I think the biggest numbers I want to look at here is the difference in damage dealt between the two gold laners, 13,000 more for CS and the Melissa, which is why we had that feeling for the Falcons MEN draft where with how they closed it out, yes, we saw how well it went for them in the early game, but then that worry of, okay, what happens if the Melissa is free and the Melissa can damage? Is the Valentina and the Clint gonna be enough? Answer was no. I mean, all that really matters is the last fight, right? And as long as you can hang on long enough, it takes that one big team wipeout. And they had nothing. They had almost no inhibitors left. They were down to the wire and were able to just kind of hang on. And whether that is them making the right move or Falcon MENA making some of the wrong moves, either way it happened in the end. And though the way they got there might have been a little sloppy at times, Falcons MENA also has some things they need to look at coming into this last game. That was a heck of a slow-mo. Yeah, to see from Heck of a slow-mo. go tongue out, going crazy, and then immediately cutting to his teammates at the moment of defeat. That hurts. These are actually scrims shots. Those weren't even in this game right there. He's just doing that randomly. No, I'm kidding. That was actually recently. It was a real reaction. It was live. And what do you expect? You're playing for $100,000. I mean, the hype is real, and getting a chance to move in gives you that 65K in this situation instead of the 45 from going out earlier. So still a lot of money coming up on the line for both of these teams who are fighting for their last chance at it. Renmar, I want to give you the opportunity to break down what you saw there. There were a lot of failed fights, a lot of successful fights, but like Trek said, you only need one fight. Yeah, I'm ready to break down. All right, can you hold this for me? All right. Both fights? Yeah, I'm good. All right, we double it. Oh, okay. Okay, so we look at the draft. So this is already post-switch up where you see the Alice come in, but then we have to put focus on this Melissa. We look at the Falcons MENA composition, and the only source of reach that they really have is the Clint. Now, yes, there is still the problem for Ignite Gaming of the Valentina being able to take away the ults of the Gacha, even able to take away the Jushin ult, and of course the ult of the Alice. All of them as a means to break the formation of Ignite Gaming. But again, the question is, will they have the damage? We saw in the numbers difference, it was 23k lead for the, I'm not even gonna try to make numbers anymore, for the Melissa hieroglyphics over the Clint. Yeah, that looked like hieroglyphics there for a second. But then with the combination that Ignite had, as long as they're firing off on all cylinders, despite Falcons MENA being able to hold a very strong line of defense for their Clint, they're not just pumping out enough raw damage compared to the Melissa. Alice is even dealing damage as she has her passive up. We know the Gacha is one of those surprisingly hurtful roamers with a good amount of damage, and even the Hirara being able to come in and provide damage as well. Overall, Ignite Gaming just had more damage than Falcons MENA. When the Clint was taken out of the equation, no one in this remaining four can deal with a full 5 that Ignite has. It was way too Clint dependent for Falcons MENA. And that burst, I mean, it does scale late game. And so they had the early game handle. Yeah. And Baratza's, I mean, dominant. Like he was a high level, maybe 15 when there was 11s, 12s roaming around on the side of Ignite Gaming. But you did say that it all felt like if the Clint was gone, then what was the answer? And they didn't have one. Yeah, it was also
everything should have gone so well for Falcons MEN after Ignite Gaming surprisingly fought Turtle 1. They committed all those bodies up against the Barretts. I think they were a little bit too egotistical and thinking that they could get the turtle, but even if they got the turtle, they still would have gotten taken down. But maybe a little bit of ego is what they needed. It is a little bit of ego that allowed them to get that surprise jump play onto Sano and Sanji and then turning it around. So, hey, Ignite, they have the ego, they have the confidence, and they force game number 3. I mean, how about that 1v1 down at the base? Sanji's trying to take it all, Trex. We're watching that together. We're thinking this could be it. But it's the delay that leads to the lore, that leads to things turning around for Ignite Gaming. What was going on through your mind watching that? It was a very all or nothing play, right? And a lot of time that is what you want to go for. But the fact that they couldn't delay Kelvin. Yeah. So that means he can get back. If they were able to delay Kelvin, easy, good win. But once they're not able to delay him, at that point, I think as the Paquito, you gotta back off, because once that keeps on going, it gives the rest of the team the time to get the wipe on the rest of Falcons meta, and once that happens, they're able to just drive that win home. So it's a lot on the line. It's a lot of plays that I think both teams made throughout that game that maybe didn't have to be made. When you look at a game like that, you think maybe scrappy, you think, I mean, I'm going back to some of the World Cup final moments, especially for Spain and Argentina, and you say there was almost not a shot on goal for Argentina in 90 minutes. Spain had a ton of shots, but everything was like that last bit of effort, that just final touch to try to make something happen. Feels like when you're in an elimination game or a game of high stakes, you know, some of the regular plans and composure goes out the window, and everyone's just like really trying to almost will themselves into a victory. Some of those team fights felt that way, Redmart. Yeah, I think also that Trex may have willed this into existence. You're the only man who saw 3 games for the final series, and you called it right on the money, bro. I know everybody loves me for that one, right? Yeah. I'm here for the excitement, man. do. Come on. I came halfway across the world to watch some MLBB. Hey. And that's what we're getting. More MLBB. Hey, MSC at EWC 26. Wait Come till on there's best now. of 5s. Oh my goodness. Yeah. That's really going to be fun. Well, what would be crazy is seeing reverse sweeps, because in that situation, you're thinking 2-0, maybe 2-1, and we somehow go to that 5th game. Wow, that is going to be exciting. As we get into our knockout stages, those quarterfinals are going to end up being best of 5s, the semifinals as well, and a best of 7 will be our grand final. So if you think this best of 3 is fun, exciting, matchups, chess match, it's only going to get more intense, more complicated, more advanced, and maybe more impressive from both teams here. Looking at the story of these two, though, as we get to see which map we're going to be heading into, if it's going to be Clouds, we expect a lot of fights. I don't care, we're going to get Dangerous Grass. Dangerous Grass. But it seems like this is going to be a much more happier win for Vâng, và chúng ta sẽ cùng đến với game đấu cuối cùng ngày hôm nay. Vâng, và map lần này là map bụi cỏ nguy hiểm. Vâng, đây là Vòng và sẽ quyết định ai là người bốc quả và đi về nước đây này. Thế khá là khó dành cho phía các đội và cả hai đội, khi mà cả hai đội đang đứng trước cái thế mà vali trên tay đánh bay với cướp rồi, mà bây giờ chắc chắn là không có chỗ dành cho sự sai lầm, bởi vì nếu chỉ cần sai lầm một phát thôi, họ chắc chắn sẽ có ngay cho mình tấm vé máy bay đi về nước, không có gì để bàn cãi nữa. Đó là sẽ là vấn đề về kỹ năng, chứ không còn là một vấn đề của bất kỳ ai nữa. Và liệu rằng em nó sẽ đi tiếp đây, liệu rằng Ignite Gaming họ sẽ có giữ được cho mình cái slot chính đi MSC hoặc đi đến giải em hay không. Vâng, và chúng ta đến cùng lượt bát tích của hai đội tuyển. Vâng, và bên phía Falcons MEN họ đã ban cho mình có bài link cùng với đội Hera. Ngược lại thì bên phía Ignite Gaming họ ban vào vị trí Marcel cùng với đó là vị trí Akai. Vâng, bên phía Falcons MEN họ ban cho mình 2 vị trí đi rừng, còn bên phía Ignite Gaming ban vào 1 vị trí đi rừng và 1 vị trí đảo đường. Rất là anh thấy trong giải đấu lần này thì Akai được cập đi đảo đường nhiều hơn so với việc họ Akai đi rừng nhé, bởi vì Akai đi đảo đường nó tạo ra một cái lợi thế về mặt
kỹ năng về mặt kiểu là điều tiết trận đấu tốt hơn trong một con Arcade rừng, và tuyển thủ đang hiện tại sử dụng Arcade đi gọi là đi học đường nhiều hơn, khá nhiều so với những gì mà Arcade đã ra nên phải làm. Vì cái con Arcade thực sự là nó có thể cầm tốc biến, nó tạo ra sự đột biến cực kỳ lớn đấy ạ. Khi mà chỉ cần bố phát chiêu một tốc biến thôi là sẽ hất tung đấy, là sẽ hất tung từ 2 đến 3 thành viên nếu như họ cứ tập trung lại một chỗ. Sau đó chỉ cần có quay lần cân và sẽ chọn một thành viên để xử lý thôi. Đó là một con Arcade rất khó chịu, đặc biệt hơn trong meta hiện tại. Con Arcade đang là một thế lực rất mạnh, khiến cho bất kỳ tuyển thủ nào đều phải giải trừ. Chúng ta sẽ đến với lần pick đầu tiên trận đấu này. Bên phía Falcon MEN sẽ lựa chọn vào vị trí nào đây? Nó pick ngay vào vị trí của Atlas rồi. Và khá là cao cái này thì mình sẽ pick vào vị trí của Valentina mà thôi. Để cũng cho bên phía của Falcon MEN pick vào Valentina một lần nữa. Rất cao là sẽ là một con Valentina thôi. Nếu họ mà không pick Valentina thì thật sự là một dấu hỏi trống có thể nói khổng lồ dành cho huấn luyện viên Ramsey đấy. I mean, does he have all that in his kit? It's a great question. The only Assassin's boy I played in MPL, PH, Tự nhiên rồi, anh bảo Valentina pick vào Melissa tiếp. Có Melissa ở game trước đánh rất cháy rồi thì đương nhiên là sẽ lựa chọn vào Melissa một lần nữa rồi. Không khó hiểu là tự chỉ các thành viên Gaming. Vì họ đang đánh tốt thì họ sẽ lặp lại một vài đấy thôi. Với việc có cho mình vị tướng Valentina thì chắc chắn là sẽ dễ thở cho Gaming ở trong những giai đoạn đầu giữa cùng với đó giữa game, khi mà Valentina sẽ cướp cái liên kết tử mệnh của Atlas về, và sau đó sẽ gấp từ 2 đến 3 thành viên cho Melissa vào bắn. Lại kích vào Click và Eudora. Khi mà để sống ra Eudora này thì bên phía Falcon MEN họ sẽ pick vào luôn. But does it hurt her impact if you're going kind of anti-assassin with the Ling and the Harara band? Isn't that what Eudora's there for? Xem lựa chọn thứ ba thì là mình sẽ là một tướng nào? Sẽ là vị trí đi rừng hay là vị trí đi đảo lợn đây? Chờ xem. But again, we saw how difficult it is for a lineup with a Eudora to Vâng, vậy họ lựa chọn bỏ vị trí đầu FP, đó chính là con bài Alice. Hai con bài có thể nói là chơi tốt nhất game trước của bên phía Gaming, đó chính là Melissa của là Alice, thì họ đã quyết định đem luôn vào trận đấu cuối cùng này. Yeah, now Valentina's comfortable. She gets a Chúng ta sẽ cùng đến với lượt 3 thứ 2 hai đội. Vâng, và số là 3 thứ 4 Gaming sẽ bằng tiếng nào. Bên phía Falcon MEN họ đang thiếu vị trí đi rừng của nó FP. Bàn vào viên đông kia rồi để ngăn chặn khả năng nhảy vào đến từ Boyet. Vâng, và Falcon MEN là ban luôn này vào con Gatokaka này. Để Gatokaka phải đến cuối game thì bắt đầu mới có những pha xử lý hay được. Thế nhưng mà Falcon MEN vẫn quyết định băng vào Gatokaka bởi vì họ sợ cái vương quyền hủy diệt của Alice, để từ đó mà Gatokaka với cái kim quang gián lập của mình nhảy vào rất dễ dàng mà thôi. Đây phía này vừa có Thời gian đầu vừa rồi, sự kết hợp giữa Alice và Gatokaka, một cái hủy diệt và một cái giàn lâm là rất đẹp. Liệu Gaming khiến cho họ lật được lại thế cờ. Thực sự thì anh nghĩ là sẽ không cần ngại đâu đến từ vị trí Gaming khi mà họ sẽ muốn sử dụng cái con bài đấy, nhưng mà thực sự thì đã cấm lại vào vị trí của Gatokaka đến từ vị trí của Falcon MEN rồi, bởi vì là bên phía Gaming đã lựa chọn sẵn một con bài Alice. Và có vẻ như Falcon MEN bóng được suy nghĩ của em hay sao mà họ ban vào con Merrick luôn rồi.
by the Atlas. I wouldn't mind the high loss. Okay, we've seen it before. Và liệu rằng Ignite Gaming còn lựa chọn ở đây? Họ còn Minotaur mà họ quyết định pick vào Grok à? Có ổn hay không khi một pick vào Grok? Anh nghĩ là sẽ ok, không mà vấn đề làm trong Rock. Ra Rock thì vẫn có khống chế diện rộng, nhưng mà nó sẽ không ngon bằng như kiểu là Atokaka mà thôi. Em hy vọng là họ sẽ vào Minotaur hơn, tại vì vừa có cắn vừa phục vừa có cắn Langer, khống chế diện rộng rất tốt đấy. Tuy nhiên thì lại không pick vào và họ quyết định là chọn con bài Grok cơ. And then the Alice coming out of the lane, whichever side that's on in the jungle. Thì chúng ta sẽ cùng chờ xem liệu Jay có thể dựng tường và sau đó địa hình dung chuyển tốt hay không. Thì và lựa chọn cuối cùng của Falcomena, họ pick ở hơn lane với đội Uranus. And it's a strong matchup. I mean, that's a strong team. Yeah. But are they hampered by anything? Lựa chọn cũng không có gì đáng để nói cả. Nhưng mà Uranus có khả năng hồi phục tương tự như con bài Alice hồi phục rất là lâu thôi. Hai tướng này chắc chắn sẽ ở đường trên để có cơ với nhau và thôi, sẽ không gọi là có cái gì quá đặc biệt đến từ hai vị tướng này cả. Và pick vào Lancelot rồi. Vâng, rất bất ngờ. Đầu tiên giải đấu lần này. Cái thế hình thành trên tay không khác. Họ chơi lớn luôn. Liệu rằng với việc đưa ra con bài bất ngờ như thế này thì Falcomena có bị ngợp hay không? Hay là họ vẫn sẽ triển khai giữ những lối chơi như bình thường? Đây, chúng ta sẽ cùng đến với game đấu cuối cùng của ngày hôm nay, cũng như là game đấu cuối cùng của một trong hai đội Ignite Gaming cùng với đó là team Falcomena. Một đội sẽ trở về nhà trong trận đấu cuối cùng này. Tôi sẽ đến với trận đấu cuối cùng ngày hôm nay, trận đấu giữa Ignite Gaming và Falcomena. Đã chặn lính rồi. Một điều cơ bản với tất cả các vị tướng và tất cả các tuyển thủ khi mà sử dụng cái bài Rock này mà thôi. Rock đầu game chắc chắn phải chặn lính để đảm bảo là lính nó sẽ không xuất hiện quá sớm ở đường giữa, tạo ra một cái farm lính tốt thì người chơi đi đường giữa của team mình. Nhưng mà đây thì Chon đang nhìn thấy Kevin rồi, không gì hiểu là đâu. Kevin tiếp tục ăn cho mình combo tí mình một thôi. Kevin có hướng ra cho mình con cỏ tung tăng hay không? Mình có thể ăn thật là trước và để cho con cỏ tung tăng này dành cho bên phía của thân lane rồi. Thân lane đã phát hiện ra vị trí của Kevin rồi nha. Kevin thì vẫn giữ được cho mình, Kevin giữ cho mình được con thằn lằn với cái chân vạt của mình rồi. Cả hai anh chí thì sẽ tiếp tục farm rừng thôi. Đây lại là một khoảng lặng tương đối là dài hơi cho đến con rùa đấy, bởi vì thật sự là không có cơ sở gì cho hai team giao tranh đấu game cả. Chờ con rùa đầu tiên trước khi thì sẽ đến từ đầu tiên thì hai đội, và tổng quan lực lượng thì hiện tại vì hai bên đang chưa có những va chạm nhiều, chỉ đơn giản là vờn qua vân hại lẫn nhau mà thôi. Chúng ta cùng xem con rùa 15 giây lướt xuất hiện rồi. Chưa có gì đáng nói cả. Vẫn phải chờ con rùa này xuất hiện thì mới có giao tranh giữa cả hai team mà thôi. Sanji có cho mình là một trước rồi. Vâng, ở đây bắt đầu giao tranh rồi. Roy là người đang gặp nguy hiểm, Roy sử dụng mình tốc biến rồi. Ở đây Jay cũng phải sử dụng cho mình cái tốc biến. Vâng, một pha gọi là có giao tranh tốt đến từ vị trí của team Falcomena khi mà họ câu cho mình hai cái tốc biến đến từ vị trí của Roy của mình rồi. Và Puffin có cho mình con rùa này. Liệu Kelvin lên mãi số hay không? Kelvin rất thấp máu, ma thuật tử thuần vẫn không kết liễu được Kelvin. Rất may dành cho anh chàng đi rừng này. Và giao tranh mà không có ai lên bảng điểm số cả. Tuy nhiên thì con rùa cũng đã thuộc về cho Falcomena. Và nhờ đó mà họ đang dẫn trước tiền lên tới con số 500 tiền rồi.
Sao có vẻ như Boy nhất quyết định là cấp cho mình con búa này rồi. Cơm trên rắn luôn rồi. Cơm trên rắn luôn rồi. Đây Jay phát hiện nhưng mà đã quá muộn. Để Boy sao mang thật sự nó Diablo có cho còn nửa cái máu rồi nha. Ở đây Boy nhất lên bảng điểm số là cái chắc rồi, first blood lên cho Jay. Vâng, Kevin đã bọc đón kịp và nhờ đó mà Boy nhất đã không thể nào giữ được cho mình cái mạng này. Một điều di chuyển khá tốt đến từ các cái viên của phía này mình họ bịt hoàn toàn đường đi của Boy luôn. Đây sao tốc biến và liên kết tử mạch nhưng mà chỉ trúng được vị trí của Jay mà thôi. Rồi né rất nhanh. Trôn vào đấy. Lãng phí chiêu thật. Thì sao đây? Ô Jay kìa, cướp cua tốt nha. Còn bên bên trên thì chẳng có gì cả, hai bên boxing lý lẫn nhau thôi. Con rùa thì đã sắp ra rồi, chỉ còn 10 giây nữa thôi. Và sẽ có một pha giao tranh nữa nào hay không đây? Ta sẽ chờ xem. Alin đã xuống rồi. Còn ở phía bên kia thì Sanji đã chặn hai lính hai đường giữa và đường trên. Đây Ignite Gaming đã phải động cho mình con rùa ấy trước. Trôn đang đây, Trôn đứng rất cao nha. Roy có liên kết tử mệnh kìa nhưng mà Roy có dùng không? Quyết định là không dùng. Đây sao Kevin có cho mình con rùa rồi. Không có giao tranh nào cả. Ở đây liên kết tử mệnh được 3 thành viên. Và Goofy là có cho mạng cho mình Diablo, Sanji có cho mình mạng của Joy và Trôn có cho mình mạng của Jay. Vâng, liên tục là 3 thành viên của bên phía anh Gaming lên bản số và ở đây CS cũng không thể nào thoát được một tình huống quét dơ dành cho bên phía của Costream MEN. Kelvin vẫn giữ cho mình con rùa này. Thực sự là một pha giao tranh của nó cực kỳ tốt đến từ Costream MEN. Cái liên kết tử mệnh của Trôn đã trói được 3 thành viên bên phía Ignite Gaming. Và sau đó thì Roy dùng liên kết tử mệnh lại chỉ kéo được một thành viên về mà thôi. Một viên phải đánh giá kỹ năng rất cao từ phía của đại diện bên phía MENA. Nhờ đó thì trụ đường dưới đã được Sano lấy một cách cực kỳ dễ dàng sau khi 3 thành viên của phía anh Gaming lên bản số. Người đó trụ đường giữa luôn. Chỉ một pha giao tranh thôi mà lượng tiền lập tức chênh lên đến 3.000 tiền. Ở đây Trôn lao vào rồi. CS đã bật cho mình chiêu cuối đi, phải dung chuyển trúng một thành viên mà thôi. Ở đây liên kết tử mệnh vào và liên kết tử mệnh lại 2 thành viên. Vâng, và CS có cho mình mạng của Phupin cùng với Boy đã còn lại cho mình mạng của Roy rồi. Vâng, một tình huống 1 đội 1. Tuy nhiên là không có gì ra cả về nhau mà thôi. Ở đây Kelvin đã quyết định cướp cho mình con bùa tím. Cướp được rồi. Một cái rất dễ dàng, một cái đâm xuyên cùng với đó là từ ảnh vận mệnh mà thôi. Thì sao con rùa thứ 3 đã chuẩn bị xuất hiện rồi. Liệu rằng ai sẽ là người có cho mình con rùa này đây? Con rùa cuối cùng của trận đấu này. Đây và quyết định là khởi động đến từ Boy rồi. Liệu có kịp hay không? Trả lời là không, khi mà Boy ăn rất nhanh. Con rùa cuối cùng của trận đấu này đã thuộc về Costream MEN. Đây thì Trôn lao vào hơi cao nhưng mà vẫn có thể lùi về một cái an toàn mà thôi khi mà Ignite Gaming quyết định là không đánh vào Trôn. Ở đường trên thì Sano lại quét được trụ đường trên một cách đơn giản mà thôi, không có gì quá là nguy hiểm cả. Vẫn là một thể ép rất lớn đến từ bên phía Costream MEN khi mà lượng chênh lệch tiền hiện tại đang là 3.700 tiền. Vậy cũng thay đổi so với con rùa trước đâu. So với pha lần trước. Thực sự thì rất khó cho Ignite Gaming đấy. Họ có đội đẹp hơn. Thật sự là con bài Groupstage nó không hiệu quả ở trận đấu này đâu. Nếu như mà họ biết vào hướng video to thì bay xa. Thì khả năng giao tranh của Ignite Gaming tốt hơn. Tuy nhiên thì lựa chọn vào con bài Groupstage với cái điểm máy dung chuyển thật sự là chưa có một pha nào điểm máy dung chuyển của Jay thật sự là tốt cả.
Chứ chúng ta sẽ phải chờ một thời gian nữa mà thôi, chứ đánh thế này thì thực sự anh em mình rất khó để có thể thắng được trận đấu này. Sự ở đầu trên kìa, Tagi cứ sừng sững ở đầu trên một hồi rất cứng, hoặc cũng không, và cả hai bên sẽ quyết định là không giao tranh đâu. Use the Throne of Ruin right there. So they will not have it for a while. Vâng, và nói lại đây sao Diablo đang kẹt trụ 2 này. Vâng, và đã có trụ 2 dành cho phía của Vòng MEN rồi. Tiền thì đã chênh lệch lên 4.200 tiền rồi. Vâng, liệu rằng với lượng chênh lệch này thì họ sẽ giao tranh vào hàng lót như thế nào đây? Kevin có cho mình level 12 nha, và hình như là Bonnet cũng có cho mình level 12 mà thôi. Hiện tại là level dùng là bằng với nhau, liệu rằng sẽ ăn được lót hay không? Kelvin vẫn có lợi thế hơn khi mà có cái kiếm châm hoa hồng cùng với trừng phạt của mình. Đây Sanji sao? Sanji có bị bắt lại không? Câu trả lời là không. Vẫn chưa quyết định khởi động lót đến từ Vòng MEN. Họ chỉ vần vần nhả thôi. Trồn phát hiện ra Jay rồi. Trồn cảnh giới rất tốt. Ở đường dưới thì Sanji rất khó chịu với con bài con bài đưa nước này. Quyết định là lại một lót rồi, không ăn lót nữa. Sao? Vâng, ở đây Jay kìa, Jay có gặp nguy hiểm hay không? Dây rất khó nha, Trôn đang ở đây. Đây không gặp nguy hiểm bởi vì là các phía bên Vòng MEN chưa muốn giao tranh. Vâng, ở đây liên kết từ mệnh được 2 thành viên rồi. Ui, và Kelvin vẫn về được. Ui kìa, điểm ảnh dung chuyển tốc biến, chỉ chúng được Sano nhưng mà không có ai lao vào cả. Vâng, và Jay lên bảng. Sự luôn con bài Groupstage nó không hề hiệu quả trận đấu này một chút nào luôn, nhưng mà bên phía huấn luyện viên anh quyết định rất tốt. Chết thằng này. Vòng MEN đang bị mất thế. Họ đang không có sự kiểm soát con lót và Boyet đang hoàn toàn yếu máu. Anh ta phải về hoặc là ăn một chút quái rừng để có thể giao tranh thôi. Có thể được muốn lao vào. Diablo sao? Diablo có nguy hiểm rồi. Diablo lên bảng rồi. Sự là cái vực của Diablo lên thật sự là tốt. Tuy nhiên thì anh ta không thể sống sót được sau với mỗi thành viên rồi nó sát thương vào. Và có vẻ có lót đánh sẽ với Vòng MEN rồi. Kevin ở đây, Kevin lao vào rồi. Kevin bị liên kết tử mệnh, Kevin kiếm cho hồng để thoát ra. Và liệu có con lót hay không? Có con lót thì cho Kevin rồi. Vâng, rất tốt, và Jay sẽ là người bỏ mạng ở đây mà thôi. Còn tôi thấy không hề lời từ phía các thành viên ấy này mình họ có lót nhưng mà mất quá nhiều mạng. Ôi, họ có được lót là cũng là một phần gọi là tốt rồi. Đây, ở đây Kelvin rất cẩn thận này. Kelvin bắt đầu tự ảnh đón mệnh, xong bắt đầu trừng phạt một cái. Hoặc con lót đã thuộc về cho bên phía của X-Line Gaming. Đã ôm mặt rồi. Ôm mặt rất tiếc nuối Vòng MEN. Tiếc nuối. Họ có lợi thế nhưng mà họ anh để tuột mất cho mình con lót này, rất tiếc. Và đây là một con lót để giúp cho X-Line Gaming không bị trôi tuột về phía sau mà thôi. Thực sự đấy là một cái điều mà có thể nói rằng là bên phía của Vòng MEN dù họ có thể thắng X-Line Gaming nhưng mà sẽ không tiến biết sâu được. Đây là một vấn đề rất lớn về phía trình độ của Vòng MEN. Thì đó thật sự là bị chậm tay của các thành viên. They're keeping it close, but this is still a very significant lead in the hands of Falcons MEN. Chắc bây sẽ lại là một khoảng lặng giữa hai anh em thôi, và chúng ta sẽ cùng chờ đến con lót thứ 2 của trận đấu này mà thôi. Chứ thực sự với cái tình thế này thì Vòng MEN cũng không muốn khởi động giao tranh trước đâu. Sanji ở đây rất cứng cáp, không thể nào được Sanji cả. Khi mà như chỉ có Jay cùng với cả Roy là lên cho mình giảm về máu thôi. Thực ra Sanji PS bắn vào Sanji để lấy đội tại hồi máu. Và anh ta vẫn không bị dính một tí máu nào. Bạn bị bắn không dính một tí máu nào từ Sanji. Sanji rất cứng chờ. Anh nghĩ sẽ chờ đến một con lót tiếp theo.
trận đấu lần này. against this composition from IG where you could just Người ta cũng nhìn lượng sát thương gây ra kìa. Sanji với Sano đầu bảng luôn. Thật sự là một con tank như Sanji có thể gây được lượng sát thương lớn như thế, rất là bất ngờ đấy. Khả năng gọi là có những cú nhây trong giao tranh ít tốt, cực kỳ khỏe đến từ những cái rớt này. Jay ra này, Jay có định làm gì hay không? Còn Roy đằng kia nữa, liệu giúp được hay không? Thôi hỏng rồi. Còn bây giờ còn bị đáp trả ngược lại cơ. Jay đang gặp nguy hiểm rồi. Còn đây một quyển Việt Nam nó không trúng ai liên tiếp từ bệnh trúng 3 thành viên. Thôi xong rồi. Được rồi. Anh em nào phát đi đó tất đi ngủ ấy. Đi ngủ thôi. Một tí ngủ hết rồi. Thì thành Mena là quá tốt, hết rồi. Tại sao con Grok? Tại sao lại pick Grok vậy? Để thực ra nó lao vào thế chịu à? Em cũng không có gì nói với pha xử lý vừa rồi của Jay. Sự là kết thúc thôi. Và xin chúc mừng bên phía team Falcon Mena, họ vẫn được ở lại đi tiếp. Và xin chia buồn với Ignite Gaming khi mà họ là người sách vali về nước. Một tình huống vấp cỏ cực mạnh đến từ vị trí của Jay. Với cả pha đấy boy nhé rất nhanh tay nhá. Thấy dựng tướng phát là dịch chuyển cho ai đi luôn. Sau đó là Jay lỡ nhịp điểm này dung chuyển thôi. Chán. Và khó nói đến từ vị trí của thành viên Ignite Gaming và phải là danh dây. Không gì nói cả. Thực sự là Chôn cầm con bài Atlas đánh rất xuất sắc. Nhưng mà bên phía của Ignite Gaming họ lại không ban vào Atlas, cứ ban vào bị tướng Lào ấy. Họ bị nghĩ rằng là họ có thể đánh khắc chế được các bạn Atlas đấy. Tuy nhiên là không. Sự con Grok cực kỳ vô dụng trong trận đấu này. Con Grok em không thấy một pha nào biên bạch trung chuyển hất tung được 2 thành viên cả, chỉ hất tung được 1 thành viên mà thôi. Và thậm chí vừa rồi đến pha cuối game còn không cả hất tung chung cơ. Tưởng hút cả thứ 3 kìa. 3 thành viên là sự vô dụng. Một con Grok vô dụng trong trận đấu này. Sự rất khó nói. Vừa rồi chấm cực kỳ lớn. Bên phía Ignite Gaming họ đã pick Grok. Họ đã pick Grok thì một bài có thể nói là rất yếu trong cái hiện tại rồi. Anh phải nói là Ignite Gaming khu vực ở Singapore họ hưởng tiếng thơm từ khu vực từ SRG là quá lâu. Thật sự thì đây vẫn là một khu vực nên bị loại bỏ trong roadmap của Biden trong tương lai sắp tới. Thực sự chúng ta nên bỏ thực sự là Motu lên bỏ MPL Singapore đi, vì mà thực sự là bên phía Singapore đánh rất bạc nhiều. Tại sao làm như vậy? Họ chỉ Singapore mới chỉ có lại quá khứ với SRG IG Singapore cùng với đó là Teflat mà thôi. Chứ thật sự Singapore bây giờ họ đã quá yếu so với mặt bằng chung của nền eSports Mobile Legends trên thế giới rồi. Sự là đánh rất bạc nhiều. We listened to the coach just told us about our mistakes and told us not to do it again. We played the third game. You didn't do it again in Game 3, I can tell you that much. Well, you're someone that's been around for a long time in the MENA scene in MLBB. It's your second MSC that you're competing here. How do you feel things have evolved since your participation at MSC 24 to today in Paris? I think the experience of us players, we've been together 3 years, so our teamwork is really good. Definitely showed here today, even under pressure. That isn't. You're someone who's been kind of balancing competition and studies at the same time. How do you manage to do that when you're now hitting these big stages and you have a lot more to worry about also at home? Well, now I don't have anything to worry about because it's summer break. But when it's time for school, I'll just study and play. I've been doing it a lot, so it's okay.
It's just part of the competition. Thank you very much, Troll. Congratulations to you and Team Falcons MEN. Gentlemen, come over here. Habibis, it is time then to crush our second and final key of the day. Did you guys decide who's going to crush the key? Or is it just going to be you, Troll? I don't know. Who wants to crush the key? You know what? Let's just decide it in the moment. Come on over, gentlemen. This is it, our second elimination of MSC at EWC 2026. It's huge. Yes, I know. Join on in. It's time for you to crush the hopes and dreams of Ignite Gaming on the other side. Their key is already in place. The instructions are ready. You can go ahead and push it in and just watch it. Keep pushing it. Hold it down, Habibi. You got this. They've done it in the game. They're doing it again on the Crusher at EWC. Oh! Ignite Gaming set ablaze by the Falcons. All those hopes crushed to bits. Little tiny shards. And you'll see it all in front of you here. It's the magic that happens here. At MSC at EWC 2026, Ignite Gaming are out. Your victors, survivors, Team Falcons MEN live to fight another day. Back to the panel. Well, nothing is granted. If you play enough Eudora in mid lane, you'll hear her say something like that. And everything certainly earned in this best of 3 set. It went down to the wire, and it was Team Falcons MEN who have booked themselves a match against Team Falcons PH. What an amazing journey and story that is going to be when we face off again and see some more Group A action. But as we turn into our panel, I welcome you back, Rinmar and Trex joining me. Rain Day as your host. And guys, closing out the day, closing out that set, really, it could have gone either way, but Falcons felt in control of it once that third game got going. Yeah, better execution. I'm still going to double down that I had a little bit more preference to the draft that we saw from Ignite Gaming, but we saw from how they were moving, it looked like wasn't really hitting all the marks. Meanwhile, Falcons MEN, they looked confident. Yeah, I mean, I can also double down that I liked the draft from Ignite as well, but it just goes to show kind of what we were talking about through a lot of those games, Rain Day, where it just felt like Falcons MEN was playing a tighter game. It felt like they were just overall competing at a better level than what Ignite could bring today. And I think in game 2, we saw some shimmers of what Ignite could really be, but they couldn't bring that consistently through all 3 games. I mean, these are tough moments to go through, because on the flip side, you've got Ignite Gaming who are, doing their best to try to stay alive in this competition, and it doesn't go their way, and that's part of competing at this level. You get the chance, you get the experience, hopefully you take something from it. What can Ignite Gaming take away from this loss? I mean, look back at their story. They crawled through the lower bracket in MPL Singapore. They went through a grueling 7-game grand finals against favorites and still won. They made it here. They dropped down to the lower bracket, but they got a game against a very experienced team in a match that we thought that they'd be done and out for. They forced the game number 3, didn't go their way, but they have a bright future in Kelvin with what he was able to do with that one heroic play he did, stealing the Lord away in game number 3. There's a lot to be able to grow through with the progress that they've made. And when you look at Falcons MEN, isn't this a little bit more of just the same story? Finding their way through the wild card, facing elimination if they do not get the job done, but at the very end, at the last moment, crossing the finish line. It's another one, and now they get to go against their kind of organizational companions in Team Falcons PH, who many people didn't expect to be in the bottom side of the bracket, but are. Can that run continue? It's definitely going to be something that's going to keep them up late tonight. There is a lot to think about, a lot to look at the games that were before them. Yes, Falcons MEN has been a part of MLBB competition for a very long time. And if they want to break through tomorrow, it is probably one of the biggest mountains they will have to climb. One of the most important games they are going to have to play, not just today, but they have ever seen. Well, this has been a series of upsets as we take a look at the
post-match stats from Game 3, one of our only sets to go. Our only set to go 3 games here today, and mostly throughout the tournament. It's been pretty quick. Renmar, what do we take away from these? Yeah, we were looking at the end of the draft, 2 heroes that could be the X factor, the Uranus and the Alice, how it's going to be played and how they're going to get their impact felt. The most damage dealt by Falcons MENA is the Uranus at 42,600. Yeah, wow. That is 6,000 more than the Clint, which is supposed to be like the main carrying source of damage. Almost, well, not double, but even way more than the Eudora and a lot more than the Harley. So Sanji was definitely the anchor for the draft for game number 3 for Falcons MENA. How did you feel the jungle matchup went with Boyette and Kelvin? Boyette on the Harley this time around. Did we see some comfort from him? Do you think there's more to see? Well, if we remember in the previous meta, something that Falcon MENA is trying to bring us back to, Harley was a monster, was just completely dominant in so many ways, and I think it's something that maybe IG forgot a little bit about. Yes, the Lancelot can do well in it, but when you have everyone else on the team playing so well, when Sanji's able to just harass consistently in your jungle, in your face, it makes that Lancelot's clear time even slower, and Harley was just able to capitalize on that and have a great game. Before we head into tomorrow, seeing these shots of Troll walking ahead, Team Falcons MENA giving Kelvin the dap, and the fans, they've been amazing here at MSC. Paris has been a delight, that key being crushed, representing your hopes, your dreams at EWC across all the games, not just for your championship hopes here, but also your championship hopes for the club championship as well, which Team Falcons have won back-to-back. They got to be happy as an organization, sending 2 teams now to qualify and have a chance to continue that pursuit here in the knockout stages. Oh yeah, for sure. I'm pretty sure the happiest out of everyone here right now, if I'm not mistaken, would be Team Vitality. I know, look at that. Yeah, they're looking really good. And they're not sweating yet. Yeah, not sweating at all. Their understanding of the meta seems to be a step ahead of everyone else. We haven't seen them go down the more cheesier routes, but then the fact that they can bring in the Vexana in mid, they've won a series solely through building around the Melissa. It's great. You know, I love kind of, I started in MOBAs and, you know, a game called Smite. And one of my favorite things about learning new MOBAs and diving in and seeing these communities is it's kind of the same thing over and over again, where when you develop a meta, you're really looking at a chessboard, but you don't know the quality of the pieces yet. You don't know what's the knight. You don't know what's the rook. You don't know what's the queen. And you're constantly figuring out what's the king, what's the one thing I need to protect, and what's my one win condition. And as metas change, they continue to change. I'll start with you, Trex, and if you want to add on to this, Renmar, what have we seen develop with the pieces on the MLBB chessboard after day 3 going into now day 4? Oh, it still feels so. And you can't give me this. It's wide open answer. Right. I've asked you this 3 times. It's just the reality of the situation, my guy. Like we just saw Falcons MENA even open things up. We banned out what we thought was the king and queen, right? We banned out the Ling and the Harara, and there wasn't any detrimental change because in the past it was these picks always need to be banned out. We never want to see it. The Marcel, I think, is something that needs to continue to be banned out. I don't think that is a pick that is ever going to be let through. But outside of him, there's nothing else that really seems end of world if you ban it out or let it through. Everything seems to have a counter. I will good on this board as well that the Atlas and the Belleric also seem to be a very important pick. And yes, the Harar and Ling are going to start to be thought about on whether we will ban them or let them play. And I think a lot of teams are going to look at the way Falcon MENA played today and maybe implement it down the line, especially some of the teams like TLPH and like Falcons PH, whatever we're calling them, are going to have to think about because those are 2 teams that had trouble dealing with that Harar and Ling. Yeah, exactly. It's so cool to see that Falcons MENA still was able to end the day today with adding another layer to this already very open and wide meta to consider that. And it's so complicated. Yeah. Like, I'm trying to run through permutations in my head constantly about this, and I'm just like, oh, that's why I'm here. I can't think about it fast enough. These coaches, what more them with all the pieces that they have to consider, the scrim results that they know. It is exciting, and I wouldn't be surprised if once we are into knockouts and teams finally find stability, that even then it's still going to be so hard to predict because now they have all these permutations to consider.
Well, it could be considered disappointing to go out at this moment in day 3 of a tournament that's going to last about 9 days overall. But to even get here was an accomplishment. So heads held up high for Team Ignite. We had a chance to talk with Ignite Gaming's Diablo here in an exit interview. We're here backstage with Diablo from Ignite Gaming after that loss against Falcons MENA. What happened? They were just a better team, I guess, and we were underprepared, so we lost. Yeah. Underprepared because you lost because you were underprepared. I think as a team as a whole, we weren't prepared enough to face them because we kind of knew they were pulling out the tank junglers, but I think our strats are not good enough. Okay, so I think we're referring to game number 1. Yeah. Right, game number 1 was the Akai jungle like a surprise pick for you? Honestly, it's expected, but I feel like we didn't prepare much going into Akai jungle because we don't have much counter strats. I think we could have come out with something. Yeah. So, I mean, the casters from your loss yesterday to what happened today, they were wondering, where is Diablo? What happened to Diablo? Was that just a part of the strategy, or what happened there? I would say just my part, I'm adjusting to what the team needs, so I'm unable to bring out my full strength. I think I'm more specialized in damage heroes, but for me this is also something I have to improve on. So if I'm not doing well enough in sustain, then I'll just have to keep improving, and maybe one day you'll be as good as my damage heroes. Yeah. Yeah, we remember. We remember for sure. Yeah. I mean, game 2, game 3, you were on the Alice. It seemed like you had a little bit more to say in that game. But come game 3, what do you think went wrong? I think we were too hasty in our decision making. The game was going not too bad at the start, but a couple of wrong engages made us lose. I think we could have just played it slow and wait for good timing, just like game 2. Yeah. Is everyone okay though? Did everyone? I'm not sure. I haven't seen their faces. Oh, okay. So you went off stage. You're here now. Yeah, I'm here now. Well, it looks like the Singaporean fans are obviously still supporting you. Do you have anything to say to them as your final words here at EWC? Just sorry. Very disappointing result. I think throughout this year, it's quite disappointing. I think as a whole, Singapore has improved, and sorry I couldn't bring the performance up. But if there's ever we make it back into the main stage, I hope you guys continue watching, and maybe one day I will be back. Like my form will be back. For now, sorry for disappointing you guys, and sorry you can't see the Diablo that you want to see. Yeah. We'll wait. And we are all waiting. All right. Thank you, Diablo. Thank you, Ignite Gaming, for all your hard work. We're going to throw it over back to you guys. The world will wait. Diablo, great final words, great humility there. And trust me, you will have your fans ready to support the next time you get a chance on this stage or a future M Series stage. Guangzhou Gaming in this schedule take the win over True Rippers. They will play tomorrow, and it's Team Vamos who win a 2-0 over Team Spirit, booking their spot into the knockout stages. Team Vitality also did the same, taking down Team Falcons PH, sending them into a knockout game, which means they could go home, but they're going to be facing off against another Team Falcons and Team Falcons MENA, which means Falcons will be flying into another match. It just depends which one. As you take a look at this, it means that when Team Vitality and Team Vamos book those tickets, there's still more to do as Guangzhou Gaming, Team Spirit, Team Falcons PH, Team Falcons MENA want to find themselves in the other 2 spots. 4 teams fighting for 2 more spots, and that's just Group A. Tomorrow, Group B takes the stage, and that leads us to some big games, gentlemen. GK Esports, Selangor Red Giants to kick us off. That's a lower bracket game, meaning one of them is going home. Yangon Galacticos Pro Esports, Onyx and Aurora Gaming. Coach Midnight, who showed us some awesome stuff, that Rafael Ahmed. We'll see if he has any more tricks up his sleeve. We'll close out the middle of our day, and to end it all, it's Entity 7 versus Team Liquid. Another lower bracket game that will send a team home if they can't get the job done. Yeah, based off of what we saw from their previous matches, it seems like the first match for GK and for Entity 7, they're going to be the ones I think perceived by a lot of us as
climbing an uphill battle. Yeah. But those middle set of matches, those look really exciting. What's insane is that in the past you would say the Aurora versus Onyx could be an uphill battle for Aurora, but this time around, I think more and more eyes are looking at Aurora as real contenders here. You know, word on the street is they are doing very well behind the scenes, and what we're seeing on the stage, they are also doing very, very well. Well, to all of our talent and all the production team, we appreciate you all for being here and joining us on day 3 of MSC at EWC 2026. My name's Randy, and I'll remind you to never give up, never stop gaming, and we'll leave you tonight with the STC recap. See you tomorrow.